Quý vị khán thính giả thân yêu của Ngọc Huyền trở lại với YouTube channel của, à, Ngọc Huyền bên cái, laptop. Bây giờ mong quý vị trở lại bên cái laptop của Ngọc Huyền và ờm, chúng ta sẽ cập nhật cái tin tức bầu cử nha quý vị. Và Ngọc Huyền sẽ share cho tất cả quý vị khán giả, everything we have coming in, every race that you may be following on the bottom of your screen and sometimes on the side. And also it depends on whether they're starting to count with votes that came in early and then what sequence they start. Không nghe gì hết. Ok, đợi Ngọc Huyền 1 phút nha. Sao không nghe tiếng gì hết vậy ta? Every state could hold the key to the presidential race. Garrett Tenney is live in Omaha, Nebraska, with their very unique story. Hi there, Garrett. Hey, Martha and Brett. Polls close here in just over an hour, and pretty quickly we should get a sense of where things are heading here in the 2nd Congressional District. Remember, Nebraska is not a winner-take-all state, and here in Omaha, it's known as the blue dot in this deep red state because Democrats won this district's single electoral vote in both 2008 and 2020. This time around, they have spent millions of dollars to try and make that happen again, given how close this race is going to be. That single electoral vote could be a difference maker for Kamala Harris's campaign. Here in Douglas County is where to watch. Election officials will release the first results at 8 p.m. These will be early ballots that have already been counted, and election officials say those votes will make up about half of the entire vote here in Douglas County. What Democrats are going to be looking for as these results start coming in is the areas north and south of Omaha where there are a lot of Black and Latino voters who haven't turned out in recent elections. Democrats have spent a lot of time and effort this time around to change that. We'll have to see here in the next hour if it pays off. Brett and Martha. All right. Thank you, Garrett. Throughout the night, Harris Faulkner is getting real-time reaction New from Hampshire real là voters bà as Kamala results Harris unfold hả? with voters' voices. They'll be talking about the issues that drove them to the polls. Harris, great to see you. Good evening. Bà này á, Great to see you không too, có Brett. It is một so cái phiếu exciting to nào ở finally trong, be here this night. Welcome to Voters' trong, Voices. We have New a live Hampshire audience of bầu Americans cử sơ making their bộ mà voices cũng đã heard thắng rồi. throughout the night. And I'm your host, Nha. Harris Faulkner. We are witnessing a race for the White House like no other. We know that. Former President Donald Trump and Vice President Kamala Harris put 7 particular states in focus. And in those battleground states, if you live there, you know it has been intense. Voters are telling me all about the tidal wave of campaign ads and polling experts trying to dig in and learn how they voted and why. Well, that's because in recent years, those states have been key in determining the next president. But voters all across America know their power. And with me for the evening, the linchpin of our great republic, the voters' voices. You guys, it's good to see you. Welcome. Bây giờ cái All chương trình này along nói the cái full việc political spectrum, and over the next Rồi, several dễ hours, sợ. we will hear their take on the race for president and what the issues were that swayed them one way or the other. And the other person who's with us tonight is a friend I've invited, polling expert Lee Carter, president of Maslansky and Partners. Warm welcome to you, Lee. You got a big night. Thank you. Big night. Yeah, so excited to be here. Yeah, we've been talking to voters and so on and so forth. And let's just start off with a show of hands real quickly. Because the numbers for early vote, 84 million just now, and still counting all those mail-in ballots. So it's huge, incredibly large, setting records this year. How many of you voted early? Wow. It's a lot, right? It's a lot. Yeah, and how many of you voted today? Yeah, well, we would expect not as many, right? So how does that compare with what you find in your analysis? Well, what we're looking at right now, they're saying Ông about Thông half sẽ people thắng have early thôi voted. chào quý vị. And I think that's and so we could be looking at record turnout. Now, there's some people who say it's going to be more than half have already voted early, but I think we're going to be looking at, the numbers are showing that My they're looking for a God. big night. Yeah, that would be huge if that were the case, because 2020 really was the burst on that. Okay, a quick rundown of what we'll be showing you tonight before we hear from the audience. Our team compiled key moments from the Trump and Harris campaigns, and Lee is showing some of those comments
to American voters along the way, and they use their computers to respond to Mic those của Hiền in nghe real không time. rõ The bằng lines on trang the web screen hả? that will show you their reaction: red Nghe rõ representing không? Nghe Republicans, rõ blue không? for Democrats, and gray for Nghe rõ independents. không And our quý vị? first topic, Quý vị we nghe heard a rõ lot of không? this fiery rhetoric. Nghe rõ This from chưa? Vice President Harris. Quý vị nghe rõ không? So listen, so much is on the line in this election, and this is not 2016 or 2020. We can all Những see sao đi lớn phải lâu that lắm mới Donald tính Trump chiếu xong. is Ok, even more đúng rồi unstable Đông Nguyễn. Ủa and không more rõ lắm hả? unhinged, and now he wants unchecked power. Ôi trời. And this time, there will be no one there to stop him. Not even the Supreme Court, which months ago told the former president that he Really? is essentially immune no matter what he would do in the White House. I'm most Really? Quý vị, bây giờ quý vị nghe cái tiếng của Ngọc Hiền rõ chưa? Quý vị nghe rõ chưa? Quý vị nghe rõ tiếng của Ngọc Hiền chưa? Nghe rất rõ phải không? Rõ rồi phải không? Đại tá Hùng Cao còn thấp hơn chỉ 1%. Hùng Cao vừa điện thoại cho Sean Lê báo. Ok. Ok. Rõ rồi, number one rồi phải không? Ok, để trở lại nha. Tại Ngọc Hiền connect cái mạng của cái website của Fox News vô trong cái YouTube của Ngọc Hiền, cho nên nó lấn áp cái tiếng đó quý vị. Nó lấn áp cái tiếng nha. That Kamala was supposed to be this joyful candidate. She positioned herself right off the bat as somebody who was going to be different, bring us together. She said we have more in common than divides us. And the more negative she got, the more negative independent voters got towards her. And I think we saw that happen in the polls. She had a surge in the beginning and things sort of flatlined once she sort of turned very negative. All right, here's one from former President Trump. Cái gì? Hồi nãy đại tá Hùng Cao cao như running vậy on mà a bây giờ campaign of 44.1%. demoralization. It's a campaign of hate. Her lies and her slanders are very shameful and really inexcusable. Today we're going to talk about the real character of Kamala, and a person who has no remorse for the anguish she's inflicted upon families all across America. Kamala intends to conflict and keep this misery going, and she's going to keep it going as long as she can, because that's the only way she can get elected. Now, you can see very different reaction here than we had with the other voters. Democrats, not surprisingly, gave this an F. Independents kind of flatlined it, gave it a C. Republicans gave it an A. I think this kind of rhetoric is priced into Donald Trump. They want to see him be tough. They want to see him be a fighter. And a lot of the things that he talked about were things that people agreed with. So I think people give him more of a pass on the tough rhetoric than they do on Trump. All right, let's talk to some voters. I can't wait for this part. Okay, so Steve, you are a Democrat, and I understand you voted for Trump, and you live in the all-important battleground of Pennsylvania. So tell me about your journey and what it's been like and why you made that decision as a Democrat. Well, Harris, for me, it was very simple. The issues for me are fighting anti-Semitism, being strong on our greatest ally, Israel, economic strength, fighting the border, and peace through strength. And Donald Trump, we have a 4-year history of Donald Trump as president, and he demonstrated all of that. And it was a no-brainer. It was a very interesting reaction for people to see me demonstrably promote my support for Donald Trump, but I also have supported Dave McCormick. So that was sort of a double-edged whammy for me, but it was a no-brainer. And supporting Donald Trump is an easy decision. Yeah, as a Democrat, you said people were reacting to that. I appreciate your answer. I appreciate everybody's time. We will hear more from our voters' voices throughout the night. Let's go back to Brett and Martha. All right, Harris. Thank you, Harris. Thanks, Lee. So the clock is Oh ticking down to one of the biggest poll closings of the night. Pennsylvania is about to finish the voting process. Our special coverage continues with Jesse Waters and Sean Hannity coming up. Ông Robinson mới có 21% mà. At SimpliSafe,
we build advanced security sensors and cameras for your home. Hey America, are you ready? The Sao 2024 mà Fox đảng Nation Dân Chủ Patriot ở North Awards. Be Carolina part of this sao mà year's nó mất dữ celebration vậy trời? live in New York. Tại sao đảng Dân Chủ ở North Carolina sao Tickets mà are nó available. quốc quá quý vị ơi. Ngọc Hiền không thể tưởng tượng nổi quý vị ơi. Cái gì vậy? Đảng Dân Chủ của tiểu bang North Carolina quá chừng quá đất. Dạ đúng rồi, quan trọng ở vùng đại cử tri đoàn đó. Đúng rồi. Quý vị thấy không? Không hiểu tại sao North Carolina Tổng thống Donald Trump đã đến rally rất là nhiều lần. Đến rally rất là nhiều lần mà không hiểu tại sao nữa quý vị. Cái tiểu bang North Carolina rất là đẹp nha quý vị. Ngọc Huyền rất là thích cái tiểu bang North Carolina. Mà không hiểu tại sao bây giờ bà đó lên tới 60 mấy %. Mà Tổng thống Trump mới có 30%. Không hiểu nữa. Trời ơi. Rất là lo lắng luôn quý vị ơi. Nó đếm toàn phần dân chủ. Vậy à. Vậy là nó đếm cái phần dân chủ không? Còn Cộng hòa nó chưa đếm đúng không? Tại vì mới có 3% mà. Thường là ít nhất là cũng phải là 10 mấy 20%. Phương Lê mắc cười quá. Không hiểu tại sao North Carolina lại như vậy. I don't understand. Available now. Go to foxnation.com/Patriot Awards. It's Fox College Football Friday. Breakout star and Big Ten rush. Bây giờ đó là Tổng thống Trump đã được 32 cử tri đoàn rồi. Nhưng bà Kamala vẫn dậm chân tại chỗ, mới có 3 cử tri đoàn thôi. Quý vị thấy không? Tổng thống Trump đã được 32 cái cử tri đoàn mà bà chỉ mới có 3 thôi. Đó. Vui quá quý vị. Vui quá. Mời uống nước nha. Chúng ta uống nước. Chúng ta sẽ thức trọn đêm nay. Thức trọn đêm nay để chúng ta cùng nhau đồng hành cùng Tổng thống Donald Trump, cùng với lại Đại tá Hùng Cao, cùng với lại thành phố Westminster quý vị. Uống nước. Mời quý vị uống nước cùng Ngọc Hiền. Chúng ta sẽ tiếp tục chiến đấu quý vị. Tiếp tục chiến đấu. Một cuộc chiến gam go, cuộc chiến lớn tại Washington DC và cuộc chiến nhỏ tại thành phố Westminster. Hai cuộc chiến này nó không có khác nhau chỗ nào hết. Hai cuộc chiến nó kinh khủng quý vị. Tại một cái thành phố nhỏ của cộng đồng người Việt tị nạn cộng sản. Còn cuộc chiến kia của tổng thống, của đại ca Tổng thống Donald Trump. Quá sức. Dễ sợ quý vị. South Carolina Tổng thống Trump đã được 59.6% rồi. Yes, South Carolina. Yes. Vui quá quý vị ơi. Vui quá. Tổng thống Trump mới vừa thắng South Carolina nữa rồi. Rất là vui quý vị. So far là Tổng thống Trump đã thắng Ohio, Indiana, Kentucky, Florida, Georgia, West Virginia, South Carolina. Okay. Yes, mời cả nhà uống nước với Ngọc Hiền TV. Mời cả nhà uống nước. Uống nước. Ngọc Hiền đang uống nước gì quý vị biết không? Sparkling water. Nước mà Ngọc Hiền ngày nào cũng uống hết. Sparkling water. Cái nước mà nó sparkling lên đó. Cái nước này Ngọc Hiền
từ khi qua bên Texas này á là ông người Mỹ ông tới ông hàng xóm người Mỹ ông đem qua nhà, xong cái ông cho Ngọc Huyền thử. Thật sự khi mà mình mới uống á, tại vì nó sôi á, nó sôi quý vị, nó rất là lạc, nó nhạt nhẽo dữ lắm, nên rất là nhạt nhẽo. Khi mà mới uống không, quý vị sẽ không bao giờ thích, nhưng khi mà quý vị đã uống, quý vị đã thích rồi là không thể nào bỏ dứt được. Cho nên ngày nào Ngọc Huyền cũng quý vị thấy livestream là Ngọc Huyền uống trong cái bình nước này gì là sparkling water. Yes, mời nha, mời cả nhà uống nước với Ngọc Huyền nha. Tiếp tục. Hồi hộp dễ sợ, quá chừng hồi hộp luôn quý vị ơi. You believe you were sent by God? 5 thắng Florida rồi. Yes. West Virginia rồi. West Virginia tổng thống tầm cũng lớn luôn, 60.7%. Quá trời quá đất luôn. Fox News nó để nè, Fox News project Trump will win South Carolina nè. Says that it's too early to call the statewide race. Maine gives 2 electoral votes to the winner of the state and 1 vote to the presidential winner in each of their congressional districts. Harris will win the 1st district, the rural 2nd district. Too early to call in the state of Maine. In the Southeast, Fox News can project that Trump will win Tennessee, a longtime Republican stronghold. Not a real surprise there. Further south, the former president will again win Alabama. Big numbers there. And the former president will win neighboring Mississippi. Trump will cruise to victory in Oklahoma as well, where Democrats haven't won a single county since 2000. And Missouri will also deliver a win for the former president. Vice President Harris will also take some big victories this hour. The Fox News decision desk can project that the vice president will win Illinois, adding 19 electoral votes to her tally. She will also win New Jersey, another reliably Democratic state. Some people had thought New Jersey might be a little bit tight, but we're already ready to call New Jersey in my home state. Exactly. Voters in Massachusetts will deliver a clear victory to Harris as well, so no mystery in those states. Staying in the Northeast, Fox News can project that the vice president will win Connecticut. She will also win Maryland, that state worth 10 electoral votes. There's an interesting Senate race there. Yeah, Harris will also take Rhode Island, another Democratic stronghold, and she has a lead in Delaware, President Biden's home state, of course, but it is too early to call in Delaware at this point. The vice president will win the District of Columbia, which has never voted for a Republican, and it continues not. If you look at the Electoral College and the race to 270, it obviously changes with all of these numbers. It is in the corner of your screen, 105 to Harris 72, and there you see it full screen. As we start to fill in this map, little by little, we're going to get closer to 270. Remember, there's some big states, including California, all the way out in the west, that'll adjust this number for the vice president. We're back with our panel. Jessica, Jesse, and Kellyanne, we added you. Jesse, thoughts? Are we sure about New Jersey? Oh, man, I voted next to a guy this morning wearing a garbage bag. So I thought the state was a lock. I guess I was wrong about that. I also just heard from a person who was not going to vote, and then his girlfriend called him and said, if you don't vote for Kamala Harris, we're breaking up. So he just drove 2 hours to the polling station and waited 2 hours in line. So I still don't understand people. And I'm not going to give you the county by county because I don't have that in my wheelhouse. But I will say I was just watching something interesting in Georgia, where she's not performing as well with black voters as Joe Biden. And Donald Trump has flipped the script with indies. He's up 11 with independents, whereas Biden had beaten him by 9 with independents. So those are just interesting things to look at. Other than that, if you look at these exit polling or the Fox News voter analysis, you think this would be a runaway Donald Trump victory. I don't understand if only 13% of Americans feel they're getting ahead financially, that Kamala Harris is even competitive. And bravo to the Democrat machine to make this race competitive, because she came out of nowhere. No one knows who she is. She didn't run a very specific campaign, and she is making it
they are making it a very competitive race. And we haven't called anything surprising except for New Jersey. You were surprised. I was. Jesse Tarlow, welcome. Good to see you. Yes, thanks for having me. Your thoughts so far on the evening? Not surprised by New Jersey, and I'm sorry for you. You had been bragging about that one for months to me. I was wrong once. One time. It's been interesting to see, obviously, what's going on in the suburbs. If this is a harbinger of a good night for Kamala Harris, that's where it's going to happen. Obviously, you need the urban turnout to be huge. And I think Philadelphia was a big story this day, already in the first hour of Election Day polling, that they were smashing records. And we'll see where that all turns up. But what I'm really focused on is seeing once all the exits are out, what ended up being the 1, 2, and 3 most important issues. Because in Ann Selzer's final poll of Iowa, she had preserving democracy as number 1. That also showed up in the Marist polling. Yep. And if it is preserving democracy, then that bodes very well for Kamala Harris's evening. And if it goes preserving democracy, the economy, and then abortion, that's definitely a good night, especially to your point, Brett, from a few minutes ago, where you said that she had closed the gap with Donald Trump in terms of who's best to handle the economy and is leaning on protecting the middle class and cares about people like me. Harold, can we talk a second about Florida? You know, it wasn't close. We just called it for the former president's a big electoral vote haul. But if you think about it, you know, in elections past, Florida was a swing state. Yep. 2022, Ron DeSantis changes that and makes a red state. And even in Miami-Dade County, the Republican is taking home a vote, including Latino vote, which could bode something else beyond Florida. DeSantis will probably be a big part of that story. It's important to note that they also had an abortion initiative on the ballot there in Florida, and it looks like it's going to win the right to an abortion issue, 57-43, almost like the same numbers that Trump won with, maybe a little bit better. So people split the ticket there, those that were going out, and indeed, perhaps some Republicans voted for that. But you got a strong governor like you have in Florida. You have one in North Carolina. She's going to need that governor, Kamala Harris, to help her get over the hump there. I mean, you got a Democratic governor there and a Democratic that's now been elected. I'm curious about these suburban areas. I listened to Carl and now Jessica, now Kellyanne. It may be that even in Virginia, and you were talking, Britt, you look at the issue around LGBTQ+ and how those issues have played in the Virginia school system there. And that Loudoun County number is an interesting number. Yet you see in some of the other suburban areas in Indiana, he has not performed quite as well. So it's interesting to me to see this, and maybe it's not, these states are a little different now than voters are in those suburban areas. Yeah, Bill, you have Loudoun County out there? Yeah, we were just Fairfax County. That's an ex-urban county. Yeah. What was 2020? Yeah, let's look at 2020 versus now. Okay, so I want to show you guys the Fox insights that we have, and we can go into this county here. You see this green outline, so we can show you what the vote was at this point 4 years ago. Okay, let's go ahead and click on this and find out together. Okay, Loudoun County with 96% of the vote reporting in that county. Trump's got a 3.3 jump higher than he was performing 4 years ago. Now we'll clear this off here. How it computes here on the computer with 4 years ago, that's a slip about 4.5 points for Kamala Harris in that county. And Harold, maybe it is the issues in the schools. Maybe it is the transgender issue that the Trump team pushed so much during this campaign, and maybe that's having an impact on that. But let's move away from Virginia. There's a couple interesting stories I just want to bring our viewers up to date on. Just punching around this map here. You can find a little good news for Kamala Harris. You can find good news for Donald Trump. And I'm going to show you why here. Down in Florida, just looking at Duval County and Jacksonville, okay? This is advantage Trump from where he was 4 years ago in Duval County. You see that? You see that swap? Flipped it by 5 points there. Now I want to go up to Georgia here. And in the rurals, east of Atlanta and to the south, now the Fox Insight here, right? Okay? That's Baldwin County. The county seat in Baldwin County is Milledgeville. It was the Confederate capital of Georgia during the Civil War. Now, our Fox Insights tell us right now, look at this, okay? It has 2 colleges in this county. The African-American population is about 44% countywide. What? Trump right now, at this moment, with 84% of the vote reported in Baldwin County, he's up 7.5 points from where he was in 2020. You know, the Trump team is going to take that.
Likewise, okay, the metro area of Atlanta. Let me pop out here. You got 26 counties to concentrate on. But the Harris folks are telling us in Douglas County is that she's performing better than Biden did 4 years ago. Okay, these are suburban voters all over the Atlanta metro area. So she's a net gain of 18,267 right now. All right, you got about a quarter of the vote still out there. Biden finished in Douglas County with a net gain of 17,360. That would be good news for the Harris campaign if this number holds there in Douglas County. Let me pop out here a moment and show you another thing here that we were looking at. Quý vị, bây giờ chúng ta ngưng một chút ngay chỗ đây. Bây giờ Ngọc Hiền sẽ qua bên Orange County một chút nha. Cảm ơn cô Nga nhiều lắm nha cô Nga. Orange County, ôi trời, hồi hộp quá quý vị ơi. Orange County election result. Chưa có quý vị ơi, chưa có. California chưa có gì hết. Nó mới zero không à. Wow. Ông Khải Đào cũng ra ứng cử cho cái chức mà ủy viên Bộ Giáo dục của Garden Grove, thằng cha nội Khải Đào. Oh my goodness. Đợi, cho Ngọc Hiền, quý vị đợi Ngọc Hiền một chút nha. Bây giờ Ngọc Hiền đang vô cái quận Cam. Kết quả của quận Cam nha quý vị. Quý vị chờ Ngọc Hiền một chút nha. 8 giờ mới close, bây giờ mới có 5 giờ mấy à, đúng rồi, còn sớm quá, Cali mới có 5 giờ mấy à quý vị. Tại vì những cái tiểu bang này là bên miền Đông đó. City of Orange, Newport Beach, Los Alamitos, City of La Palma. Ủa sao không thấy Westminster? City of Irvine, City of Irvine, City of Huntington Beach, Garden Grove, Fullerton, Dana Point, Cypress, Costa Mesa, Buena Park, Bree, Anaheim, Aliso Viejo. County Supervisor First District Janet Nguyễn với lại bà Mỹ. Ok. Xong thấy Westminster vậy? Westminster đâu? Ôi ôi. Westminster.
này nó không có City of Westminster. Ok. See election result for City of Westminster. Không thấy Westminster gì hết. Quận Cam thôi. Ủa, tại sao Ngọc Hiền không thấy gì ta? Hello? Hello? Hiền ơi. Dạ, cô Nga, Ngọc Hiền không thấy thành phố Westminster. Nó Hiền ơi, Hiền mở cái text của tôi ra xem, nó có cái link click vô đó. Tại vì Westminster là nó gần rất là nhiều, thì ra nó tí ở dưới cùng hết á. Yeah, I do. I do. Tí ở dưới cùng hết á. I know, I nó do. là phần đất là nhiều, thành ra nó tí ở dưới. Nhưng mà giờ này nó chưa có một kết quả, Hiền cứ giữ ra đi. Nó toàn là zero hết, họ chưa có nêu lên. Ok, cái phần nó là City of Westminster, thành ra nó chạy cái đất là nhiều tít ở dưới cùng ấy. Tôi có nói trong text á. Yeah, I know, nhưng mà nó để vô bà Linda là xong rồi. City of Santa Ana, City of Seal Beach. Let me go back. Okay, let me go back. Lấy cái link của tôi á, click vô. Ok, để Ngọc Hiền lấy cái link của cô. Rồi xong rồi gửi cái email. Ok, được rồi. Để Ngọc Hiền, cảm ơn cô, để Ngọc Hiền gửi email vô trong cái. Dạ. Tiếp xuống ở dưới đó nha. Dạ, cảm ơn. Dạ. Bye bye. Dạ. Cannot do it. Quý vị đợi Ngọc Hiền chút nha quý vị. Đợi Ngọc Hiền 1 phút nha. Here we are. What? Trời ơi, cái thành phố Garden Grove 2 người, 4 người, 6 người, 7 người ra ứng cử luôn. Wow, ghê gớm. Trí Lâm, chồng của con con mút kẹo cũng ra ứng cử City Council nữa chứ. Trời ơi, thiệt bó tay thiệt. Toàn là dân gì đâu không, cũng đi vô ứng cử. Bó tay.
Trời ơi, ông Khải Đào cũng ra ứng cử cho cái chức giám đốc sở môi trường vệ sinh nữa quý vị. Thì mắc cười dữ vậy trời. Trời. Có 6 người lận nha. Tyler Diệp, Trí, Charlie Nguyễn, Nam Quang Nguyễn, Andy, Khải Đào, Amy Phan West bỏ tay. Cái này nó mới đầy đủ hơn nè. Nhưng mà nó không có City of Westminster. I don't know why. Nghĩ được mà ứng cử được thì ai cũng đòi đi ứng cử chị Ngọc Hiền ơi. Có tay thiệt. Ok, cái đó tính sau đi. Còn quá sớm. California còn sớm lắm. But can you stay in Georgia for 1 second? Andra, hey, Martha, hey, Brett. Yeah, just taking a look. This is the national level. Before I dive into Pennsylvania, because we want to get a look at how voters were thinking about the economy there when they decided who they were going to vote for. But this is their view on the nation's economy. And as we knew leading up to Election Day, it's pretty negative. But the thing to point out here is when you compare it to 2020, those that have a negative view of the economy, this is about 6 points higher than it was just 4 years ago. I want to look at Pennsylvania and show you what we're seeing there, okay? When it comes to those that are looking for change, we know this is a big part of the story of this Election Day. Those that are looking for total upheaval, this is Pennsylvania voters, okay? 28%. And you were to break that down by candidate, which we can now do as we work our way into closing time there in PA, 66% voted for Trump. This is a really interesting story. Those who are looking for substantial change, it is about split with the edge going to Donald Trump by 3 points. Okay, so substantial change. Those are people looking for still big change, and it is about even in PA. We've got a lot more we're going to dig into in Pennsylvania. We'll have that for you in a bit. Brett and Martha. Sandra, thanks. Let's bring in our Fox Business panel. Maria Bartiromo, Larry Kudlow, Charles Payne, and Kevin O'Leary. Great to see you all. Maria, you know, it's not just the betting markets on the election, it's the markets that were betting prior to this election day. What are we to divine from all of that tonight? Well, I think when you're talking about investors and businesses, Brett, Martha, I think you really have to look at economic policy and tax policy in particular. The one issue that is bothering investors and corporations out there is the plan of Kamala Harris to raise the corporate tax rate to 28%. We haven't seen that in a long time, and the word on that is that cuts into wages. Something's got to give. When a corporation is looking at a 28% corporate tax rate, it's likely that means less money for employees and wages. So that's one of the issues that business and investors are worried about. Per economic policy, of course, Trump has talked about a 15% corporate tax rate if you're doing business in America. Also, you want to expect issues and differences on energy policy, and probably the sleeper of them all is regulation. Kamala Harris is likely to come out with a whole host of new regulations around the climate change agenda, which has been a real issue for the Biden-Harris administration already. Things like a company has to evaluate and assess the impact from emissions from their companies and that company's customers. Very expensive, creates the need to hire lots of consultants, and that's what business is worried about when it comes to economic policy. Maria, thank you. Larry Kudlow joined the party here. Tell us what you're watching as we start to get more of these numbers loading in here on the Electoral College map. Well, I think right now, I'd like to be in Trump's shoes right now, but I don't think it's conclusive. We need more numbers, need more data. Some good news, but I just don't think there are enough numbers. You know, I agree with the assessment that Maria made on the policy front. But be honest with you, number one, I don't think the stock market yet knows who's going to win or what the policies are going to be. It's watching like a hawk, but I don't think it knows yet. I mean, I don't know. We've got to see what happens tonight. Number two, Trump has this working class coalition. It's a different Republican Party. You know, it started with him in 2015, 2016. It's ebbed and flowed. I think it's closed in high tide. The question is, with
that kind of coalition, Republican working folks, whites, blacks, Hispanics, West Virginia, young people, others, Oh, will it work? Will it hold? Was there enough West of an Virginia. expansion in Mr. Trump's base to put him over and win? I mean, a lot of people think he is. He's going to get much better numbers with Hispanics than he ever had before. He's going to peel off a lot of black votes before young people's vote. That was his strategy. I think it's a good strategy. It's not your father's Republican Party anymore. It's not that they hate business, but the business roundtable CEOs are not the center of the new party. The question is, could he expand that working class coalition enough to win this election? And give me another hour or two, and I'll try to answer that question. We'll try to get you some more data there, Larry. Charles, you know, the Republican Party has changed, but the issue of the economy, the vice president has closed that according to the latest polls. I mean, he was up big when you asked that question early, but as she closed, it got to within 2, 4, it was 6 points for us in the closing days. Yeah, Vice President Harris benefited from a couple of things, I think. First, the media. Every time economic data comes out, it's great, phenomenal. Of course, Friday, we learned that last month, we lost 28,000 private sector jobs. And by the way, you can talk about all the storms you want. All the experts who they put together to come up with these consensus numbers also factor that in. Our jobs numbers have been going down steadily since 2021, and now wages are really beginning to drop big time. Last week we had what they call the employment cost index. Wages are dropping, and that's bad news for everyone, particularly folks who are already having trouble keeping up. The inflation issue, and Trump went out on a dangerous limb when he talked about tariffs, because conservative economists hate it. Obviously, the media is going to hate it. No one will talk about the fact that the tariffs that he put in already have worked tremendously, have really hit China really hard. And by the way, the Biden administration pounced on them. They didn't take them away. They actually added to them. So, but all that negative press to go out there and say, I'm going to do this, when everyone's saying it's going to hurt the economy, a lot of people are listening to that. But still, folks know the bottom line is that the top 20% of Americans are doing 40% of the consumption. They have made all of the money under Biden-Harris policies, including flooding our country with cash we did not need. It was fun for regular folks when you got the SNMI check and went to the mall, but now everyone outside of the top 20% suffering big time. May I add one thing, Martha, to the comment on jobs? Because here, too, it goes right back to policy, and that is the open border policy. The open border has not just had the effect on national security and our own personal security. The open border is an economic issue. For the last several years, what we have been seeing is an increase in jobs for non-citizens, illegal and legal, and a decrease in jobs for American citizens. That's important. People understand. Kevin O'Leary, just with the quick time we have left, she has talked a lot about being from the middle class. It was the first sentence out of her mouth a lot. President Trump has been promising a golden age in an American economic future. What do you see winning these voters over tonight? Well, I was disciplined when I was listening to both parties, and disappointed we didn't get into policy enough because it got crazy towards the end last few weeks. Let's go back to taxation. We compete internationally. It's not like this is just isolated to the U.S. A 28% tax rate takes us into the bottom quartile of competition. That means capital goes to other places. That's not a good outcome. So I would have liked to talk more about that. The idea of taxing unrealized capital gains is beyond insane. Nobody ever discussed that in the last 2 weeks. I look at that. I have to invest tomorrow morning no matter what happens. And the idea of price controls, that's a bad idea too. We left those alone, and they are very, very dangerous ideas. But don't you think, I mean, with all due respect, Trump hammered away on every single thing you just talked about. He completely opposes the corporate tax. All I remember was Nazi hunters, all right, guys, and I remember firing squads. Well, then you need to read you need to read the stories more carefully. Continue the argument. Larry, Maria, Charles, Mr. Wonderful, continue that talk. We're going to make some calls. That's because the hour is upon us, 8:30 p.m. on the East Coast, and the Fox Decision Desk can now project that former President Trump will win Arkansas. The state hasn't voted for a Democratic presidential candidate since Bill Clinton.
And as you look at the race to 270, as it ticks up, 111 for former President Trump, 72 for Vice President Harris. That'll be on your screen all night in the ticker there on the bottom. And then we'll scroll through the races by state. We'll look at Senate races, some House races, and governor's races as well. We're back with our panel here in studio. I think, Britt, they're still talking about the economy in that other studio. Pretty much. I kind of wish we missed it. We just dip in. Well, they were talking a lot more substance than when we heard on the campaign trail when it came in. They're absolutely right. I mean, we did not have a good debate, for instance, over economic issues, and it clearly is the number one issue on people's minds. Right? We didn't really get into policy. I'm keeping an eye here on what are called the non-MAGA Republican voters. Yes. And there's been a lot of discussion over the past several years about whether the anti-Trump Republican, the Never Trump movement, would end up mattering. Our voter analysis memos tells us that if she wins, that will be the decisive factor. I'm not quite sure I buy that, but it's interesting that, and I think that what we have here, and the fact that the Trump campaign has made such an effort to turn out these low propensity voters, that is to say, what we might call unlikely voters, that might be how they plan to make up the difference among Republican voters that they might lose. I think that has been the strategy, right? I mean, Kellyanne? Sure. Well, we've said all night and all week, oh, gee, we don't know anything. Well, here's what we do know, that the two parties had a primary season and only one party participated in it, the Republicans. We had a lot of strong men and I think at least one woman running in the Republican primary. One candidate and a super PAC spent $250 million to get 9 electoral votes. Another woman got 97 electoral votes. They spent over $100 million. I like them all very much. I'm glad they're part of the party. Donald Trump has expanded this party. Good candidates expand their party demographically, geographically. Florida, Iowa, Ohio, these are states President Obama won twice with well over 50% of the vote. We don't even talk about them as swing states anymore. He's going to get 1 million extra votes in Florida potentially tonight. So I have to push back a little bit about, is it this disaffected Republican? Every time there's a Republican of note, of name out there that goes and supports Kamala Harris, Liz Cheney and John Kelly and this, everybody just has to cover, the mainstream media has to cover it. They're missing the big story, which is the millions, maybe tens of millions of would-be, could-be, have-been Democrats voting for Donald Trump. They're rank and file people. They don't have big names. They're not going to go on MSNBC and crow about it and go campaign with Kamala Harris. They're showing up today, and they're showing up early. And the fact that he has converted this into the party of the worker, and he has told Americans not everybody has to be stuffed into a 4-year college degree, that the welders, the steel workers in Pennsylvania, the coal miners, they've got a seat at the table. They can work again. It's a big deal. Yeah. And she's not doing that. She's not winning black men. Folks, Barack Obama did not help her bridge this gap, at least in Georgia so far. We'll see in Michigan, Jessica, we will see that because that blue wall will really tell us something. But it is changing. The party's changing. There's a lot of Reagan Democrats in this coalition. One of the things to note right now at this hour, we have not called the state of the Commonwealth of Virginia. Right. It is a lot closer than people thought it would be. You know, the Trump campaign did a stop in Virginia. They thought it was closing. We're not calling it yet. No, not yet. And we'll see when that happens. My expectation is still that Kamala Harris will win it. But I understand that President Trump ran an unorthodox campaign in terms of where he went and certainly the things that he was saying. And that's really what I'm paying attention to and what's gone on in Florida. Now, that's great for him, a feather in his cap. Ron DeSantis has done incredible work to make Florida a place that a lot of my own liberal friends are happy to be living. But that is inefficient vote when you are trying to become president. And Donald Trump went to a lot of places, like having a rally here at Madison Square Garden, going to Coachella to give a rally, spending time in New Mexico, which he lost twice. And I think that if Kamala Harris is victorious tonight, there should be some examination of why those campaign stops happened and if his time would have been better spent parked in North Carolina, in Georgia, in Arizona, and one of the blue wall states that he has to pick up, Pennsylvania, for sure. We've got to go ahead. Yeah, we'll see how that inefficient vote it's a real issue, and we have to see whether or not it actually pans out. And one of the reasons he went to New York and New Mexico, and were these House races. I mean, there are House races in all of those places. So
And she did the same thing in places as well. We're going to hold on. We're going to take a quick break. We're going to be right back with the panel, and we're going to dig into a lot of these numbers. Major poll closings coming up. We'll get our first look at Arizona. Remember Arizona, Michigan, Wisconsin? This is Fox News Democracy 24 marches on. The votes are in. The next president of the United States is... The border isn't just broken, it's shattered. Sex trafficking, human smuggling, fentanyl trafficking. And the cost isn't just in dollars. My daughter was murdered in her own room and left on the floor like trash. It's in lives. Anybody who is here illegally knows they will be protected. Where was my son's sanctuary? Sanctuary America. Are we a country that even has a border? Streaming now on Fox Nation. You want to be a lifeguard? This is the real deal. Rescue Ice Surf is the hottest drama on TV. This is a job you have to put your heart into. You fight and never give up. And you can watch it anytime. Welcome to the North Shore. And every Monday. Watch and learn, Junior. Ok quý vị, trở lại. Ôi trời, sao kỳ quá vậy? Tại sao những cái tiểu bang này sao nó kỳ quá, không biết tại sao luôn quý vị. So far đó là Tổng thống Trump đã thắng ở Ohio, Indiana, Kentucky, Florida, Georgia, West Virginia, South Carolina, Tennessee, Alabama, Oklahoma, Missouri, Maryland, Mississippi, North Dakota, Kansas, Arkansas. Oh my God. Đầu tìm quá. Dạ, để Ngọc Hiền lên trên cái mạng xã hội X nha. Để Ngọc Hiền tìm đại tá Hùng Cao cái nha. No, đại tá Hùng Cao chưa có nói gì ở trên đây hết á. Đại tá Hùng Cao 3 tiếng trước á là hỏi là have you voted yet? Quý vị có bầu cử chưa? We have just under 2 hours. Chúng ta chỉ còn có không tới 2 tiếng nữa thì cái polls, những cái thùng phiếu sẽ đóng cửa. There's still time to get out and vote. Còn thời gian để đi ra ngoài và bầu. Make your voice heard. Vậy thôi. So far I don't hear anything from no. Cô Nga, Ngọc Hiền có rồi thôi. Ngọc Hiền vô trong cái Google, Ngọc Hiền đánh Orange County election nó ra hết rồi cô Nga. Không sao đâu. Không cần cái website đó đâu cô Nga ơi. Cái website đó Ngọc Hiền thấy quải quá.
Ừ. Ừ. I don't know. Nếu Trump thắng 4 tiểu bang đó thì tắt TV. Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, North Carolina. Đau tim quá. Đau tim thiệt. Thức trọn đêm nay. Trời ơi, trời. Cầu nguyện quý vị ơi, cầu nguyện. Thức trọn đêm nay. Không biết nữa. Hồi nãy lúc đầu nó vui quá trời vui luôn. Sao giờ càng statewide, so some vote out there. But Trump has proven to be pretty strong here in Ohio the last 2 times around. We'll see whether or not he can hold. Big Senate race in Ohio as well. Bernie Moreno against Sherrod Brown. We'll track that throughout the night as well. Basically in Ohio, you've got Cincinnati and Hamilton County. You got Columbus and Franklin County. You got Cleveland and Cuyahoga. Those are your 3 main population centers. They have been blue for some time. I would not expect them to be even a shade of rosé, okay? But let's go into my hometown. That's Hamilton County. Strong performance here. About 2/3 of the vote going to Kamala Harris. This is one of these places, that's the cities where the progressives and the Democratic movement has gotten me pretty strong, especially in local government as well in that city. This is Franklin County. You got Ohio State University there, so you got a strong student vote as well. Greater than 2/3 going to Kamala Harris right now. In 2020, the final vote in Franklin County, which is Columbus, you had 65% of the vote for Joe Biden there. So a little bit of the vote still out there, but she is overperforming Biden's number from 4 years ago. And this, I'll just finish up here, guys. Cuyahoga, to check this. Heavily Democratic, 3-1 Democratic votes in Cleveland, Ohio. Cuyahoga, just about 1/3 of the vote right now is in. And Kamala Harris, 71%. And Biden was at 66. So that'd be a good number for Kamala Harris if indeed that holds up. And I think that kind of tells us a little bit about why this number is closer than it's been the last 2 times around. You want to talk to your co-anchor, Dana? Well, one of the things I think is pretty interesting is especially when you're looking at or considering the political realignment that we're living in, and also the population changes, right? So post-COVID, people leaving the North and the Midwest and going South. That's one of the things that, as somebody from Colorado will say, all these people moved in from California,
And Colorado was reliably red when I was a kid. It is now reliably blue. And so you get South Park making fun of California all the time and being very frustrated that they moved there. That's not happening in the South. So if people are leaving the Northeast and moving to Florida, they're not all of a sudden bringing a bunch of Democratic politics with them. So there might be a little bit of a change here to watch in the numbers there. The other thing I wanted to say is that one of the things I think we're seeing, especially with some of these lower propensity voters or whatever we're calling them, unlikely voters, is that the policy of the Biden-Harris administration pushed them into politics and into voting because their situation is dire and they want a better life. So they went to the rallies and they went to the podcasts and they had fun and they got involved. What will be interesting to see is Kellyanne might be able to correct me, but as I understand it, if you don't vote often or if you're a first-time voter, whichever party you vote for the first time, you're likely to vote for that party the second time, and then you might have that voter for life. So the political realignment that is happening and the coalitions that Harris and Trump are putting together could have longer legs. Well, it goes to what Kellyanne was saying earlier about the working element of the Republican Party shifting. And I think that when you look at Ohio, you are seeing a concentration likely coming from the suburbs, which is leaning more to Harris. There's something else I see very quickly, and I see it in Virginia. Remember, this is the first presidential election since Glenn Youngkin was elected over Terry McAuliffe on the issues of wokeness and education and just really post-COVID policies, these school board elections. I think we're having a parents' rights renaissance in this country that continues. And I think two pillars that we don't cover enough in all the issues, the themes here, are wokeness and weakness. In our Fox News voter analysis, Trump is seen as the strong leader by more than 10 points over Kamala Harris, strength over weakness. But it's also fairness over wokeness. People feel like life is increasingly unfair. They don't want men and women's sports. They don't want to think their kids are stuck in schools based on their zip code. They don't want the pipe fitters and plumbers to pay for student loans of doctors and lawyers. And they don't want 10 million people to come here, including in all these states we're seeing, and get cash and cell phones and clothing and hotel rooms. They just say it's unfair. But wokeness is on the ballot, whether we feel it or not. I'll never understand how Kamala Harris chose someone in Tim Walz who was to the left of her on the woke agenda. Harold, quickly. So you look at, we talk about early surprises. Jesse and I love sports, so do you, Brett. When you can get a quick touchdown in a game against somebody you're not supposed to beat. If he wins Virginia, this is a big thing. This is one of those early things that could go your way. Similarly, her numbers in Ohio are interesting to me. I did not think, you talked about the Seltzer poll, and Jessica and I talked about this before we got on. That number suggests, that's what she was suggesting, it could close there. We'll see as the night goes on. But Georgia, North Carolina, still the states that she's got to perform well in, maybe win one. And if he can win Virginia, we thought we were going to have a long night. We might have a longer night. As we think about these numbers here over the next few hours. It might be a shorter night. Yeah. Ok quý vị, trở lại. Wow. Nín thở. Thở ra, thở vô, thở ra, thở vô. Calm down. Lo lắng nhất là Pennsylvania, chính xác. Không hiểu tại sao Pennsylvania bây giờ tự nhiên cái phiếu của bà Kamala Harris tự nhiên bây giờ nó lên cao quá. I don't know. Không hiểu tại sao luôn quý vị. Không hiểu luôn. Mà rất là nhiều người ta đi rally như vậy, người ta xếp hàng, người ta ủng hộ tổng thống Trump đông như vậy nha. Những cái website khác á, những cái không phải là của Fox News đó quý vị, mà họ project tổng thống Trump á, những cái khác đó, website khác đó, rất là nhiều luôn á. Tổng thống Trump thắng nhiều hơn mấy cái cử tri đoàn á, là quá trời luôn, mà không hiểu tại sao. Hello. Trong đây nó nói như vậy nè quý vị. Fox News Project, tin tức của đài Fox News dự đoán là tiểu bang Pennsylvania có thể là cái tiểu bang chiến địa cuối cùng để gọi vào. Có nghĩa là tiểu bang này chưa có đi vào đâu hết á.
chưa có đếm phiếu gì hết á. Giống như là những cái phiếu mà người ta bầu cho tổng thống Trump á, chưa có đếm. Cái này là nó chỉ mới vừa đếm cho Kamala Harris thôi. Chọn Kamala chuẩn bị đoàn tụ ông bà vì ăn bom nguyên tử sớm. Chính xác luôn. Thứ nhất là ăn bom nguyên tử, thứ hai nữa là cái đất nước này sẽ bị coi như là tràn ngập, di dân lậu sẽ tràn ngập toàn tiểu bang luôn, tiểu bang này đến tiểu bang kia luôn. I don't know. Ngọc Huyền không biết cái chuyện gì sẽ xảy ra, không biết chuyện gì xảy ra, mà tại sao cái đám dân chủ cộng sản ở tại những cái tiểu bang ở trên miền đông Hoa Kỳ, quý vị, mút ở trên đó, Massachusetts, Connecticut, hay là những cái tiểu bang mà mút nhỏ mút trên đó toàn là dân chủ không hiểu nữa, không hiểu tại sao luôn quý vị. Đúng rồi Quy Mai, tổng thống Trump mà không trở lại là nước Mỹ sẽ trở thành địa ngục trần gian. Địa ngục trần gian, nói thật luôn á, chán quá. Ai da. thấy quải quá à, thấy gì đâu mà tự nhiên hồi nãy
Texas dĩ nhiên là Trump country rồi. Dĩ nhiên Texas là Trump country rồi quý vị. Texas bây giờ cái poll nó đã vào rồi 53% rồi. Trump đã 50 mấy % rồi. Texas dĩ nhiên là vote for Trump rồi, không thể nào mà vote cho Kamala Harris được. Texas tôi cử tri đoàn tới 40 lần nha quý vị. Cử tri đoàn đó là Texas là lớn nhất, tại vì á tiểu bang Texas là đất lớn nhất trong tất cả 50 tiểu bang, cho nên là tới 40 cử tri đoàn, còn Florida chỉ có 30 thôi. Texas là Trump thắng mà, dĩ nhiên rồi. Yes, Ted Cruz re-elect. Yes, Ted Cruz, thượng nghị sĩ Ted Cruz thắng 50 chấm mấy % rồi. Yes. Rồi mừng quá quý vị ơi, mừng quá. Thượng nghị sĩ Ted Cruz 50.8% rồi. 3.434.150 vote. Còn ông Alfred chỉ có 3.191.000 thôi. Đây Ngọc Huyền chia sẻ cho quý vị. Tại Ngọc Huyền tắt tiếng, Ngọc Huyền không có cho nó cái tiếng, tại vì cái tiếng nó lên nó lấn át cái voice của mình nè. Nè quý vị coi nè, thấy không? Ted Cruz nè 50.8% rồi, in 53% rồi, có nghĩa là tất cả những cái vote họ đã đếm 53% rồi nè, thấy không? Ông màu xanh nè, ông Đảng Cộng sản Dân chủ, cái thằng cha Alfred này nó y chang như bà Kamala Harris. Còn thượng nghị sĩ Ted Cruz đó, quý vị thấy vui không? Vui dễ sợ, vui lắm luôn á, vui lắm luôn đó, quý vị ơi, mừng quá. Bà Kamala hiện tại mới có 75 cử tri đoàn thôi, còn Tổng thống Trump đã được 111 rồi. Arkansas, Minnesota chưa, Nebraska chưa, Colorado chưa, Wyoming chưa, Montana chưa, Iowa chưa, Louisiana chưa, Wisconsin chưa, South Dakota chưa, North Dakota chưa, New Mexico, California, Idaho, Oregon, Washington, Alaska. Những tiểu bang ở miền Tây á chưa đâu. Tại bây giờ mới có 8 giờ, mới có 6 giờ ở bên miền Tây thôi à. Còn 2 tiếng nữa họ mới đóng cái phòng phiếu lần quý vị. Virginia bây giờ Tổng thống Trump 49.7%, trời ơi neck to neck. Còn bà Harris 48, neck to neck nha. District of Columbia, what? Chưa. Illinois là bà Kamala Harris. Illinois là cái tiểu bang của ông Obama đó quý vị, ồ bán nhà đó. Have you finished your work, Hannah? The moment is here. America is watching. It is 9 o'clock in New York. Another 15 states have just finished voting. This is the heat of the matter here. The Fox News Decision Desk says it's too early to call Michigan, one of the two battlegrounds in the Rust Belt, that just finished voting, part of that blue wall that we hear about
all the time. The other is Wisconsin, where Vice President Harris and former President Trump appear to be locked in a very tight race. And again, this is too early, not too close, but too early to call many of these races. Arizona also too early to call as the polls are closing there. Fox News can project that former President Trump will win Texas. That locks 40 more electoral votes into his column. Former president also has a lead in Iowa. There's no call at the top of the hour here. Remember that Iowa poll had people scrambling there at the Des Moines Register saying it was Harris lead by 3. Yeah, the same day Emerson had him up by 10, but that got a lot of people's attention because Ann Seltzer is such a well-known and usually correct pollster. So we'll see how Iowa plays out tonight. In Nebraska, the Fox News decision desk can project that Trump will win the statewide vote. Nebraska gives 2 electoral votes to the winner of the state and 1 vote to the presidential winner in each of their districts. So Trump will also win Nebraska's 1st and 3rd districts, the more suburban 2nd district, Omaha, which is the blue dot that we have talked so much about. That is too early to call, but Harris has a lead there. The Fox News decision desk can project that Vice President Harris will win New York, giving the vice president 28 more electoral votes. She also has a lead in Minnesota. Too early to call the state of Minnesota, which closed in recent days, according to the polling. Obviously, the vice presidential candidate, Tim Walz, from Minnesota, and now Fox News can project a Harris victory in Colorado as well. She gets 10 more electoral college votes there. New Mexico, too early to call, but Harris has a lead according to our Fox News voter analysis in New Mexico. Former President Trump will win Louisiana, which has voted for a Republican in every election this century. Pretty sure we were going to get that one. Trump also wins Kansas, adding another 6 electoral votes to his tally. The former president will win North Dakota, a longtime conservative state as well. He will also take South Dakota, which often mirrors the vote of its neighbor to the north. And Fox News can project that the former president will win Wyoming, or 3 electoral votes. So there you see the tally on your screen, 178 electoral votes to 113. That map of the U.S. is slowly filling in, and we will continue to bring that to you throughout the night as we make more calls. So moving to the Senate and back to the Rust Belt as well. The Fox News decision desk say it is too early to call this race, which we've been watching between incumbent Democratic Senator Tammy Baldwin, who is in a close race now with Republican banker and entrepreneur Eric Hovde. Michigan Senate race also too early to call. Former GOP Congressman Mike Rogers competing against current Democratic House Representative Alyssa Slotkin. In Arizona, Democratic House Representative Ruben Gallego has a lead on Republican candidate Carrie Lake. Also too early to call out there. Let's go to Nebraska, and there are 2 Senate races on the ballot today, and the race between incumbent Deb Fischer and independent Dan Osborne is close to call, and too early to call, I should say, according to our decision desk. Fox News can project that Republican Pete Ricketts will continue to serve as a Nebraska senator. In Texas, 2-term Senator Ted Cruz is locked in a close race against current Democratic Congressman Colin Allred. Too early to call that race, according to the decision desk, but they can project that Minnesota's Democratic Senator Amy Klobuchar will sail to a 4th term. New York Democratic Senator Kristen Gillibrand will win another term in the Empire State, and Democrats will hold their seat in New Mexico, where Senator Martin Heinrich defeats Republican Nella Domenici. Daughter of the late Senator Domenici. Yes. North Dakota's GOP Senator Kevin Cramer will easily win a 2nd term. And in Wyoming, Senator John Barrasso will also win re-election as he serves as the chair of the Senate Republican Conference. So let's take a look at how the Senate is stacking up at this hour, 9:04 on the East Coast, and we have 46 Republicans. The one flip, which we have mentioned, is West Virginia, waiting for other states that are on the bubble and close and early at this point in the night. 37 Democrats are hanging on to their seats in the United States Senate. I think this is like where everything starts to gel, and we start to get more of the hard numbers. Let's go to Bill at the billboard. Yeah, Harold. I'm sorry, Texas went to the Republicans. No, I just think the numbers. I'm only looking at some of the popular vote numbers and how the candidates performing with minority voters in urban and suburban areas. I'm just joking with you. Bill, what do you got? Go blue. Okay, so a couple things here. Yeah, go blue. What are you talking about? Michigan. We'll be at Ohio in a moment here. Hang on one second there, Bob. Okay, just want to show you this. I mean, this has got to be your target right now.
Fulton County, heavily populated, and a ton of votes there. Okay, that hasn't really moved. So the estimated number of votes still out is about 30%. Ok quý vị. Quý vị ơi, bây giờ bà Kamala Harris được 113 cái cử tri đoàn rồi. 113, tổng thống Trump 178 rồi quý vị. Nguồn cho cái tiểu bang North Carolina, ông Mark Robinson. Ngọc Hiền rất là thích ông Mark Robinson luôn quý vị. Cái tiểu bang North Carolina không hiểu tại sao. Oh yeah, yeah. Tổng thống Trump thắng Nebraska rồi. Oklahoma rồi. Alabama, Arkansas, Louisiana, Tennessee, Kentucky, Indiana, Ohio, South Carolina, Florida. Cái đó là một cái website khác. Còn cái Fox News là khác quý vị. Căng thẳng quá. Mình ngồi đây mình ăn cơm với nhau luôn nha quý vị. Mình ngồi đây mình ăn cơm với nhau luôn nha. Ngọc Hiền nấu canh chua cá rô phi. Hồi tối qua Ngọc Hiền livestream xong, Ngọc Hiền nấu canh chua cá rô phi. Bây giờ sáng ăn một chút. Sau khi livestream 2 lần xong ăn một chút. Bây giờ chút nữa chúng ta sẽ ăn cơm với nhau nha. Ăn cơm canh chua nha. Canh chua cá rô phi nha quý vị. Cùng nhau ăn cơm, cùng nhau chúng ta sẽ thức trắng đêm nay nha quý vị. Vui quá. Yeah. Thông Nguyễn, tổng thống Trump kỳ này đặc biệt tổng thống Trump thắng cái tiểu bang Maryland. Maryland hồi giờ là tiểu bang màu xanh, nhưng kỳ này nó flip qua màu đỏ nha quý vị. Nó đổi qua màu đỏ. Là Ngọc Hiền thấy cái đó đó. Flip qua màu đỏ đó. Yeah. Rồi, Fox News Project, bà kẹp ha thắng New York. New York mà. Trời ơi, chán quá. New York thấy không? Colorado và Delaware. Colorado là biết rồi. Mấy cái tiểu bang mà Cộng sản Dân Chủ á, là cứ như vậy không. Chán lắm. Bò đỏ ăn canh chua cá rô cây. Bò đỏ có ăn canh chua cá rô cây với Ngọc Hiền không? Chúng ta cùng nhau ăn canh chua cá rô cây nha. Ok.
African Americans. A small county here. It's called Anson. All right. Trump's winning. Okay. What's that mean? Okay. This is. So I started talking about the betting odds. Well, I've followed them ever since. Tonight, as we started this broadcast, Trump stood a 58% chance, according to the betting odds, of winning the election. As I read this off the screen now, 69.2%. So whoever's doing the betting out there and affecting these odds is increasingly of the view that he will win the election. And how much does it impact it that, you know, it's the first year that you're seeing some of these betting markets in the United States? Because there's a lot of people who are playing them probably in a fundamental way. These odds, composed by Maxim Lott and John Stossel, are from Betfair, Smarkets, Predicted, Polymarket, Kalshi, and the basket. It's a basket. It's an average. Dana, what are you looking at? I am looking at some of the, just on X, watching some of the Democrats complain about the Electoral College. And, you know, there about a week ago, there was some conventional wisdom. What? What? Oh my God. Oh my God. Fox News bị down rồi quý vị. Wow. Tự nhiên cái nó đen thui luôn. What? Ôi trời ơi, chuyện gì xảy ra vậy trời? I don't know what happened luôn. Không hiểu tại sao luôn quý vị ơi. What happened? Wow. Chúng ta sẽ coi đài Decisive Broadcasting. Chúng ta sẽ coi đài Decisive Broadcasting quen hơn là cái đài Fox News. That's at 57% of the votes counted. So the AP estimating and projecting President Trump winning the Lone Star State. So the numbers, again, updated now. 177 for President Trump, 99 for Harris, as we continue to track each state and these locations. Why don't we look at, let's go to Georgia. How's Georgia doing now? Going back to, I was just checking the Senate races because some Senate races have not been called. For example, Ted Cruz leading in Texas, but that has not been called yet. Looking at Georgia, with 68% of the vote in, President Trump remains up roughly 52.5% versus the vice president's 46.8%. So roughly 210,000 votes, President Trump is up. And as you see there, again, projected the winner of the Lone Star State with 40 electoral votes. A big victory for President Trump in the heart of Texas. Yeah, exactly. So we're looking at Louisiana has also gone to President Trump. So obviously the southeastern part of this country, including up in North Dakota, South Dakota, Wyoming. Right now, Wisconsin, look at the numbers there. Wisconsin and Michigan, two huge swing states. Wisconsin at 10 electoral votes. Michigan, I believe 16. So 10 and 16 there in Wisconsin and Michigan. Also, Director, if you could please close down the IFB. If you could please close down the IFB. Thank you. We have a number of sponsors to get to here on Right Side Broadcasting Network as well. Let's get to those sponsors in just a second, but let's look back at those electoral numbers. So we're looking at Michigan has 15, and then Wisconsin has 10. So I was incorrect on Michigan. It's 15, not 16. So I just want to make sure the numbers are all accurate on that. And again, you have an urban turnout down roughly 321,000 plus votes compared to this point in 2020. Female turnout down nearly 205,000 votes compared to 4 years ago. The rural turnout in the UP, that is up roughly 56,000 votes compared to this point
in 2020 for the Wolverine state. Exactly. So we're looking at some possible wins there for President Trump as we monitor each of these states coming into the newsroom here at Right Side Broadcasting Network. Wow. Now, unfortunately, the state of New York, man, they went. Quý vị, trong cái đài Right Side Broadcasting á, có thể Trump sẽ thắng Minnesota lần đầu tiên. Oh my God. Minnesota quý vị. Minnesota đó, cái tiểu bang màu xanh đậm luôn. Nhưng mà trong cái đài Right Side Broadcasting này nói nè. Yeah. Trump có thể, tại vì bây giờ tới Trump thắng lớn ở Minnesota luôn quý vị. Wow. Vui quá. Đấy nè. To Harris, it looks like, with a decent amount of votes there going to Harris, but that's only with 17% of the votes counted. But the estimate from the AP, the projection is New York will go to Harris. Again, a lot of people there in that state that love President Trump, as you guys know. We look down to New Jersey, Maryland, Delaware, Rhode Island, Massachusetts, Vermont, it looks like, and Illinois for Harris right now. But we do know that President Trump has a considerable lead, 177 to 99 right now, Bobby, as we are looking at the time zones, of course, from the Northeast, the Southeast, the Midwest of the country, all the way to the Mountain Time and Western time zones, as we get ready to really come down a final stretch of sorts. We're not there yet, of course. Right, and it actually looks as if, at least compared to 4 years ago, that things seem to be kind of clipping along, which is somewhat of a surprise, but there has been pressure with a number of secretaries of state and county clerks to really clean up their offices in the process, and they seem to want to get a result fast but also accurately. All right, so if you're just joining us right now, thank you so much for joining us here on Right Side Broadcasting Network. We have crews in Palm Beach, Florida, and Bucks County, Pennsylvania, and of course, we'll be going to our projection room here at Right Side Broadcasting Network. We have the latest information when it comes to the AP, when it comes to the projections for each state. As you guys see there on the top right of your screen, on the right side of the screen, 177 to 99. And we're looking at, let's go with New Mexico right now. New Mexico has 5 electoral votes that are up for grabs. 7% of the votes counted there. And about a 7,000 vote lead there for President Trump. Right. And yeah, again, very early, but they were seeing something in Albuquerque and surrounding areas. Again, President Trump closing the campaign in highly blue cities and blue counties, really to make a difference, not only for congressional and Senate candidates, but also for the potential of maybe we can grab one of these blue states in the process. No, Missouri. All right. So, producer, if you could please repeat that as we get ready to do a couple of reads here. Birch Gold and Wellness Company. Okay, that's right. We are less than 100 away from that coveted 270 pathway to the White House. Birch Gold Group, all you got to do is text Trump to 989898 for more information on Birch Gold, silver, precious metals, tax sheltered IRA, 401k, right? So smart to do. We will still have $35 trillion of debt. It's hard to fathom and wrap your mind around a number so preposterous. And the problem is it's the Biden-Harris administration that skyrocketed that. If you look at all the debt, over 248 years of this glorious country, President Biden responsible for most of it, adding to the debt much more than any of his other predecessors. So a scary thought if Kamala Harris is to succeed him. Exactly. So text Trump to 989898. You can also get a free fight silver coin with a purchase with Birch Gold Group. Also, let's talk about the Wellness Company as well. All these sponsors bring us this live coverage here. MakeCareGreatAgain.com. Bobby, tell us about this case in the kit. There's a lot of prescriptions that actually do the job. Absolutely, like ivermectin, hydrochloroquine. You even have a nebulizer in case you have a respiratory illness and, God forbid, bird flu. We saw earlier in the month, the World Health Organization organized a bird flu summit and actually mandated vaccines throughout Germany. This was not a story that really broke in many Western outlets, even including the BBC. You think that would be covered, but it was not. So again, you see mandates throughout the world. And
really the way to take care of yourself and make sure you remain healthy is having one of these great kids. Dr. Peter McCullough, a wonderful epidemiologist, canceled for his viewpoints on this. He ended up being right, and his testimony to the Texas Senate, really profound, and I think which helped many people move to these red states over the course of the last 2 to 4 years. Yeah, exactly. To your point, when things are right, I mean, that's what this election's about, I think, at the end of the day. You know, we look at it's not right versus left, it's right versus wrong. Right? That's what we're facing right now here. And Bobby, guess what? Hold on, I'm about to hear something. Go ahead, guys. Okay, we're going to toss to Christina here over in the projection room. As we get that lined up, Bobby, I want to share something with you that I just kind of did some calculations here, and I'll share that with you in just a second. All right, so Christina joins us live as well in the projection room. So guys, what I'm looking at is President Trump has 177 electoral votes. He has 93 to the win. And 93 is that key number that Bobby and I have discussed of the swing states. So the 7 swing states add up to exactly 93 votes. And we know, Christina, can you go through the 7 swing states for us? Let's look at them. And also, we know that none of them have been called yet. No, and I don't know if that's because AP is just trying to keep the drama or keep the hope alive for the Democrat Party. There are other affiliates out there who are going to do their own thing. AP is typically pretty reserved. And, you know, for good reason, we don't want to make a bad call. But what is interesting is the numbers that are coming in right now. They're looking very favorable in the swing states of Georgia and North Carolina in particular. So let's start there. In Georgia, we are looking really good right now. The presidential election, this is one of the states where we ran into a lot of trouble. We have counted up 70% of the votes, 52% at this point of that 70% for Donald J. Trump. For Kamala Harris, only 46.6%. And that's where she relies on that key voting block in the city limits of Atlanta, Georgia. Well, it's not going to get her where she needs to be if this momentum continues for President Donald J. Trump. We're also looking at North Carolina. At this point in North Carolina, 50% of the votes have been tallied. And right now it's 50.6% for Donald J. Trump, 48.4% for Kamala Harris. You look at the state of Maine. Interestingly, that's a state that keeps showing red. It doesn't matter where you're located on the map. There's a lot of people who want change in this country. They want an improved economy. They want no more wide open borders. So that's something that we're also watching. Look at this, Wisconsin and Minnesota now also looking red. We have 5% of the votes counted so far in the Badger state of Wisconsin. But hey, 57.8%, Donald J. Trump is leading right now by a pretty significant margin. That just jumped up. Now, some things to consider to be cautiously optimistic. New Mexico has gone back and forth between red and blue, but California, the state of California, has 54 electoral votes up for grabs. This is the big prize, California. And we know Kamala's home state that she has single-handedly destroyed in many ways as the attorney general. Well, they typically vote blue in California. Also, when you talk about Washington and Oregon, Washington has 12 electoral votes. Oregon has 8 electoral votes up for grabs. Texas gave President Trump 40. So that is a big win. We know that Kansas, it looks purple right now. That's going to go red. This is Kansas. This is agricultural territory. This is rural America. And this is a part of the country we call Trump country. You move just to the east, to Missouri. This is also Trump country. I'm not worried about these 3 states whatsoever. I just want to kind of zoom in for you, show you what's happening in the state of Iowa right now. We don't have a lot of returns, and the returns that we are getting are coming from Des Moines, and that's obviously the biggest city in Iowa. So we don't have a lot of concern about which way that state is going to shift either. Only 10% of the votes have been counted at this point in Iowa. So Donald J. Trump now up to 177 electoral votes. Kamala Harris at 99. We know she's going to get that 54 in California. Nonetheless, the way that this is going right now, it is looking incredibly favorable for Donald J. Trump. Early projections, you take a look at some of the big pollsters, even Nate Silver of 538,
He said that he was going to go with his gut, and he believed that President Donald J. Trump would win this election. We're seeing more and more of that as the trend when you take a look at what people are talking about as we're all processing these numbers together tonight. And what's so beautiful about being able to do this together as a country is that we want this change so much. We've been praying for it. We've been hoping for it. And based on the way things are going right now, again, it's still early. We don't want to get too optimistic and then have our hopes crushed as we did in 2020. But things are certainly trending in the right direction. And I'm very pleased to see that, guys. No, President Trump has 178 electoral votes. Kamala Harris has 99. We're looking real close at Virginia. Bobby and I were just talking for a second, Christina, about the state or the Commonwealth of Virginia. We're just going to add that to one of the swing states at this point because we know the 7 swing states are so crucial. But the fact that Virginia is leaning red right now, that's 13 electoral votes. This could be an 8th swing state that we see possibly won by President Trump. I mean, it's razor thin, 49.6% to 48.7% in the Commonwealth of Virginia right now. Let me see if I can pop it open so you can see the places that have voted. Some of the larger areas, Norfolk, Virginia, went blue. You can see Richmond, Virginia, went blue. But take a look at all of these rural counties that surround those big cities. Look at all the red on the map. It's unfortunate when you think about the fact that in our big cities, they are the ones making the decisions for all of this territory. You take a look at this map and it is downright inspiring. That is something that none of us really expected to see tonight. I'm really also going to be watching for Minnesota and New Mexico going forward to see which way these states go. New Hampshire is also tighter than a lot of people imagined that it would be. It's looking really good for President Donald J. Trump in states like New Hampshire right now. So we're going to continue to watch all of this. Michigan, this is a key swing state. This is a big state. So let me give you an idea of what's happening in Michigan. The numbers that have come in from Detroit, from Grand Rapids at this point. So you still have all those rural counties where the votes still need to be included in the overall picture. And so Michigan is a state we know has a very good chance of going to Donald J. Trump. And this is based on voter registration. It's based on the early voting data that we have received. So again, a lot of this blue, it does not make me feel deterred in any way, shape, or form that Donald J. Trump is going to win this election. 178 to 99. California has 54. We'll see how things go. But we could have a decision in the next few hours, gentlemen. And Christina, we can see now that the AP has declared the Buckeye state of Ohio for President Trump. Bernie Moreno, not very distant, leading in the Senate race as well. It looks like in its entirety, and you can help us through this, looks like a net gain of 1 seat thus far in the United States Senate due to West Virginia, Governor Jim Justice, now the senator-elect from neighboring West Virginia with Ohio. That's right. And Ohio, I mean, we just showed you this data not too long ago, the numbers that we're in. Right now, we're looking much better for Bernie Moreno. He sits at the top, 50.2% of the vote. So it's still very tight there. But as we just saw, when you take a look at the presidential map, President Trump has taken Ohio by the AP's projection. Therefore, there's a very good chance that Bernie Moreno will be in that Senate seat. Ohio and Florida, Republicans always need in order to obtain the modern presidency. They've accomplished that tonight, but now relatively seemingly safer red seats as you've seen people move to places that are better governed by Republican governors and Republican constitutional officers. Christina, also, why don't we look at New Hampshire, at some of the numbers there right now with New Hampshire? All right, good idea. New Hampshire also is just a light shade of red. 39% of the votes have been counted, 54.2% going to Kamala Harris, but 44% going to Donald J. Trump. And just to speak to your point, Bobby McNeely, you're right. There's 30 electoral votes that came in for Trump from Florida in this election.
And we also are looking good in Ohio. It looks like the AP has called that. I don't see that being overturned, but 17 electoral votes coming from the state of Ohio. Now, it did go blue, as we were expecting, across Illinois because of the city of Chicago. And in Illinois, you have 19 electoral votes up for grab. Now, if Donald Trump is able to turn Minnesota red, that's an additional 10 electoral college votes. New Mexico, we keep watching it. It's flipping back and forth. If he's able to claim New Mexico, it's not a huge win, but it's 5 electoral votes that would certainly make a difference. To the right in Arizona, we're talking about really good looking number there, 11 electoral votes. It's a border state. I don't see Arizona not going to Donald J. Trump. So the night is young. It's going to be a tight election, no matter how you slice and dice it, just based on the numbers that we have so far and knowing that California carries such a heavy purse. 54 electoral votes in the Golden State. So we're going to keep watching. And I think that Donald J. Trump, at the very least, is going to win the popular vote, which is very exciting. And Christina, to your point, right now, that's what we're looking at, a great graphic of popular vote totals. This is through the last updated returns. President Trump at 30.9 million, Harris at 27.7. Those just got updated, 31.3 now to 28.1. Also, we're going to be looking at so many states coming up. I mean, this is really one of those things where we have 7 swing states that have not been called yet. We also know that Virginia is a state that we'll be looking at, the Commonwealth of Virginia, of course. Even on Kalshi right now, Kalshi is even hot with this whole process. Right. 75% for President Trump and 25% for Harris, just on the betting and trading sides of things. But outside of that, of course, what we see outside of Kalshi is the numbers right now, 178 to 99. But these key swing states, guys, I mean, Virginia becoming almost a swing state before our eyes. Yeah, I know. It's so inspiring, the fact that people are still putting their money where their mouth is, and they're voting. They're putting their money, their trading bet, on Donald J. Trump. So it's not just their vote that counts. It's that actual bet. They're trying to make a monetary profit off of this election. And I don't blame them, because it's now legal thanks to great sites like Kalshi. You can place a wager if you're still interested in doing that. But you take a look at the map. Now we have hard data to back those bets up. And I just wanted to kind of focus in for a moment on the great state of Wyoming that has been called for Donald J. Trump. So we took a look at the Senate map. I want to take you back down to the House. The House is looking good. We know that Harriet Hageman, representative of Wyoming at large, she's going to win that election once again, hands down. She's the one who throttled Liz Cheney, as she well deserved. And she's a fantastic representative, a wonderful, brilliant woman that we were so blessed to have in Congress. You take a look at all the red on this map. I'm feeling very inspired as well that we are going to have a Republican Congress. So things are looking good there. When you take a look at the Senate map, there's a couple Senate states that are big Senate races that we're still watching for you very closely. But we're happy to report Marsha Blackburn has won her re-election in Tennessee. New Mexico, as you just saw, turning red here. So that's really good news for Dominici. We're also looking good in states. Montana is going to be a big one once we start to get these numbers coming in tonight. So we're going to be watching the West Coast now. Those returns starting to trickle in. But when it comes to the presidency and the man who's been pulling up all those down ballot races, currently we sit Donald J. Trump, 178, and Kamala Harris, 99. So no matter what, guys, it's going to be tight, but it is looking rather favorable for our champion. Yeah, it definitely is. Definitely is. He has quite the lead right now. But again, it's those 93 electoral votes out of the 7 swing states, excuse me, including now adding Virginia, the 13. So, yeah, we're watching a lot of it. And it's some great sponsors here at Right Side Broadcasting Network. As we mentioned earlier, Kalshi, I mean, a lot of people trading and betting on that as well right now, as Ultra Right Beer is another sponsor here for Right Side Broadcasting Network. So you see that on the left side of your screen there, Fight Ultra Right Beer Limited Edition Bree, Trump should I go in there for the Fight Michael Beer, Lindell as you see. And you can go to TrumpFightBeer.com
and use the RSBN promo code for 10% off. So that looks pretty cool. It's a limited edition as well. Always cool to see stuff like that here on the network. But let's talk about Tax Network USA. A great organization. Ok. Quý vị ơi, mời quý vị ăn cơm canh chua với Ngọc Hiền nha. Canh chua với lại cá rô phi nha. Quý vị. Với bạc hà với lại cà quý vị. Ồ vậy hả Mạnh Quý? Cảm ơn nha. Cảm ơn cho chị biết. Wow. Kim Ken ghê ha. Công nhận đảng Dân Chủ ghê thì. Đảng Dân Chủ ghê quá. Cái Virginia, cái tình hình kinh tế như vậy mà nó cũng vẫn bỏ phiếu cho đảng Dân Chủ. I don't know, I don't understand. Không hiểu tại sao luôn cái gì. Biết sao không? Ngọc Hiền rất là thích ăn canh. Lúc nào Ngọc Hiền cũng nấu canh đó đó. Canh chua nè. Canh rau, canh cải xanh, canh này canh kia canh nọ. Tại vì mình là người miền Nam á, mình rất là thích ăn canh. Dạ. Dạ chị, tại vì thật sự hồi trưa em ăn có chút xíu à. Cho nên là em livestream liên tục từ sáng giờ cho nên là mấy lần rồi. Thấy cái tô bự vậy thôi, vô tivi nhìn nó bự vậy thôi, nhưng mà ở ngoài nó nhỏ xíu à. Đi Ngọc Hiền thích ăn nước á, canh chua cá rô phi. Mời quý vị ăn cùng với Ngọc Hiền. Biết sao không? Ngọc Hiền đã nói rồi, ngày hôm nay chúng ta sẽ thức nguyên một ngày mà. Nguyên một ngày hôm nay chúng ta sẽ livestream nguyên cả ngày. Đang trong tin của Đại tá Hồng Cao hả? Dạ. Mời cả nhà ăn cơm canh chua cá rô với Ngọc Hiền nha. Canh chua cá rô. Ồ vậy hả Magasami? Wow, vui quá. Trời ơi. Thú hồn thú vía. Trời ơi. Thức trọn đêm nay luôn chị Loan Bùi ơi. Yes, Lương Nhung. Anh Bình ơi, ăn cơm rồi xong rồi mình theo dõi cái kết quả bầu cử anh Bình ơi. Trời ơi chị Tuyết Thủy thức từ 3 giờ sáng. Wow, ghê vậy hả? Em thức từ lúc 7 giờ. Hồi năm 2020 tức tới 2 giờ sáng lận á. Chị không nổi, ngủ quá. Chị không nổi.
Cái bắt đầu á, ngủ có 2 tiếng rồi, 4 giờ dậy, táo hỏa tâm tinh luôn. Táo hỏa tâm tinh. Cái cá rô này á, nó ngon lắm, nấu canh chua rất là ngon, nhưng mà nó hơi có cái gì đó, nó hơi có nhiều xương á. Ngọc Hiền là lúc nào cũng nấu canh chua cá kho tộ á, ngon quá. Nhưng mà Ngọc Hiền nấu canh chua quý vị, nó rất là đơn giản nha, đơn giản dữ lắm, biết sao không? Tại vì cái canh chua của Ngọc Hiền á là Ngọc Hiền bỏ cái thơm dâm á, thơm dâm của Thái Lan á, bỏ. Nhưng mà cá là phải rửa sạch xong rồi chiên trước, chiên trước cho nó không có bị tanh, đúng không? Xong rồi mới chiên xong bắt đầu là mới bỏ vô nấu được. Nhưng mà Ngọc Hiền bỏ cái thơm dâm với lại Ngọc Hiền bỏ nước mắm thôi, vậy thôi, chứ không có nêm cái gì nữa hết. Nhưng mà rất là ngon nha quý vị. Cái tô nhìn nhỏ quá hả, đúng không? Đó, tô này nè. Thật sự á, khi mà mình vô trong cái màn hình á, lúc nào nó cũng thêm 10 pound nha quý vị, thêm 10 pound á. Đó là sự thật. Ok, bây giờ mình trở lại nha. Ô vậy à, bây giờ bên Việt Nam đang ăn sáng, đúng rồi, 8 giờ mấy. Hình như là bên Việt Nam là bây giờ 9 giờ mấy phải không? 9 giờ mấy sáng đó, đúng không? Ok, tiếp tục nha. Trời ơi, theo dõi 13.000, em 13.000 hay quá mà, đúng không? And the October 15th deadline has passed, and you may not be prepared for what is coming. If you owe back taxes, or if your files are still unreturned, perhaps you missed that file for an extension. That's okay. October 15th may be behind us, but the IRS is ramping up enforcement. You could face wage garnishments, frozen bank accounts, or even property seizures if you don't take. Không biết là Fox News trở lại chưa ta? Okay, Fox News. We haven't really talked too much about yet. We're going to look, we'll get Bill to show us on the board what Michigan looks like. 14%, a lot of votes still to come in Michigan. Obviously, this is too close to call, and that is 45 to 42. Let's go to Grady Trimble, who is just outside Detroit, Michigan, and we'll start to get a feel for what's going on in this part of the Blue Wall. Hi, Grady.
Hey, Martha. Yeah, so we're expecting an update from Michigan's top elections official very shortly. But what we know from her updates throughout the day so far is that turnout on Election Day has been very strong here in the Wolverine state. And when combined with early voting, it's quite possible that it sets a new record, the previous record set in the last presidential election in 2020. And like most of the battleground states, this is going to be a story of rural turnout versus urban turnout. But there's an interesting storyline playing out in the Detroit suburbs, particularly in the Dearborn area, in the Arab American community. The Trump campaign has really been targeting that community, trying to get them to either vote for former President Trump, but they don't actually need that. In some cases, we've talked to Arab Americans who are casting their ballots for Green Party candidate Jill Stein, somebody you probably haven't heard mention much, but who could be a spoiler candidate. We also know that many Arab Americans are going to sit out this election entirely, which could tip the scales in favor of former President Trump. We're also watching the Senate race here. Mike Rogers, the Republican candidate, spoke to the crowd. He says it's going to be a nail-biter and probably a very late night. Brett, Martha, back to you. Okay, great. Brady, thank you very much. You know, there's some Democrats saying North Carolina is on the edge. I don't think they're fully agreeing with Sean. And they still may make T-shirts. But I'm not only saying North Carolina, I am saying North Carolina and Georgia will go Donald Trump tonight. And I am as confident in that prediction as any I've ever made. Wow. Okay. Bill Hemmer tracking that. Are we backing that up on the wall? You know, I tell you what, just Sean, if in the end you're right about that here in North Carolina, I showed you this county last hour, right? This is Anson County, up to 47% African American population. You know, sometimes in these elections, you see an outcome, you're like, it hasn't happened in 100 years. Something just happened for the first time since 1876 in North Carolina, and a Republican won this county for the second time since the 1870s. So I just like something to like stick in the back of your head and think about, well, that was a data point along the way. You guys mentioned the blue wall. Let's go ahead. We're moving toward the central time zone. We're talking about Wisconsin, Michigan, and Pennsylvania. I can show you a lot of stuff right now, okay? But this is anecdotal stuff. It's just the data points that I'm seeing on the map, okay? When you go to Wisconsin, all right, you have to look at Dane County, the University of Wisconsin. In the midterms, they had more than 85% voter turnout in one county, okay? You're going to get a ton of Democratic votes out of here, okay? You're just about halfway into it right now, and you see the margins. But I was poking through this and looking at Milwaukee. Now, there's a lot of votes out there, okay? You only got 25% coming in right now. Kamala Harris has almost 66%. So this is where Joe Biden finished. Same county, same city 4 years ago. He was almost at 70%. Right now, she is underperforming in Milwaukee. So you have to ask yourself, you know, that little... Wow. Wow. Ôi trời ơi, mấy cái tiểu bang chiến địa ghê quá quý vị ơi. Mấy tiểu bang chiến địa kinh khủng quá. Cho nên chúng ta vẫn cầu nguyện nha quý vị. Chúng ta vẫn cầu nguyện. Chưa có ngã ngũ gì hết. Theo như dự đoán bác Trump thắng không chị Ngọc Hiền? Sao hồi hộp quá. Quá hồi hộp luôn. Hồi hộp dữ lắm. Rất là hồi hộp. Bây giờ ở bên California mới có 6 giờ 49 phút à. Tới 8 giờ mới xong lận. Nhưng mà giờ miền Đông thì là 9 giờ 49 phút. Wow, sao mà quảng cáo dài quá vậy? Sao có những cái đài RSBN nó quảng cáo quá trời. Quảng cáo nhiều quá. Để sợ có Elon Musk. May là có Elon Musk đó quý vị. Không thôi. Bó tay thiệt.
Ô, Ngọc Hiền ăn rồi. Long Phạm Ngọc Hiền ăn rồi. Ngọc Hiền ăn nhanh lắm. Ăn rồi nè, ăn hết rồi nè, ăn hết cơm rồi. Cơm ít thôi quý vị, một chút thôi, nhưng mà canh nhiều, tại Ngọc Hiền thích ăn rau, ăn canh. Phút cuối có ông Joe Rogan nữa. Đúng rồi. Thôi không ăn nhiêu đó thôi à. Trời ơi, một ngày ăn có chút xíu vậy thôi á mà còn tròn như vậy. Ăn nhiều chết luôn á. Thôi không. Tổng thống Trump hiện tại có 195 cái cử tri đoàn rồi quý vị. Ok. Nhưng mà bà Kamala Harris thì đang dậm chân tại chỗ. Đang dậm chân tại chỗ. Wow. Thật là bất ngờ ha. Thật là bất ngờ Tổng thống Trump lại thắng ở Minnesota. Wow, chưa từng thấy. Wow. Trump 188 rồi hả? Hùng Nguyễn coi cái đài gì vậy? Hùng Nguyễn coi đài gì vậy Hùng Nguyễn? No. Fox News Trump 195 rồi. Fox News á. Trump đã 195 electoral vote rồi. Cử tri đoàn rồi. Bà Kamala Harris chỉ có 117 thôi. Trời ơi, Wisconsin đó quý vị. Ây da. Nhưng mà tùy, biết sao không? Tùy cái quận hạt. Ví dụ có quận hạt đó Trump lên tới 50 mấy %, bả có 42%. Cái quận hạt đó tùy, tại vì nó đang tính từng quận hạt. Có giống như ngày sáng ở tại Bibb County đó, cái quận hạt Bibb đó nó bị bị hư, cho nên người ta phải gia hạn 2 tiếng nữa. Cho nên có những cái quận hạt mà nó chưa có vô, thành ra là nó chưa có hết, nó chưa có đầy đủ hết tất cả những cái phiếu. Bây giờ họ mới vô từng mỗi quận hạt vậy đó nha. Cho nên chúng ta tiếp tục cầu nguyện quý vị. Không sợ không gì hết, không sợ gì hết. Ngọc Hiền tin tưởng nơi sự sắp đặt của Thiên Chúa quý vị. Và bởi vì Tổng thống Trump đã làm việc rất là cực lực luôn đó. Bao nhiêu ngày qua, ngày đêm hôm qua, tới 2 giờ mấy sáng vẫn còn đứng ở trên sân khấu nhảy YMCA quý vị thấy không? Cho nên chúng ta cầu nguyện Chúa. Và Tổng thống Trump là người có đạo tin Chúa, tin mãnh liệt. Với cái niềm tin tôn giáo mãnh liệt như vậy, Ngọc Hiền nghĩ rằng Thiên Chúa sẽ không bao giờ mà không trả công đâu, đúng không quý vị? Còn đây bà kẹp ha
người ta có những em thiếu niên tới, chị nói là Jesus love you, God love you, vậy thôi. Bà nói hai người này đã tới một cái nơi rally sai rồi. Trời đất ơi, quý vị thấy không? Cho nên Chúa thấy hết, ở trên trời đứng tối cao, Chúa thấy hết, nhìn thấy ai làm cái gì. Những con người vô thần, vô đạo đức giống như cái con mụ Kamala Harris này, bà kẹp ha há này, thì Chúa nhìn thấy, trời ơi, nhìn xuống thấy một người rất là đạo đức, rất là đàng hoàng, làm việc vì đất nước, vì dân tộc, vì cái tự do, vì cái nền kinh tế, vì cái an toàn của đất nước này, bảo vệ, bỏ ra cái tính mạng của mình để bảo vệ cái đất nước này. Cho nên Chúa ông nhìn thấy một người ngoan như vậy, một người tốt như vậy, một người sống có đạo đức như vậy. Còn một người thì vô thần, không tin Chúa, không tin gì hết, nhưng mà lại hỗ trợ, yểm trợ, lại ủng hộ Sa-tăng, ủng hộ cho giết người hàng loạt, những cái bào thai như vậy. Thì Chúa trên trời không thấy hết quý vị. Và Ngọc Hiền tin điều đó, Ngọc Hiền rất là tin tưởng cái điều đó quý vị. Nghe hình như tối hôm qua hay sao á, là Ngọc Hiền có coi kia chứ. Ngọc Hiền có coi cái kênh VNN gì của ảnh á, là nói là nó bị đánh gậy nữa rồi, chứ không phải là mất, không biết, nhưng mà bị đánh gậy tiếp rồi. Cái gì, sao cái đài này nó quảng cáo hoài vậy ta? Quảng cáo miết à? Yes, North Carolina Trump thắng rồi. Mà không biết là ông thống đốc ở tại North Carolina có thắng hay không. North Carolina election result. Trump thắng. Rick Scott, thượng nghị sĩ Rick Scott thắng. Mà không biết là governor ấy, governor lại là đảng Dân Chủ quý vị ơi. Ôi trời ơi, đảng Dân Chủ, governor là đảng Dân Chủ. Trời ơi, uổng quá. Ngọc Hiền rất là thích ông Mark Robinson luôn á. Yeah. Georgia đó là hiện giờ report là 80% rồi. Đây Ngọc Hiền cho quý vị coi nè. Georgia report 80%, Tổng thống Trump 52.2%. Cái này là là Michigan đó, là mới report có 16% mà. Nhưng mà bà Kamala là 51.3, I don't think so. North Carolina thì đảng Cộng hòa, Tổng thống Trump report đã 66% rồi, Tổng thống Trump là 51.9. Pennsylvania, tại sao Pennsylvania cũng bà Kamala Harris? Trời ơi. Wisconsin thì hiện tại Trump đang dẫn đầu ở Wisconsin. I don't know. Ridiculous. Không thể nào tin tưởng được quý vị ơi. Cái gì á, Ngọc Hiền không tin nổi rồi. Ây da. Cái này của Google.
Quý vị thấy không, mắc cười không? Quý vị, Ngọc Hiền cho quý vị coi nè, màu đỏ không à, toàn là cái này là House, có nghĩa là Hạ viện đó, toàn là màu đỏ không. Mà tại sao cái ông thống đốc lại thắng? I don't know, I don't understand. Còn Thượng viện á, đây ôi trời ơi, có nhiều cái không hiểu nổi quý vị, không hiểu nổi. Tự nhiên màu đỏ không, nguyên một rừng vậy á, tự nhiên nó màu xanh nó có 1-2 cái thành phố thôi mà tự nhiên nó lại thắng, không hiểu sao, mắc cười dễ sợ. Utah, Trump project to win. Oh really? Ôi wow. Wisconsin Trump lên rồi, 51.6% quý vị ơi, vui quá, vui ơi là vui. 50% rồi, 50% in rồi, vui quá. Công nhận cái tiểu bang Massachusetts, Connecticut, Maine, Colorado, New York, Delaware, Illinois, Rhode Island, New Jersey, Vermont, New Hampshire, những cái tiểu bang đó vậy mà tự nhiên cái toàn là màu xanh không. I don't understand, không hiểu tại sao luôn quý vị, không hiểu tại sao luôn. Yeah. Untamed. Fox News can project that former President Trump will win Texas. That locks 40 more electoral votes into his column. Former president also has a lead in Iowa. There's no call at the top of the hour here. Remember that Iowa poll had people scrambling there at the Des Moines Register saying it was Harris lead by 3. Yeah, the same day Emerson had him up by 10, but that got a lot of people's attention because Ann Seltzer is such a well-known and usually correct pollster. So we'll see how Iowa plays out tonight. In Nebraska, the Fox News Decision Desk can project that Trump will win the statewide vote. Nebraska gives 2 electoral votes to the winner of the state and 1 vote to the presidential winner in each of their districts. So Trump will also win Nebraska's 1st and 3rd districts, the more suburban 2nd district, Omaha, which is the blue dot that we have talked so much about. That is too early to call, but Harris has a lead there. What? And you know what? Tổng thống Trump mới vừa thắng Iowa quý vị. Nó Ngọc Huyền lạnh cho nên khoác cái áo này vô cho nó ấm chút. Tại vì bây giờ trời lạnh rồi. Cho nên là bây giờ phải mặc áo khoác. Bây giờ ở đây Texas
Yes. I thought you were affected by the polls. Jesus. Bây giờ ở tiểu bang Texas, chỗ Ngọc Hiền là bao nhiêu độ quý vị? Bây giờ chỗ Ngọc Hiền 58 độ. Wow, 58 độ. New York 64 độ. Trời ơi, chỗ Ngọc Hiền lạnh hơn ở New York luôn nha. San Jose 59 độ. Wow. Westminster 62 độ. Thôi bây giờ chỗ Ngọc Hiền lạnh hơn ở Westminster nữa. Westminster 62 độ, chỗ Ngọc Hiền có 58 độ, cho nên Ngọc Hiền mặc cái áo này vô cho nó ấm. Lạnh quá chịu không nổi. Ngồi đây tại vì mình sẽ ngồi đây từ đến sáng luôn mà. Mình sẽ ngồi đến sáng luôn mà mặc có một cái áo sao chịu nổi, đúng không? Nói là thức sáng thức trọn đêm nay để vì bầu cử của nước Mỹ, vì cái tương lai của thế hệ con cháu của mình quý vị. Cho nên tối nay thức trọn đêm nay luôn. Cho nên mong quý vị cùng đồng hành với Ngọc Hiền nha. Quý vị cùng đồng hành với Ngọc Hiền nha. Vui buồn đều sẽ chúng ta cùng chia sẻ với nhau nha quý vị. Đúng không? Florida 82 độ. Trời ơi. Vậy nha. Harris có 81 hả? 200 lẻ. Oh wow. That is ridiculous. Wow. Get a diamond. Fox News can project that former President Trump will win Texas. That locks 40 more electoral votes into his column. The president also has a lead in Iowa. There's no call at the top of the hour here. Remember that Iowa poll had people scrambling there at the Des Moines Register saying it was Harris lead by 3. Same day, Emerson Ham up by 10. That got a lot of people's attention because Ann Seltzer is such a well-known and usually correct pollster. So we'll see how Iowa plays out tonight. In Nebraska, the Fox News Decision Desk can project that Trump will win the statewide vote. Nebraska gives 2 electoral votes to the winner of the state and 1 vote to the presidential winner in each of their districts. So Trump will also win Nebraska's 1st and 3rd districts, the more suburban 2nd district, Omaha, which is the blue dot that we have talked so much about. That is too early to call, but Harris has a lead there. Pattern you saw back there in that rural county in North Carolina, is it repeating itself? And some folks had called Carolina already. We've got about 70% of the vote in, and we've got Trump up, 4 points. 4 points. Yeah, right? Almost 5. 185,000 raw votes. And I don't know what's going on here. Why don't we just poke around some of the bigger counties, okay? This is Wake, this is Raleigh. You got to look there. 3/4 of the vote in. She's got a firm lead down here in Mecklenburg and Charlotte. A firm lead yet again, but there's 80% of the estimated votes still yet to be tallied. So maybe that's the reason why we cannot call it. This is a flipper down here. This is New Hanover. You find Wilmington along the Atlantic shore. You've only got 5% of the vote in down there. This is one of those areas of the country that's turning more blue. You got a lot of transplants from the Northeast moving down into Wilmington. You also got a lot of folks from the Northeast going into places like Brunswick County. Brunswick County is deep in the red. Donald Trump's going to win here tonight by 66% upwards of the vote down there. And a lot of folks from New Jersey and New York and Pennsylvania, they're moving down to places like Brunswick County because they love the weather. They love the beaches, and it's not as expensive as Florida, and they've seen an awful lot of growth in this part of the state. So here's where we are. Too soon to call, but Donald Trump right now up by almost 5 points in Carolina. Go for it, Martha. Let's take a look at Pennsylvania, which is tightening up considerably, and in the presidential race and in the Senate race. Show us what's going on there. You're exactly right about that. Okay, so there's about half of the vote being counted. You remember that chart I showed you a moment ago? The chart I showed you a moment ago, they count the mail-in vote first in Pennsylvania.
It tends to be more Democratic. As we saw in 2020, we're seeing that again in 2024. All right, you got about a 1.4 margin there. Raw votes just shy of 50,000. So let's go for a spin, shall we? Philadelphia, let's start there. It is number one. Come on, let's go here. All right, here we go. This is the kind of margin you expect to get in Philadelphia. You got 8 or 9 out of 10 voters are Democratic, right? So Joe Biden was well over 80%. It's interesting, right? So she's just a tick below that right now. Does Philadelphia vote the way that Milwaukee votes, right? We saw that difference in Milwaukee a short time ago. Is Philadelphia going to vote differently than Wayne County and Detroit? You know, we're waiting to get that in as well. These are the collar counties. They're heavily blue. I would expect them to change somewhat, but we'll see as we go through the night. Just to check the bellwether here. This is Northampton. That's about as close as you get, guys. Difference of 300 votes, 303. Biden barely won it by 1,200 just 4 years ago. So that's where we are at the moment. What about Pittsburgh? Back on over to you, Allegheny County. Let's see where we are. A lot of the vote came in from Pittsburgh early on. 71, yeah. Okay, yeah. So you're 71 coming. That's right. And she's at 61%. You know, I mean, you guys watched it, right? I mean, how many rallies did Trump have there? How many times did Kamala Harris go to the west side of Pennsylvania? This is a place I want to check out. I haven't done it yet. Let's find out. Ok, để trở lại quý vị. Trời, vui quá. 205 rồi. Tổng thống Trump 205 cử tri đoàn rồi. Nhưng bà ta vẫn còn dậm chân tại chỗ 117. 117. True Social cũng mới vừa update là Trump thắng tiểu bang North Carolina, một trong những cái tiểu bang chiến địa. Vui quá là vui. Trump là US Popular Vote Count, có nghĩa là Trump hiện tại là Trump đang được dẫn đầu những cái phiếu mà nổi danh, nổi tiếng quý vị, là 28.54 triệu. Còn Harris đó mới được có 24.28 triệu thôi. Đó. Đó. Nè, tổng thống Trump ông mới vừa ấy hình. Ngọc Hiền chia sẻ cho quý vị những cái hình tổng thống Trump nha. Ngày hôm nay ông đi vote đó, ông đi bỏ phiếu quý vị. Ông mới vừa bỏ lên trên mạng xã hội. Ồ, sao trong đây không thấy ta? Trong điện thoại Ngọc Hiền thì thấy, mà trong đây thì không thấy. Đây nè, Tổng thống Trump gửi lời nhắn nhủ đến cho người dân ở tại Hoa Kỳ nè quý vị. Dễ thương quá. Republicans, we're doing really well. Stay online, don't get offline, and vote. Make sure you get through and vote. We're going to have a big victory tonight. Our Republicans, we're doing really well. If you're in line, stay in line. Don't let them take you off that line. Vote. Stay in the line. They can't do anything about it. And vote. We're going to win it big. Thank you. Immediately hang up the phone and run out and vote. Like immediately. Just bring the transistor radio or boombox with you while you go to vote, and you can listen to the show. Give Sean his worst radio ratings of off the phone. We'll talk very nicely, and nobody should be listening. Everybody has to run down and vote because, you know, you have a little time left, and it would be great because this is really an important election. These people are
destroying our country. They're destroying our country. And so I would say get off the radio. We will not be insulted. He will have the lowest ratings he's ever had. You'll have a show with absolutely nobody. This big monster radio show will have absolutely nobody listening. And I'd be very happy with that. Tổng thống Trump dễ thương quá quý vị ơi, quá trời dễ thương luôn. Lo quá chừng lo luôn quý vị ơi. Ây da, lo quá, không biết sao luôn á. Cầu xin Chúa. Wisconsin, Pennsylvania, Arizona. Yes. Chỉ cần 3 cái đó thôi. Chứ Ngọc Hiền nghĩ Michigan màu xanh dữ lắm. Michigan cái đó nó màu xanh dữ lắm quý vị. Hồi giờ Ngọc Hiền hồi kỳ rồi đi qua bên Canada đó, thì bay từ Texas qua bên Michigan ở thành phố Detroit á, ôi ôi màu xanh dữ lắm quý vị. Nó rất là dân chủ nặng lắm. Dân chủ bên đó nó ghê lắm, nó nhiều dữ lắm quý vị. I don't know. Cho nên Michigan Ngọc Hiền không có hy vọng lắm, nhưng Ngọc Hiền hy vọng Wisconsin với lại Pennsylvania. Yeah, hy vọng 2 tiểu bang đó. Với lại Arizona. Yeah, thiệt á. Oh my God. Ở đây hồi nãy Ngọc Hiền nói là Ngọc Hiền chia sẻ cho quý vị cái những cái hình của Tổng thống Trump á, ở trong cái phone. Hồi nãy trong những cái thông điệp Tổng thống Trump gửi cho người dân, Tổng thống Trump nói rằng là đó, Tổng thống Trump nói là quý vị cứ đứng xếp hàng, đừng có để họ đuổi quý vị ra. Có nghĩa là cứ đứng xếp hàng ở đó, vẫn đứng xếp hàng để chờ đến lượt mình để được bầu. Chứ có nhiều, tại vì FBI quý vị, federal đó, liên bang đó, là nó hay gửi người tới, nó nói bây giờ hết giờ rồi, bây giờ hết giờ, phòng phiếu phải đóng cửa. Nói no, tôi get in line, tôi xếp hàng từ hồi nãy giờ, từ chiều tới giờ, đông quá, tôi xếp hàng trước khi cái giờ mà tại vì có nhiều người ta mắc bận á, người ta đi làm á, người ta bận dữ lắm, giống như bác sĩ, nha sĩ, kỹ sư, hay là những người mà làm việc mà cần, giống như là làm việc nhiều á, hay là làm nhà hàng, làm nail, làm cắt tóc, hay là những người mà construction worker nhiều lắm quý vị, hay là những người mà họ làm việc họ phải có mặt ở đó đó, thì họ không có thời gian. Y tá, bác sĩ, nha sĩ, đủ thứ, dược sĩ, cho nên là họ không có đủ thời gian. Tại vì Ngọc Hiền nhớ hồi đó Ngọc Hiền chạy không không có thời gian, đi đâu cũng vậy, đi đâu cũng cuối giờ phải đi làm xong ra rồi mới có thời gian để đứng xếp hàng. Nó lâu dữ lắm, cho nên là không có thời gian quý vị nha. Cho nên Tổng thống Trump mới nói là quý vị cứ xếp hàng đó, ai đuổi quý vị thì quý vị cũng nói rằng là tôi đứng xếp hàng ở đây, tôi cần phải đứng đó để mà tôi cần phải bầu cử trong ngày hôm nay. Tổng thống Trump gửi đến cho những người cử tri mà đảng Cộng Hòa là như vậy đó. Ủa bây giờ cái hình đó nó đi đâu mất biệt rồi. Hồi nãy quá trời hình luôn. Hình Tổng thống Trump ông chụp ông post lên á.
Mới đây theo như tờ Gateway Pundit quý vị, thì cái khu vực mà bỏ phiếu đó ở tại tiểu bang Pennsylvania có một cái khu vực đó là họ phải dời đi bởi vì storm, bão tới chỗ đó cho nên là kéo tới, cho nên là họ phải dời đi. Ôi trời đất. Wow. A voting site in Central County, Pennsylvania was evacuated after a group of unidentified disruptors storm. Không phải là bão nhưng mà có một nhóm. Trời ơi. Ở tại quận hạt Center là cái phòng phiếu đó là phải đóng cửa bởi vì có nguyên một nhóm disruptor, có nghĩa là nguyên một nhóm phá hoại quý vị. Tự nhiên là nó kéo đến. Trời đất ơi. The identities of those involved as well as their affiliations or motivations remain undisclosed. Là coi như là những người mà nguyên một cái đám mà nó đột nhập tới cái phòng phiếu, cái khu vực mà bỏ phiếu đó quý vị, ở tại Central County đó quý vị, thì chưa biết và có ai là đồng bọn cùng với họ. Bây giờ vẫn chưa biết danh tánh tụi nó. Authorities have not yet confirmed. Các nhà chức trách chưa có khẳng định là nguyên một cái đám phá hoại này có liên quan đến ban vận động tranh cử nào. Ôi trời đất ơi. Trong khi đó thì ở tại Pelham City, ở tại miền trung của Pennsylvania, quận hạt Center, thì thường là họ bỏ phiếu cho đảng Dân Chủ. Hầu như là họ bỏ phiếu cho đảng Dân Chủ và trong cái cuộc bầu cử của bầu cử tổng thống quý vị. Vào năm 2020, Joe Biden thắng 51.4%. Lúc đó Tổng thống Trump 46.7%. Local officials have yet to say what steps. Các quan chức địa phương chưa có nói là họ sẽ làm gì kế tiếp. They will take to ensure anyone voted from the election office will be able to cast their vote if the description continues after 8 p.m. Trời ơi, có nguyên một cái nhóm phá hoại nó tới đó, nó phá cái phòng phiếu, nó không có cho người ta bầu vào lúc 8 giờ quý vị. Thấy không? Đảng Cộng sản Dân Chủ quý vị. Đó. Nó mướn, nó cho tiền những cái đám mà phá hoại đó tới để phá hoại. Đó, vậy sáng giờ Ngọc Huyền cho quý vị biết coi biết bao nhiêu là tin tức của Đảng Cộng sản Dân Chủ, nó làm đủ thứ trò hết. Nó là như vậy đó. Thiệt tình. Năm thắng North Carolina rồi, năm tích trước. Same thing happened. You think it all contributed to? No, I do. Yeah, I agree with you. What do you got, Bill? Got something? I just punching up through Iowa. You know, everybody was talking about the poll, right? Yeah. The Des Moines Register, mention, you know, I mean, another chip, right? A poll that will not be named. Yes, right. That's correct. Until we get a little of the backsheesh, right? 40%, and you got a 7-point lead for Trump. Okay, so I don't know what they were seeing in the poll. I mean, they're obviously seeing something out there in Iowa, but this is Trump pulling away. Let me as you bounce around. Yeah, all good. This is Ohio, guys. Okay, 8 points in 2016, 8 points in 2020. 80% of the estimated vote is in. He's up more than 12 points in the Buckeye State. Dana, even if we don't. We're not there yet. We're not. Ông xứ ngôn viên này ông mới cho biết là năm 2020 đó là Ohio tổng thống Trump thắng chỉ có gắt có 8 điểm thôi, nhưng năm nay, nhưng 4 năm sau tổng thống Trump gắt tới 12 điểm. Lý do tại sao Ohio như vậy? Quý vị còn nhớ khi mà tổng thống Trump ổng debate với lại bà kẹp ha há, quý vị còn nhớ không? Là tổng thống Trump đã lên án rất là mạnh mẽ cái đám mà di dân lậu từ
người cái gì đó châu Phi đó, người gì đó quý vị, nó ăn chó ăn mèo gì đó quý vị nhớ không? Quý vị còn nhớ khúc đó không? Ông bảo vệ cho chó mèo tại vì nó ăn con mèo, ăn sống con mèo, quý vị còn nhớ không? Đó, cho nên bây giờ tại sao mà tiểu bang Ohio họ ủng hộ tổng thống Trump mạnh mẽ như vậy đó, make cats and dogs great again. Đó, cho nên là kỳ 4 năm sau Ohio tổng thống Trump thắng lớn luôn. Quý vị thấy toàn là màu đỏ hết, chỉ có một hai chỗ là màu xanh thôi. Đó. Somalia, đúng rồi, HB, thank you. Đó. Ở Springfield, Ohio đó. Nhưng ngược lại ở Colorado, quý vị nhớ không? Colorado, cái băng đảng tội phạm trên the Paraguay, nó đã đột nhập vô trong những cái khu chung cư nhà ở của người ta. Nó lấy súng, cầm súng dài, súng lục, súng đủ thứ súng hết, để mà nó cướp, nó đuổi người dân ra. Vậy mà Colorado vẫn là màu xanh. I don't understand. Không hiểu tại sao quý vị. Không hiểu tại sao cái tiểu bang Colorado, không hiểu tại sao nó thổ tả đến nỗi như vậy. Quá thổ tả, dễ sợ. Quá trời quá đất thổ tả. Người Somalia, Haiti gì đó không biết. Nói chung là những người ở đó đó. We're not calling these states. We're going to wait and see how this raw vote total goes. But you'd rather be him. The path is getting clearer for him right now. To Sean's point, even that he's here at this moment, from January 7th, 2021 until now, is probably the biggest political phoenix from the ashes that we have ever seen in the history of politics. In the days after January 6th, I remember sitting, I think, with you, Brett, and I said, this guy, Trump, he's radioactive. Republicans have turned against him. They want rid of him. They want him. He's an obstacle. He's a problem. And I thought, no, I didn't think a political comeback by him was possible. I would say, and yet here we are. He's the toughest son of a gun I've ever seen. Ever. I mean, all he's had thrown at him. I mean, I'd be in an insane asylum. there's an interesting rhetorical trick you can always play with these things. When Sean says, think of all the things that they have done to him. And in spite of that, he puts together this probably. Quý vị, Tổng thống Trump mới vừa thông báo là tiểu bang California còn 1 tiếng nữa phòng phiếu mới đóng cửa. Tại vì bây giờ mới có 7 giờ 28 phút. Hồi nãy ông tweet lúc 27 phút trước rồi. Nếu mà quý vị đứng xếp hàng mà bị những người mà cảnh sát hay là có những cái đám, tại vì FBI đó thì nó gửi rất là nhiều. Nó gửi FBI tới những cái tiểu bang giống như là Texas hay là toàn cả nước Mỹ để mà nó làm sao để mà nó khích ớp người ta, nó không cho người ta bầu phiếu thì they must let you vote, có nghĩa là họ phải để cho quý vị bầu cử, không thể nào để cho FBI họ cắt cái đường dây quý vị, họ không cho quý vị vô. Đó, cho nên Tổng thống Donald Trump ổng tweet hồi nãy nè. Nevada cũng vậy. Nevada bằng giờ của California. Đó. Montana cũng vậy. Ây da. Không biết sao luôn quý vị ơi. Arizona church rules posts in blue Apache County will stay open until 9 p.m. due to printer failures. Same thing Republicans were denied. Trời rồi, tiểu bang Arizona lại ẹo nữa rồi quý vị. Một cái quận hạt Apache, Blue Apache, bởi vì cái máy in ra bị hư, cho nên tiểu bang Arizona mở cửa cho đến 9 giờ tối. Mà bây giờ bên đó là mới 7 giờ rưỡi à. Thì bây giờ mở cửa thêm 1 tiếng rưỡi nữa.
Đó. Cái này nó xảy ra vào năm 2020. Máy in hư, hết mực, tắt điện, rồi sai, đủ thứ chuyện hết. Đó. Đây nè, theo như tờ Gateway Pundit họ mới nói nè. Hiện tại là Trump đã thắng Montana, Utah, Missouri, Texas, Ohio. Utah nữa. Ok, Ngọc Hiền phải viết vô đây. Ohio, Louisiana, Nebraska, North Dakota, South Dakota, Texas, Wyoming, Alabama, Arkansas, Florida, Indiana, Kentucky, Mississippi, Oklahoma, South Carolina, Tennessee, West Virginia. Ok, Trump thắng bao nhiêu đó rồi đó. vui quá quý vị ơi. Trời ơi, cái tiểu bang Arizona với lại Georgia, mấy cái tiểu bang này lúc nào cũng có chuyện, không hiểu tại sao luôn. Cho nên 4 năm trước Ngọc Hiền thức trắng đêm với lại Pennsylvania nữa, thức sáng đêm với lại mấy cái tiểu bang này luôn quý vị. Thiệt chán thiệt luôn. California dân chủ, cà ri nị làm bá chủ ở đó. Georgia là màu đỏ. Ok, có mùi rồi á. Mọi người vẫn niềm tin vào Chúa, cầu nguyện và đừng hoang mang. Tim anh đập, mình thở không đều. Me too, same here. Ơi, cầu nguyện quý vị ơi. Rồi, cầu nguyện xem hiêu quý vị ơi. Tưởng tượng đi, mình ngồi từ hồi nãy giờ là 4 tiếng rưỡi rồi đó. Tại vì Ngọc Hiền live là Ngọc Hiền live là Ngọc Hiền nhớ là live lúc đó 4 giờ rưỡi chiều Texas, mà bây giờ là 9 giờ rưỡi rồi. Ngọc Hiền đã live 5 tiếng rồi đó quý vị. 5 tiếng rồi đó. Tại vì cái hồi lúc ngày Ngọc Hiền ngồi trên xe đó, đúng không? Ngồi trên xe cái live đó, rồi xong cái Ngọc Hiền mới là tắt từ cái phone chuyển qua cái laptop live từ đó. Bây giờ là 2 tiếng. Cái này là 2 tiếng 47 phút, hồi nãy là cũng 2 tiếng mấy. Dễ sợ quý vị ơi. Thức trọn đêm nay, thức trắng đêm nay, bởi vì bầu cử quan trọng suốt cả cuộc đời của chúng ta quý vị. Dễ sợ thiệt. Quá trừng quá đất luôn. Quá trời quá đất thiệt tình. Quá trời thiệt. Mai tổng thống Trump thắng ăn bù. Đâu cần ăn đâu. Chó hồ quán hay là chó hồ mèo gì đó, hồ chó mèo, đâu cần ăn đâu. Tổng thống Trump mà thắng là trời ơi, ăn chay luôn, ăn chay trường luôn cho nó ốm, đúng không? Ăn chay trường luôn. Cái gì đó, ai đây hồi nãy ai đây nói Ngọc Hiền đây, Angel Lê ạ. Angel Lê nói chứ tổng thống Trump mà thắng là Angel ăn chay 1 tháng luôn. Đúng không quý vị? Gì? Đại tá Hùng Cao thua hả? What? Are you sure? What? Cái gì vậy? Thiệt luôn hả?
gì vậy? Thiệt không? Ông đã như vậy mà thua hả? What? Team Ken đang dẫn đầu. Thôi. 69% report. Chứ chưa có thua. No. Ây da. Oh my god. 1 triệu. Ông Tim Ken 1.685.000. Đại tá Hùng Cao 1.561.000. Ôi da. Cannot believe it. Cannot believe it. What? What? Cái gì kỳ vậy? Hùng Cao thua rồi hả? Ồ. West Virginia đã flip thành công. Thiệt luôn hả? Oh my god. Người dân thích đại tá Hùng Cao như vậy. Mà đại tá Hùng Cao. Oh man. That's so sad. Buồn quá vậy trời. Oh no. Tại sao mà dân ở tại tiểu bang Virginia sao họ làm sao quý vị ơi? Họ làm sao á? Họ không nhìn nhận ra vấn đề sao? Họ không thấy cái đảng Cộng sản Dân Chủ nó thổ tả như vậy. I cannot believe it. Hiện tại đó quý vị, ở tiểu bang Pennsylvania với lại Wisconsin, Tổng thống Donald Trump đã lên 51% rồi. Pennsylvania Tổng thống Trump 51%, còn Wisconsin Tổng thống Trump đã lên 50% rồi quý vị. Đó, cho nên hiện tại đó là khả quan ở Wisconsin với lại Pennsylvania. VA is a very conservative state and always blue. Chán thiệt. Bè lũ con tí chuột nó đang ban lệnh đánh phá. HC là gì? Trong khi đó Ngọc Hiền và Huy Đức không nói lại nó để nó tự phá là sao Chim Én? Chim Én nói gì là Ngọc Hiền không hiểu? Là sao? Ngọc Hiền với Huy Đức không nói lại là sao? Để nó tự do phá là sao? Chim Én nói gì vậy? Chim Én có thể nói rõ ràng hơn. Ngọc Hiền không hiểu bè lũ con tí chuột. Con tí chuột là con tí chuột nào? Con tí chuột là ai? Ồ, nói con bé tí hả? Sao biết Ngọc Hiền không nói lại?
Sao biết Ngọc Hiền không nói? Sao biết anh Huy Đức không nói? Tào lao. Tại sao biết Ngọc Hiền không nói? Tại vì chim én channel không có coi YouTube của Ngọc Hiền, không coi cho nên không biết gì hết. Không coi, không theo dõi nên không biết. Tại sao biết là Ngọc Hiền không nói? Tại sao biết là Ngọc Hiền không lên tiếng? Đúng không? Jeez. Nói sao không hiểu luôn. Real quick, Bill, can we dip into Virginia, the Commonwealth? Yeah. Say it again, Brett. Sorry about that. Oh, sorry. That's okay. Go ahead. Do what you're going to do. We'll get to Virginia. Okay, gotcha. Eventually. I'll give you a little run up the Atlantic coast here, okay? This is Georgia. Too soon to call. You ask yourself, why can't you call it? There's still some vote out there. The question is, where is the vote and what's going to come in? Trump's up 3.2 points statewide. So you come in here to the greater Atlanta area, and this is Fulton. Our Fox Insights tell us, okay, this is different. It's just changed from a moment ago, all right? At this point in the night, with 82% of the vote reporting, in Fulton County, the largest of 159, Trump's up 0.6 points from where he was 4 years ago. All right, I'll clear that. Let's come back out statewide. This is Cobb County. We talked about that earlier. Okay, at this point in the night, our Fox Insights tell us that Harris is up 1.3 points better than where Biden was at this point from 4 years ago. We'll clear that. We'll also go to Douglas 2 here, okay? At this point, this is all greater Atlanta, a lot of population throughout the area. At this point, 90% reporting here in Douglas County, Harris is doing 2.9 points better than what Biden did 4 years ago. So there's still a vote out there, too. And I mentioned Chatham County about 2 hours ago. That's Savannah. They counted slow 4 years ago. They're counting slow yet again. But you get a lot of Democratic votes out of Chatham down here on the Atlantic coast. A lot of folks live there, too, 5 out of 159. So we'll see how that shakes out. Okay, let's run up the coast here and let you know what we're seeing here in North Carolina. Then I'll hit Virginia. Then I'll hit Pennsylvania. All right. Trump up 2.5 in North Carolina. Why can't we call it? I was looking at Mecklenburg County with Charlotte. Okay, so they've had a lot of votes come in since the last time I checked. There was a lot of outstanding votes. You have to ask yourself, where are the votes, right? If they're in the most populated places, you can't make a call. But now you're getting a lot more from Charlotte. This is Wake County, Raleigh. It's #1. Still about 20% of the vote out there, okay? Comfortable lead for Harris. We expected that, but let me just check 2020 and go ahead and use the slide again. Okay, so she's performing 0.5 point better than Joe Biden finished from 4 years ago. So we'll keep a track of that. You went to Virginia. I'm getting there, guys. Hang on 1 second here. Just got to move the meter, and we'll see what's happening here in the Commonwealth. All right, so while you're checking that, Charlie Hurt's from Virginia. Yeah. Tight squeeze. So what are you looking at, Charlie? Tight squeeze, Virginia. What are you looking at? So it's kind of interesting, actually, that this is so close, especially if you looked at the early numbers across the state. It was fairly extraordinary with the early vote, both early mail-in vote and then early in-person vote. All of the big D-plus counties in the state were significantly down from 4 years ago, including the big counties like Fairfax, Richmond, and then all of the R-plus counties were significantly higher this time than they were 4 years ago. And so if you had just looked at those early numbers and then look at this, it's actually not that surprising that it's this close, even though Virginia is, for all intents and purposes, a blue state now and has been since George W. Bush, or since Obama anyway. But it is, I think that Governor Youngkin, who said, watch out, it's going to be tight here, is probably looking at those same numbers
and realizes that this thing might actually be the surprise of the night. Yeah, a lot of people drifted to Northern Virginia. Không thể nào tin tưởng nổi, đại tá Hùng Cao lại thua cho cái ông nội đó. Ông này ông ra ứng cử cái nhiệm kỳ thứ 3 rồi. Trời ơi, tại sao mà người dân ở tại Virginia không hiểu sao cứ tối ngày cứ bỏ phiếu cho cái đảng Dân Chủ không, mà chán quá, mệt quá, chán. Ồ, Tổng thống Trump nè quý vị, Melania Trump nè quý vị, đệ nhất phu nhân Melania Trump chụp hình cái chân của con trai của Tổng thống Trump nè quý vị, voted for the first time for his dad, có nghĩa là bầu lần đầu tiên cho ba của anh ta. Quý vị thấy cái tướng này là con của ai đây? Là con trai của Tổng thống Trump, con trai út của quý vị. Oh wow. Melania Trump mới post nè. Bầu cho ba của him the first time, 1,5 triệu người coi luôn. Quý vị thấy không? Barron Trump đi bầu cử cho ba của mình nè. 18 years old, presidential election proud, hãnh diện, 18 tuổi. Quý vị thấy không? Người mẹ lúc nào cũng đúng là cái tâm lý và cái sự lo lắng của người mẹ, phải không, đúng không quý vị? Đúng không? Người mẹ lúc nào cũng thương con và rất là hãnh diện vì đứa con trai của mình 18 tuổi, lần đầu tiên trong đời 18 tuổi được đi bầu cử, và bầu cho ba của mình là tổng thống. Quý vị thấy hay không? Rất là hay nha quý vị. Ủa, bị đứng hình rồi hả? Bị đứng hình rồi hả? Quý vị ok không? Quý vị ok không? Ok không? Coi ok không quý vị?
Quý vị nghe tiếng không? Nghe tiếng Ngọc Huyền không? Ok không? Ok. Rồi, chúng ta sẽ trở lại tiếp tục nha. Wow, Tổng thống Trump được 211 rồi. Trời ơi, 211 rồi. Cử tri đoàn rồi quý vị ơi. Mừng quá. Quá trời mừng luôn. Quá trời mừng khủng khiếp luôn quý vị ơi. Đấy nè. Trump 211, Harris 117. Đó. Counties, Kellyanne, and that's what we're looking at here. Dead heat, split the vote there. But just note, Donald Trump led this group by 3 points in 2020. So he is, in fact, slightly underperforming with that group. But here is a huge story that we are seeing develop. Voters under age 30, 52% of the vote going to Harris, 44% to Trump. That's an 8-point margin that she's leading by. Biden led with this group by 25 points. Kellyanne was just talking about this a moment ago. He led by 25 points with this age group back in 2020. She is significantly underperforming with the younger voters right now. Want to jump back in and also talk about the Hispanic vote and what we are seeing there. This also telling a huge story of the night. Kamala Harris getting 56% of the support there. Donald Trump, 40. Okay, so she's leading by 16 points. Biden led with this group by 21. Again, she's underperforming there. I want to break that down by gender when it comes to the Hispanic vote, because this also telling a story. Hispanic women, for example. Okay, Harris is leading by 24 points with this group right now. Biden led with this group by 34 Hispanic women, underperforming there. Comes with Hispanic men. Look at this story. Harris is up by 6 points with Hispanic men. Biden led with 19 points. So there is really some interesting stories developing with the younger voters and the Hispanic vote out there. Brett and Martha, as you know, we have heard it on the ground. A lot of those American Hispanic voters, they don't like what they're seeing with illegal immigration in this country. They've been speaking about that. We are seeing that show up in our analysis. Sandra, thank you. Yeah. Interesting stuff, especially that Hispanic vote. And that gap, that 20+ gap that we're seeing, we've been seeing it for a long time. We've been talking about it for a long time. It has shown up in polls that she was underperforming Biden by more than 20 points with Hispanic voters, Brett. It's a very seismic change. Which means that if it comes down, as we now, I think, have agreed at this desk, that it does to those 3 blue wall states being her chance of victory, on very narrow path. Wow, That if these numbers are meaningful about how she will perform, broadly speaking, and I think they're big enough now that we can say they are, her chances of pulling this off would be the biggest thing we've ever seen. I mean, amazing come from behind victory, and I think the odds on that are very long. And Phải đó là tất cả những tiểu bang chiến địa đó quý vị, Pennsylvania, Michigan, 5 đều đang vào hết. Wisconsin, những cái tiểu bang chiến địa đó quý vị, Wisconsin, Pennsylvania, Michigan, Tổng thống Trump đều đang dẫn đầu hết. Trời ơi, hồi hộp quá. Bây giờ là 9 giờ 54 phút giờ Texas. Không biết là quý vị có thao thức giống như Ngọc Hiền không? Có chờ đợi giống như Ngọc Hiền không? Ngọc Hiền. Quý vị ơi, Ngọc Hiền excuse me một cái nha. Ngọc Hiền phải đi lấy trà uống mới được quý vị. Tại vì thức trắng đêm nay, thức suốt đêm nay, mà nếu không uống trà là sẽ không mở mắt lên. Cho nên quý vị cùng đồng hành với Ngọc Hiền. Chúng ta cùng nhau đi pha trà uống nha quý vị. Nha. Chúng ta cùng nhau pha trà uống. Ok.
Yes, Trump to win Georgia. Trump thắng Georgia rồi. Yes, yes, quý vị ơi, vui quá quý vị ơi. Trump thắng Georgia rồi. Yes, trời ơi, vui quá, quá trời vui. Theo như tờ Gateway Pundit nào, mới vừa right now luôn, mới vừa tờ Gateway Pundit mới vừa rồi, họ mới vừa thông báo ngay lập tức luôn nè. Breaking nha, tin nóng hổi nha. Tổng thống Donald Trump dự định sẽ thắng ở tiểu bang chiến địa, một tiểu bang mà phải nói rằng là crucial đối vị, dễ sợ. Yes, quý vị thấy không, màu đỏ không? Quý vị biết sao không? Ở những cái tiểu bang chiến địa đó, thường á, là quan trọng nhất là những cái vùng nông thôn, những cái vùng quê á, quý vị, vùng xa đó. Thường là quý vị thấy màu xanh không? Atlanta không? Trời ơi, màu xanh. Hay là những cái vùng, những cái thành phố mà đông dân đó, là nó màu xanh nhiều lắm. Đó, Albany, rồi Macon, rồi Augusta, rồi Athens, Atlanta. Nhưng mà những cái vùng này nè, màu đỏ không? Đó. Tổng thống Trump được 2.472.871 lá phiếu bầu, 51%. Trong khi đó bà Kamala Harris chỉ được có 2.337.728 lá phiếu, 48.2%. Với 91% đã tuyên bố rồi nè. Đó. Trong khi đó hồi năm 2020 đó là tổng thống Trump thắng coi như là thua Biden chỉ 0.2% thôi, mà đã đổi thành từ đảng Cộng hòa qua đảng Dân chủ, quý vị, cho nên nó mới đó. Yes, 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 vui quá, vui ơi, quá xá là vui. Quý vị nào đàn ông á, quý vị khui bia ăn mừng đi. Trời ơi, vui quá quý vị ơi, trời ơi, rất là vui. Georgia, tổng thống Trump thắng rồi. Ma sẽ bỏ phiếu sau nửa đêm mà nguyên vỏ. Đừng nói vậy, đừng nói vậy. Đừng nói vậy. Các đài Fox News hay là tất cả những cái đài khác, người ta đã thông báo rồi. Thông báo rồi em ơi. Em ơi, hãy vui lên đi. Hãy vui lên nha. Người ta đã thông báo rồi. Còn cái lúc mà năm 2020 đó là chưa có thông báo, cho nên nó còn chưa có quyết định. Bây giờ người ta đã thông báo rồi, nó khác rồi. Đi vô. Đây, trà. Mời uống trà. Mời uống trà cùng ly. Quý vị nào có bia thì vô là uống bia, Ngọc Hiền thì uống trà nha quý vị. Tại Ngọc Hiền cần phải mở mắt. Mở mắt với lại thức trắng đêm nay mà. Chúng ta cùng thức trắng đêm nay với nhau. Thức trắng đêm nay. Thôi, để hỏi quý vị, để Ngọc Hiền gọi bên California coi tình hình sao rồi. Trời, Ngọc Hiền phải gọi nha quý vị. Đợi Ngọc Hiền 1 phút nha. Lon Bùi nói với Ngọc Hiền nè, Ngọc Hiền chỉ có một mình thôi. Đây, cùng ly với Ngọc Hiền.
Vài phút nữa. Tại vì bây giờ đúng 8 giờ tối ở giờ Cali đó. 10 giờ giờ Texas. Trời ơi quý vị ơi, hồi hộp quá. Ngọc Hiền hồi hộp California quá. Đừng nói nha, Ngọc Hiền đang hồi hộp với quý vị. Thiệt á, tim Ngọc Hiền đập mạnh lắm luôn á. Tim Ngọc Hiền đang đập mạnh. Tiểu bang California, thành trì chống cộng Westminster. Thật luôn á, tim Ngọc Hiền đang đập rất là mạnh quý vị. Mạnh lắm. Phòng phiếu đã đóng rồi quý vị ơi. Cầu xin cho anh Mót đắc cử vô cái chức nghị viên quận số 3. Ông Carlos Manzo tái đắc cử quý vị ơi. Trời ơi, đừng để Ngô Đình Lượng vào chết quý vị. Hay là ông Howie Thiel hay là ông Mỹ mà vào là chết. Cái thành trì của chúng ta không còn gì nữa hết quý vị ơi. Thiệt á. Nói thật, tim Ngọc Hiền tự nhiên nói đến California, tim của Ngọc Hiền muốn vỡ tung luôn. Lòng của Ngọc Hiền rất là lo lắng cho tiểu bang, cho cái thành trì của trái tim của người Việt tị nạn cộng sản ở tại tiểu bang California quý vị ơi. Quý vị cầu nguyện cùng Ngọc Hiền quý vị ơi. Không biết nói làm sao. Dạ. Ây da. Trump được 216 rồi. Ủa bây giờ bà Kamala Harris lên 193 rồi. Dữ vậy? Ôi trời đất ơi. Man. Bà bây giờ lên 193 rồi đó nha. Ủa trong 246 rồi hả? Ủa tại sao trong đây nó để có 216 là sao? Tào lao xịt bột vậy? Tào lao xịt bột vậy? Đúng rồi. Republican Party going forward can build on. And, regardless of whatever ends up happening here tonight and tomorrow morning, in terms of these blue wall states and the things that we take away from it, certainly we can take away. This is the most incredible political comeback that we've seen since 1968. It's the most incredible remaking of the Republican coalition that we've seen in a way that was really unexpected by all but a handful of people. And how they build on that, how they choose to prioritize policies going forward could make a big difference in whether they're able to hold on to it in the future or whether it's something that goes away if Donald Trump isn't at the top of the ticket. Kevin O'Leary, Mr. Wonderful. The markets now have it at 92.5% for Donald Trump winning this election to Kamala Harris at 7.0%. You're a market guy. How do you read this? I'm going to stay on this theme for a moment and call this perhaps the greatest night the Democratic Party can ever have if they lose. And let me explain that. I was very troubled just over 100 days ago when they circumvented the democratic process and anointed somebody. The analogy is easy to a Super Bowl. You arrive at the Super Bowl game, and by any measure, this is the Super Bowl of global politics, the presidential race. Your quarterback, Biden, is injured. He's taken out of the game. You don't bring a quarterback in that's never, ever won any game anywhere. You run a process, and they missed that opportunity. This is a chance for them to, I'm not saying they're going to lose, but I'm going to those percentages and saying they get to reboot. They get to go back to the center. They get to scratch this whole thing, and the influences of... Thôi vô quá quý vị ơi. Cảm ơn Chúa, cảm ơn Chúa. Cảm ơn Chúa quý vị ơi. Trời ơi, cảm ơn Chúa. Mừng quá. Móc Nguyễn 55%, Casey Hopper 26%, Joseph Ngô 17%. Cảm ơn anh Minh Kelly, cảm ơn anh Hòa. Trời ơi.
Ok, còn district 2 district 2 là có Carlos Manzo 47%, Howittil 27%, ok, Thành Đặng 25%, ok, Carlos là 47%. Oh wow. Vâng, ok. Mừng quá. Cảm ơn Chúa thêm một lần nữa. Trời ơi, cảm ơn Chúa. Yeah. Oh my God. Trời ơi, mừng quá. Trời ơi, mừng quá. Tại vì Ngọc Hiền gọi anh Trí mà Ngọc không thấy anh trả lời, chắc có lẽ là anh đang bận. Cảm ơn anh Hòa nhiều lắm nha. Trời ơi, cảm ơn. Ok. Để mình gửi cái link tới, xong rồi Ngọc Hiền kéo all the way down tới Westminster á. Vậy hả? Tại vì cô Nga cậu gửi mà Ngọc Hiền làm ngoài không thấy. Cho nên gửi vô đây giùm Ngọc Hiền nha. Dạ, cảm ơn anh Hòa. Dạ. Chúa, thành trì chống cộng của chúng ta vẫn còn. Quý vị ơi, trời ơi. Trời ơi, Ngọc Hiền mừng quá quý vị ơi. Yes. Trí Charlie Nguyễn second place. Yes. Trời. Ôi, chảy nước mắt luôn nè quý vị ơi. Vui quá là vui luôn quý vị ơi. Trời ơi, Ngọc Hiền chảy nước mắt luôn á. Có ai vui quá. Tất cả những cái nỗ lực của chúng ta đã được Chúa nhậm lời quý vị. Phải nói là như vậy. Vui dễ sợ vui. Kỳ này ăn Tết vui lắm luôn quý vị. Ok. Giống như anh TD nói. Nhà anh TD đâu rồi? Anh TD. Ok. Trời ơi, cảm ơn Chúa. Cảm ơn Chúa quá trời luôn. Ây da. Ok. Mừng quá. Mừng hết lớn quý vị. Mừng hết lớn. Wow. Nam Quang 5th place. Anh Minh Kali. He's out. Yes. How about Amy Phan West? Anh Minh. Cho Ngọc Hiền biết đi anh Minh. Wow, kỳ này á, tiểu bang California nha, tổng thống Trump cũng mạnh nha. Wow, tổng thống Trump 43% rồi đó. Ghê không? Kamala 53%, nhưng mà hắn vẫn thắng rồi. Trời ơi. Thượng nghị sĩ rồi, Adam Schiff nữa rồi. Má ơi. Adam Schiff nữa rồi. Chán thiệt. Bà Linda Sanchez thắng dân biểu tiểu bang. Đây Ngọc Hiền chia sẻ cho quý vị nè. Cái này của anh gửi cho Ngọc Hiền nè. Quý vị coi nè. Tổng thống Trump kỳ này thắng cũng nhiều phiếu nha quý vị. Nhưng mà thua bà Kamala. Ôi trời đất, thiệt tình. Cũng là rất là nhiều nha, 43.50% đó, cũng là 300.000 rồi đó. Nhưng mà chưa có project. Adam Schiff nè. Ôi trời ơi, 52%. Đó, Linda Sanchez, dân biểu tiểu bang, bà Dân Kim, Đảng Cộng Hòa 51%. What? Derek Trần hơn bà Michelle Steele hả? Wow.
Có thiệt không? Trời đất ơi, sao kỳ vậy? Cannot believe it, quý vị. Oh my God. Chỉ có mà ông dân biểu liên bang là Mark Gundens 50% nè. Là dân biểu liên bang nha. Quận hạt 47 đó là đảng Dân Chủ. Trời ơi, bà Michelle Steele 49.10%. Wow, Derek Trần 50.90%. Ông cứu nội tôi. Trời đất. Toàn là vậy không á. Trí Tạ thắng Jimmy Phạm rồi, 54.31%. Bà Kate Sanchez dân biểu tiểu bang quận hạt 47, bà Lori Davids, đảng Cộng Hòa đang dẫn đầu. Còn nhiêu là cái gì? Với lại Diane Dixon. Bà Diane Dixon, dân biểu tiểu bang cũng đang là đảng Cộng Hòa nha. Đảng Cộng Hòa Kate Sanchez, đảng Cộng Hòa đang dẫn đầu. Ok. Khải Đào Khải Đào thua bà Dina rồi. Thua bà Dina rồi cho ủy viên học khu Garden Grove. Janet Nguyễn thắng rồi. Thắng vô cái chức của dân biểu, của giám sát viên rồi. Chào anh. Yeah. Dạ. Vui quá hả? Trời ơi, chúc mừng. Wow. Coi như là thị trưởng thắng vào cái chức giám đốc sở môi trường. Còn anh? Mayor of Garden Grove, Thu Hà đang với lại Stephanie đang gác điểm. Thu Hà 25.75%, Stephanie 25.22%. Luật sư Lân là đứng thứ ba 19.19%. Yeah. Yeah. Wow. Yes. Bà Michelle still. Yes, that's why. Yes. Yes. Cannot believe it. I cannot believe it too. Yeah. Anh Mark Nguyễn thắng rồi. Carlos Manzo 47%. Trời, ông Carlos thắng cái gì đó, anh Mark Nguyễn thắng quá trời, điểm cao quá trời luôn.
Rồi. 1, 2, 3, 4. Xin một tràng pháo tay. Welcome, Phó Thị trưởng Kimberly Hồ. You want to have a few words? You want to come up here? Have a few words. You know what the situation for the city of Westminster. So you know inside out. So this is happy for all of us. Right. Rồi, Ngọc Hiền chúc mừng hết nha, thị trưởng nha. Dạ, rồi, cảm ơn. Ôi da, dù có cái gì. Ok. Thì Ngọc Hiền cho quý vị coi lại nha. Xin lỗi nha, tại vì thị trưởng gọi Ngọc Hiền á. Cái tên Tyler Diệp tại sao mà hắn dẫn đầu quý vị? Cái sở môi trường vệ sinh nè. Quý vị coi nè. 11.113 phiếu. Hắn là đứng đầu nha. Thị trưởng đứng thứ 2 nha. Con Amy Van West là đứng thứ 3. Anh Andy là đứng thứ 4. Nhưng mà trong đây đó thì Ngọc Hiền không biết là lấy bao nhiêu người. Quý vị cho Ngọc Hiền biết là cần mấy người ở trong cái chức vụ đó. Sở môi trường vệ sinh con Amy thứ 3 mới ghê. Chọn 2 người thôi. Như vậy là cái tên Tyler Diệp với lại thị trưởng thôi. Còn anh Andy thì không được rồi. Đúng rồi. 2 người. 2 người. Ok. Cảm ơn nha anh Andy, cảm ơn anh Minh Kali và chú Đấu Nguyễn. Ok. Trời ơi, vui quá quý vị ơi. Nhưng mà đang lo cho chức của liên bang bà Michelle Steele. Không ngờ Derek Trần ghê thiệt quý vị. Không ngờ Derek Trần. Ngọc Hiền rất là ủng hộ bà Michelle Steele. Tại vì bà Michelle Steele làm việc rất là tốt cho cộng đồng người Việt quốc gia của chúng ta đó. Cho nên Ngọc Hiền phải nói rất là đang lo lắng. Cái tên Derek Trần này á, không biết hắn có cái gì mà tại sao mà hắn được cao như vậy. I don't know. Quý vị thấy không? Howie Thiel 27.19%, Carlos Manzo 47.44%. Anh Mark Nguyễn thắng lớn luôn quý vị, 55.76%. Wow. Joseph Ngô Đình Sạo, cho mày chết đi. Cho thằng cha nội này đi chết đi. Ghê ha, Đảng Dân Chủ ghê ha. Thu Hà đang dẫn đầu với lại bà Stephanie, neck to neck luôn quý vị. Khác nhau có mấy chục phiếu à. 100 mấy chục phiếu à. Cô Kim Nguyễn nói là Tyler Diệp có nhiều tiền hắn quảng cáo trên YouTube. Hắn quảng cáo trên YouTube. Yes. Ted Bùi thắng cho thành phố Fountain Valley. Ted Bùi nha quý vị. Ted Bùi với lại Glenn Grandis này cũng neck to neck nha. Hơn nhau có mấy chục phiếu rồi quý vị. Ôi ôi. Wow. I cannot believe it. Man. Cái thằng cha Derek Trần đó. Vậy mà hơn điểm. Phú Nguyễn Coast Community College District Governing Board Member, thành viên
Hội đồng Trustee Châu Đỗ Vinh. Thằng cha Châu Đỗ Vinh cũng ra ứng cử cái trường đại học community nữa chứ, quận hạt. Ôi trời ơi, cái thằng cha nội này Châu Đỗ Vinh, nhưng mà bị thua rồi, thua cho Phú Nguyễn rồi. Thằng cha nội này đừng có vậy mà cũng ra ứng cử, thằng cha nội đó mà cũng ra ứng cử, bó tay. Ôi trời đất. Men, đảng Cộng sản Dân Chủ lúc nào cũng vậy, thiệt tình. Men, California không biết sao mà nó cứ bầu cho đảng Dân Chủ không biết. Thiệt tình. Bà Dân Kim thắng lại cho cái chức. Wow. Trời ơi, đây rất trần nè quý vị, 72.031 phiếu. Michelle Steele 69.472 phiếu. Wow. Có nghĩa là chỉ thua. Trời ơi chết rồi. I cannot believe it. Không thể nào tin tưởng nổi. Yeah. I like her a lot. Đây rất trần có ông Bill Clinton rồi đủ thứ người. Rồi nó có tiền. Đảng Dân Chủ nó nhiều tiền lắm quý vị. Nó rất là nhiều tiền. Ôi trời đất ơi. $2.559 phiếu. Ngược lại đó thì đảng Cộng Hòa quý vị. Đảng Cộng Hòa cho cái chức thượng nghị sĩ quý vị. Thì ở tại tiểu bang Ohio, ông Bernie Moreno, đảng Cộng Hòa đánh bại thượng nghị sĩ Sherrod Brown của đảng Dân Chủ ở tiểu bang Ohio, đã thắng. Như vậy đó. Còn Arizona thì chưa biết. Đúng rồi, reincarnation code. Mới có cao 38% mà. Yeah. I think mới có 38% chưa đâu. Đúng rồi, cảm ơn anh Minh Kali đã update cho Ngọc Hiền, cho khán thính giả biết. 38% chưa. Chừng nào 50% thì mình mới sợ. Mới 38% thì chưa gì đâu. Tại vì những người mà họ bỏ phiếu bằng thư đó quý vị, chưa có đếm xong đâu. Bao nhiêu phiếu đại cử tri ở Ohio? Ohio tổng thống Trump thắng rồi. Và cái quan trọng đó là kỳ này Ohio flip. Tại vì á, bao nhiêu năm nay, 6 năm nay đó là đảng Dân Chủ, thượng nghị sĩ Dân Chủ ở tại tiểu bang Ohio là nắm chức vụ thượng nghị sĩ liên bang nha, US Senator đó. Nhưng mà kỳ này ông Bernie Moreno của đảng Cộng Hòa đổi qua, ông ta thắng
một người đang đương nhiệm. Đó, quý vị thấy không? Cái đó là cái mấu chốt. Cái đó Ngọc Hiền nói cái đó nó quan trọng nha quý vị. Vui quá, vui quá, vui quá. Trời ơi, California. Tại vì bà Kamala Harris thắng ở California, mà California nó tới 50 năm cử tri đoàn, cho nên bà mới chắc up lên, bà mới đôn lên tới 193 cử tri đoàn là như vậy đó. Trời đất thiệt. Không biết tại sao California nó gần chết hết rồi. Nguyên một cái tiểu bang, nguyên cái thành phố San Francisco, rồi cái khu vực Los Angeles, downtown nó tan nát, rồi Oakland như vậy mà nó vẫn bầu cho Đảng Cộng sản Dân Chủ. Ngọc Hiền không hiểu luôn quý vị, không hiểu, chán thiệt, chán thiệt. Bó tay thiệt. Mình ở Việt Nam đang theo dõi bầu cử Mỹ, Tổng thống Trump thắng, mình chúc mừng khui bia liền. Trời ơi. Kêu thằng Nam Quang đang live được 48 người xem. Chửi người ta quá, mất nết quá, mất dạy quá. Chưa bao giờ thấy ở trên đời này mà có người mà trời ơi chửi, rồi nói láo, nói xạo, bịa đặt đủ thứ điều hết. Đi về giường, goodbye, see you, mất tiêu, đi về giường, làm YouTube, nghề YouTube thôi chứ không có làm được chuyện gì hết á. Di dân lậu cứ vô thì sẽ sanh mãi. Cali, đúng rồi anh Minh, Cali. Di dân lậu vô trong Cali Phật Nha nhiều quá. Di dân lậu nó vô trong cái con đường của San Diego, mà California lại không có check ID nữa chứ. Không cho check ID nữa thì là cứ sanh mãi thôi. Sanh là cứ sanh, nó cứ sanh mặt sanh mày, sanh tái mét hoài thôi. Nó là như vậy đó. Oh yeah. Wow. Wow. Quý vị, tiếp tục nha. Chúng ta sẽ tiếp tục nha. Tiếp tục. Wow. Arizona. Neck to neck nha quý vị. 88%. Trump 51.1%. Yes. Vui quá, vui. A Schumer or a Pelosi or a movie star or an Obama. Campaigning down there, it's a fast-growing area too. There's about 22% of the estimated vote is still outstanding. It's an impressive number. I haven't looked at this yet. Let's just go see Joe Biden. Okay, so pretty close to where Biden was. The raw number is lower, but on a percentage basis, she's just about hitting her number, and Trump's just a little higher, just a little bit there from 4 years ago. So maybe that's the reason you can't make a call in North Carolina. Maybe, and maybe that changes in a moment here. We'll see. So this is Georgia. Okay. Too soon to call yet again. Let's see with the 134,000. So 2.7. That has been consistent, guys, for a while now. On a percentage basis, it has not much moved. Trump is favored just under 3%. Yes. I can go hunting around trying to figure out why you can't call it. I would have to think maybe, DeKalb County still got a little bit of vote out there. Come up here to Gwinnett County as well. A little bit of vote out there. In Democrats scored their points in Fulton, Cobb, Gwinnett, and DeKalb County. So too soon to call right now for the Peach State. Bill, listen to this. So Jen O'Malley Dillon, I quoted from it earlier, where they're kind of painting the picture of the blue wall and how they're doing great things in Pennsylvania and Wisconsin and Michigan. But at the end of this email, she says, we'll continue to keep you all updated as we get more information. This is what we have built for.
So let's finish up what we have in front of us tonight, get some sleep, and get ready to close out strong tomorrow. So the Biden, I mean the Harris campaign, sorry, it is the Biden folks that run the Harris. Ok. Ok, để trở lại nha quý vị. Để trở lại. Ok. Bảy tiểu bang chiến địa này hay à. sort of speaks to that, and that, you know, we don't have a clear winner in this moment. There's still votes out there being counted. Last time I checked before I came in here, I think 1% of the votes in Wayne County or Detroit was counted. So we have a lot more votes left to be counted in parts of the blue wall. I think for the Harris-Walz campaign, they're saying they're banking on this blue wall to win this campaign. So they're going to wait until those votes are counted. And I think at this point, nobody can spike the football until all the American people have their say. Yeah, we have so many battleground Exactly. Sean is the exception to the rule. But he wasn't worried about the fact that there weren't actually in yet. The best was when he said, I'm not going to get over my skis, but I'm going to get over my skis. But I'm going to make a I have a big prediction. Katie, what do you think?
Just based on looking at the data going into tonight, but also the numbers on Hispanic men, for example, and the youth vote, the fact that Donald Trump is running ahead of Kamala Harris, according to a number of exit polls, shows that their messaging to those groups isn't working. And the question is why? Why is it that it didn't appeal, the Kamala Harris campaign message? And I think it's interesting to look at the slow death of identity politics that you're seeing in this election. The Kamala Harris campaign tried to argue that people should vote for her based on identity politics, whereas the Trump campaign, which was accused of being Hitler, fascist, wanting to, implement, get rid of democracy, essentially, is running ahead with those groups. And that's not something that they expected. Those were the key people that they needed to get her over the finish line. Now, the night is not over, but long term, Democrats are going to have to think about, they're losing their coalition. And how are they going to get it back? You can't just argue that someone in your opponent is a Nazi, essentially. You have to have something to offer. And at this point, they're looking at the numbers and saying, if we're running this far behind in these places that we're looking at the votes, it's going to be a tough climb getting to that 270. One of the interesting things that strikes me as you say that is that the character issue was dug into so deeply by the Harris campaign and by Democrats at large across the country. And Kaylee, it looks like not only did the 48% that has been rock solid for Trump throughout the entire course of his run, not only did they not care about that issue, I think, they say, well, we know and we've seen all of this, what hồi nãy có khán thính giả nói là anh Tuấn anh đang live. Bây giờ Ngọc Hiền sẽ share cái live stream của anh Tuấn vô trong cái YouTube của Ngọc Hiền để mình coi nha quý vị. Ok, để Ngọc Hiền chia sẻ cái share cái YouTube của anh Tuấn nha. Tại vì họ đang live ở đó đó. Wow, vui quá. Vui quá nè. Vui quá nè. Được cuộc bầu cử bằng cơm. Gia đình của đây là những cái gương mặt còn một chú nữa như thiếu còn một chú quan trọng nữa. Với lại bà xã của chị Phượng với lại mấy đứa con của nói nha. Right here. Ôi tính nè. Anh Justin nè. Mà nó dưới chân thôi. Justin in there. Wow. Câu trong chiến tranh Việt Nam á, Việt Cộng nó tự hào là nó có những cô gái Sài Gòn đi tải đạn. Ở Westminster có những cô gái đi chân công. Vui quá. Wow. Ok, đây. Đây có thêm volunteer rồi, mà tới nếu là ai cũng sẽ đi. Vâng, và cho cảm ơn anh em cũng đã thấy đây của ngày hôm nay. Anyone else want to speak on our behalf? Anything, congratulations or whatever. You are here today. We are excited. We are excited for the result. We are excited with you all. So enjoy the night. We are happy. You are happy. We are happy. So enjoy the night. Yeah, mình nói thiệt. Việt Cộng tự hào nó có những cô gái Sài Gòn đi tải đạn. Ở Westminster chúng tôi có tự hào là những cô bác Việt Nam đi bộ đánh giặc. Nó chơi hoài. Đi bộ gõ cửa từng nhà xin từng một lá phiếu một. Ok. The next one I just told that is going to be a background. Okay. All right. Thank you for being here. So thank you. Cô Chính có nói gì không? Mời cô Chính lên trên này, mời cô Chính lên trên này, mời cô Chính work so hard and you know. Cô Chính là người mà làm việc mà chúng tôi không thể chuyển lương gì lắm.
Lên nữa, đó nhân vật chính. Cô chính với chú chính luôn. Chú chính nữa. Chú chính quá lợi hại luôn. Chú Chính có lên trên này, chú Chính không chạy đâu được hết. Mời chú lên trên này. Chú mà lên đó là hát được yêu nữa nha. Ông chú. Ông chú. Chú Chính lên đi. Không. Thưa quý vị, chú Chính bây giờ có ai đoán được tuổi chú Chính không? Chú bữa đó chú vừa qua rồi. Bây giờ ai đoán tuổi? Ai đoán tuổi chú Chính? Wow. Vừa đi bộ xin phiếu mà vừa cầu nguyện nữa, sao chịu nổi chú? Tốt như thế này nó không gì sung sướng là Tôi có hơi nhiều ý. Nó đi với tôi là cái việc học mẹ thôi. Năm đi thì mắt là nó không được Trời ơi. Bây giờ có mắt rồi đó anh Chí hai con một con trong thời gian qua tôi đã đi từ sáng cái gì đi này qua đằng kia, dù tôi đi là có tôi đi là đi vô mà có lấy cái người đi trong bất tiện đâu cả. Wow. Ở cuộc bầu cử tổng thống. Đây là sự thật là chúng tôi rất là không có gì vui lòng ngày hôm nay mà cái kết quả quá mà năm mắt đây là trên 50% là thì cũng tỷ lệ này cũng là quá tốt rồi. Cô anh Mót là thắng tuyệt đối phe bên kia luôn á cô, cùng thắng tuyệt đối luôn đó. Tôi biết là có vô từ là xin phép họ cho mình mới được đóng. Dạ, anh Mót thắng tuyệt đối với tỷ lệ 58%, còn lại 42% còn lại chia cho hai ứng cử viên kia. Ok, mình đang nhận thấy ở cuộc bầu cử tổng thống Mỹ thì tiểu bang Pennsylvania đã chuyển sang hồng và tiểu bang Georgia đang chuyển sang màu hồng. Trong đó có một cái tiểu bang cũng khá quan trọng đó Arizona cũng chuyển sang màu hồng. Không khí ở trong cái phòng trong hội trường rất là phấn khởi quý vị. Mình đi vòng coi coi đồ ăn còn không. Họ đi họ gỡ bạc, còn những cái bảng mà chúng tôi cắm ở cái đường ra do New Land đó, đầy luôn ở ngoài mặt tiền á, họ gỡ sạch hết, họ lấy hết. Rất là đông nha. Tôi phải thứ năm ban ngày tôi gỡ hết mấy cái khu là anh đại tá Hùng Cao mình đang rất là lo lắng cho kết quả bên phía anh Hùng Cao rồi quý vị nha.
với một cái chi phí bỏ ra để vận động bầu cử rất là thấp, thì cầu cho nếu mà không có quý vị chúng tôi có ghi nhận lại cả là cũng không được cái quý của kết quả được nhận ra. Xin rất là trân trọng cảm ơn quý vị đã chọn phiếu cho ai là nắm cũng không thể không có lên ai năm qua đứng ngoài. Arizona như cái Pennsylvania. Chúc mừng anh cặp đi chí lớn Phạm Mát. Chúng tôi đi thì cũng cực khổ, nhưng mà cái cực khổ của chúng tôi nó cũng không đáng là bao nhiêu. Vui là khi mà đến người ta chấp nhận, người ta nói cho ký và mát. Còn các những người á thì mình ăn nỉ người ta rồi nói ta rồi đến không muốn thôi thì nói thôi chứ không để nói trả lời cái tôi là người Việt Nam muốn qua rồi có những lúc mà họ chào thì tôi mới nói trong cùng như thế này. Trong lúc này tao luôn cần cũng quay cái cảnh tao gần ra đi đây không biết nó là cái biết thế rồi nhưng mà cái này có tội nhé, có tội nhé. Cái nào lý xong rồi tôi đi ra thì trước khi tôi đơn tôi cũng nói là tôi xin lỗi nó coi phát thế này. Thế xong rồi tôi ra có thằng lý nhất cái tụi nó quá cái nó mày biết lắm lên rồi có nhiều cái vui nhưng mà cái buồn cái nó nhiều cái buồn không có nghĩa đâu. Thành thử là tôi vậy chứ là ngày mai 11 tuổi đi chúng tôi cắt nhiều hết rồi thì chúng tôi chỉ chờ mong là có 2 năm tới. Không sao, chú có job mới rồi. Năm sau mấy ứng cử viên khác sẽ cái team của chú là có ở bên Mỹ này vận động hành lang là một nghề đó chú. Xin quý vị một tràng pháo tay thật lớn cho ông già 82 tuổi. Ông già 82 tuổi được làm có đôi lời là chia sẻ và một lát nữa đây tôi mời các anh, tôi nghĩ là lớn tiếng nhất đó mà tôi sợ anh ta ra tôi đó, mời anh Kevin Lê đó, xứ anh Kevin Lê lớn tiếng mà chuyện đó là chuyện. Và thưa quý vị, tôi xin được thông báo cho quý vị một điều. Ông chủ của nhà hàng Lavender này cho mình biết là chúng ta đang chờ kết quả của Tổng thống Trump. Khi mà kết quả của Tổng thống Trump mà thắng rồi đó, mình sẽ có một cái màn rất là ngoạn mục mà bây giờ tôi chưa tiết lộ được. Đó để cho ông chủ nhà hàng này lúc đó sẽ thấy mà quý vị tôi biết chắc là cái màn ngoạn mục đó quý vị chúng tôi sẽ rất là vui và tôi sẽ đợi cái gì đó để mà nói với quý vị. Và bây giờ chủ đề đâu là được. Ok, rồi, bây giờ mời Kevin Lê. Kevin Lê. Thưa quý vị, một tràng pháo tay cho anh Kevin Lê là em của Mai Hiền. Cái đó ông là lớn lắm bây giờ mà cũng đỏ hâu ok. Rồi, ok. Rồi, đây là em của Mai Hiền nha. Tôi yêu vợ tôi. Tôi yêu vợ tôi. Mới nói rồi, mai không nói gì đâu. Tôi yêu vợ tôi. Rồi, quý vị, chúng ta chờ còn 5 phút nữa là 9 giờ. Chúng ta sẽ ra cái đợt thứ hai. Và bây giờ không biết là của trong bây giờ tới đâu rồi hả?
Ông 100 là 230 rồi. Ông shopping là tới đâu rồi? Ok, cho Ngọc Hiền ngưng một chút cái phần của anh, chút nữa chúng ta trở lại với California. Quý vị thấy ở trong cái bàn tiệc đó quý vị thấy vắng ai? Quý vị vắng một người rất là quan trọng, và cô đã chiến đấu không ngừng nghỉ suốt thời gian vừa qua, hơn nửa năm vừa qua, đó là cô Nhật Linh. Và Ngọc Hiền biết là bây giờ ở tại California đó, bây giờ là 9 giờ kém, mà cô Nhật Linh đang trên máy bay chưa tới nha quý vị. Cô nói với Ngọc Hiền á là 9 giờ rưỡi cô mới về tới, cho nên chúng ta chờ đợi cô Nhật Linh nha. Chúng ta lúc nào cũng phải nhớ đến cô Nhật Linh nha quý vị nha. Hello. Dạ, anh khỏe không? Dạ. Dạ khỏe. Sao anh hỏi em vậy? Sao anh hỏi em là sao? Rớt rồi, ổng là về thứ 3 lận. Dạ, cái ông Ngô Đình Lượng, ông mà bắt cầu thang đứng lên trên ấy á. Dạ. Vậy thì ông. Dạ đúng rồi anh. Dạ. Dạ. Thật sự em thấy ông đó hiền lắm á anh, ông đàng hoàng lắm á, mà em tại vì em có phỏng vấn ổng rồi đó. Dạ. Dạ. Cái thằng cha đó thì hơi hợp. Dạ. Dạ. Trời ơi anh ơi, cô Michelle Steele á, bây giờ đang lo nè. Trong khi đó bây giờ á, cái thằng mà Derek Trần đó nó gác 2.000 mấy phiếu luôn. Ôi trời ơi, yeah, đấy nè. Mà bả thì bây giờ á, là hiện tại á, bà Michelle Steele đó là 40. Tại vì em thấy là đây em cho em nói cho anh coi. Nó nhiều chán. Yeah. Thì em đang coi bà Michelle Steele với lại Derek Trần, nhưng mà nghe nói hồi nãy mới có 20 mấy % mà nó mới report có 20 mấy % mà anh ơi, chưa ngã ngủ đâu. Yeah. Thì bây giờ nói chung là everybody thắng good hết rồi. Còn chỉ có lo cho bà Michelle Steele thôi. Yeah. Michelle Steele là 69.472 phiếu, còn Derek Trần là 72.031 phiếu. Anh thấy không? Sát sao? Yeah. Trời ơi lo quá. Cái gì anh? Midway CD hả? Midway CD là Tyler Diệp thắng, rồi xong thị trưởng là thắng số 2, còn Amy Fan West là số 3. Mà nghe nói là chỉ chọn có 2 người thôi. Tyler Diệp. Yeah. Còn cái thành phố Garden Grove mới ghê ấy nha. Thành phố Garden Grove là cái con nhỏ mà cái bà mà Thu Hà đó, trời ơi không biết sao á. Trời ơi, đảng Dân Chủ em thấy mạnh quá, không biết sao. Mà lại dạ. Nó thắng hả? Ông nội tôi. Ôi trời đất ơi.
Trời đất ơi, nó thắng cái bà Ariana Justugui. Ôi trời ơi. Cũng được. Ây da. Hai chị Mai. Dạ chị Mai chào chị. Vậy hả? Trời ơi chị biết không, em chiến đấu quá trời luôn chị Mai ơi. Trời ơi em chiến đấu. Đúng rồi chị Mai. Trời ơi sao mà chị Mai hay dữ vậy ta. Trời chị Mai. Cảm ơn chị. Dạ. Yeah, đúng rồi chị. Trời ơi. Wow, công nhận ha, công nhận chị hay thiệt á, chị giỏi thiệt luôn á. Dạ, trời gặp em nữa, trời gặp em. chị thấy bữa giờ em nói là chị hiểu rồi, chị hiểu sao rồi. Em không cần nói tên. Anh Dũng chắc cũng biết rồi. Dạ cảm ơn chị. Tại vì nói thật với chị, phải cần có đạo đức. Một người lên làm thường cái gì chính trị mà ra ấy mà không có đạo đức là em thấy không được chị ơi. Dạ. Dạ. Đúng rồi, đúng chị nói đúng. Dạ đúng. Không em biết nhưng mà ý chị Mai khác. Anh dạ đúng dạ dạ đúng rồi. Dạ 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 đúng dạ đúng rồi chị. Dạ không, nhưng mà anh coi những cái họp hội đồng thành phố, anh thấy không ra gì á. Thiệt em nói thật, thiệt á, nói ra nghe thấy cái chán lắm, mệt lắm. Dạ. Ai mà ngồi trên đó mà nói dạ đúng rồi. Trời ơi chị Mai hay quá. Đúng, chị Mai quá đúng luôn. Dạ dạ đúng, chị Mai nói đúng. Chị Mai có cái nhận xét rất là hay luôn, rất là chính xác. Dạ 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 đúng rồi. Dạ đúng rồi, chính xác, quá chính xác luôn. Chị nói rất là đúng. Chị có cái nhìn nhận hay quá. Chị Mai phải nói rằng là em nói thật, chị Mai rất là hay luôn anh. Thấy không, chị Mai chỉ còn nhìn ra cái vấn đề nữa, chị biết hết, thấy không.
Oh no, no, no. Yeah. Uh-huh. Ok, hiểu. Dạ em hiểu rồi. Ok, vậy em hiểu rồi. Vậy em sẽ nói những người khác như vậy. Dạ, chị Mai. Ok. Dạ, ok. Hả? Dạ, thì hai người đó thắng rồi. Dạ, dạ. Yên tâm rồi. Mót Nguyễn là thắng lớn luôn, 58% luôn. Dạ. Dạ. Yeah. Đâu có tìm ra đâu. Đúng, đúng, chị nói rất là đúng. Dạ đúng rồi. Em rể. Đâu phải đâu. Đâu phải. Đâu có đúng rồi. Chỉ là em rể thôi. Dạ. Rồi ok, cảm ơn anh gọi điện thoại hỏi thăm nha. Có gì nói chuyện sau. Dạ. Dạ dạ, có gì. Hả? Donald Trump tối nay mình thức trắng đêm á chị ơi. Ok rồi, ok bye chị, bye anh nha. Dạ. Ok quý vị. Ok. Có những người quen gọi điện thoại và họ có những cái nhận định rất là hay, cho dù là họ là những người quen biết những người này, nhưng mà họ có cái nhận định rất là chính xác đối với Nam Quang với lại Amy Phan West quý vị. Người ta còn nói, người ta nói hai đứa này mất dạy quá. Hãy nói Ngọc Hiền, nãy nói Ngọc Hiền đừng lo North Carolina đúng không? Yeah. Không, cô Nhật Linh đó, để trở lại thì cô Nhật Linh hôm bữa kia đó thì cô có nói Ngọc Hiền là có 9 giờ là cô bay về, nhưng mà có từ phi trường cô phải lấy đồ, lấy hành lý, xong mà từ phi trường cổ chạy thẳng ra tới cái chỗ này luôn đó, cho nên có lẽ là 9:30 cổ tới, chắc bây giờ cổ đang tới rồi đó quý vị. Cho nên lúc nào chúng ta cũng nhớ đến cô Nhật Linh nha quý vị, một người chiến đấu không ngừng nghỉ nha quý vị. Trời ơi, thương cổ dữ lắm quý vị, rất là thương cổ luôn. Chỉ có Texas 25 người. Wow. Thì đang chuyển hướng sang màu xanh da trời. Anh Tuấn gì? Oh, I'm sorry. Em and the mini. Ok. Và mọi người đang ngồi đây chờ đợi kết quả. Nam Quang vẫn là một cái ghế nghị viên, nhưng mà nghị viên bây giờ là nghị viên bù nhìn thôi. Đúng anh Tuấn nói đúng, bây giờ là nghị viên bù nhìn. Tới xong rồi, kết quả này xong là sẽ đưa recall cái con mỏ rảnh, recall cái con mỏ rảnh quý vị ơi, chúng ta phải recall cái con mỏ rảnh này, không thể nào để cho những kẻ mà phá hoại cộng đồng, cho những kẻ mà trời ơi phá nát cộng đồng như vậy. Ok, như vậy nè, hồi nãy thì Ngọc Hiền có nói chuyện thì điện thoại đó thì như vậy nè quý vị, bởi vì cái con Amy đó là nghe nói là Trương Quốc Huy cùng với lại anh Trần Nhật Phong là hai người đề cử cái con Amy này. Nhưng mà bây giờ đó là quý vị thấy là cái con Amy này nó quậy tan nát, nó mất dạy như vậy, nó vô đạo đức như vậy. Cho nên bây giờ đó là hai người đó, thường là hai người đó là họ dùng họ im lặng và họ tự tách rời, họ tự xa rời, họ không nói gì hết.
Tại vì hồi nãy chị này chỉ nói Ngọc Hiền á, là bây giờ họ biết rồi, họ biết cái con này rồi. Ngày xưa lúc trước họ không biết cái con này đó, cho nên á, là chị Mai này chị mới nói với Ngọc Hiền á, là bây giờ tất cả những người đó tránh xa cái con này rồi. Không ngờ là nó lên những cái kênh của tên Lân Trọc hay là cấu kết cùng với lại cái đám của ông Ngô Kỷ, rồi của coi như là của cái tên Mục Nắc Lé đó. Cho nên chị Bảy hôm nay đi bầu mặc nguyên bộ đồ đỏ chót luôn, ha ha. Cái này là hôm nay không có đi bầu Nguyễn Lâm. Ngọc Hiền đã bầu xong lâu rồi. Mừng quá hả Angel Lê? Yes. Trời ơi quý vị ơi, quý vị. Ngọc Hiền live bao nhiêu tiếng rồi? Đó. Từ sáng đến giờ đó quý vị. Live từ sáng đến giờ 6 lần rồi đó. Ok, bây giờ chúng ta trở lại nha. Đúng rồi, Ngọc Phương Dương. Nam Quang thái độ mất dạy sẽ không thay đổi là đâu. Thằng này sẽ dở chứng trong cuộc họp cho xem. Thì biết, I know, everybody know. Tất cả ai khán thính giả, tất cả quý đồng hương ai đều cũng biết là hắn sẽ dở trò. Mỗi 2 tuần nó đã nói rồi. Nó đã lên trên cái trên cái bữa mà ngày 11 tây tháng 10, cái ngày mà tên Nam Quèn này hắn cái gì đó, hắn tổ chức cái ngày gây quỹ cho cái buổi mà hắn ra cái ra ứng cử cái chức giám đốc sở môi trường nè. Nó nói là 2 tuần, mỗi 2 tuần nó sẽ đánh, mỗi 2 tuần nó sẽ quậy mà. Cho nên tụi nó là như vậy đó. Đúng rồi Thanh Lâm. Yeah. Nhưng mà cái này đó quý vị, phải nói rằng là cô Nhật Linh nè, cô Chính nè, 2 vợ chồng cô Chính, rồi cô Huệ nè, rồi mấy cô đó, phải nói rằng là phải mấy cô đó đó quý vị, đi bộ rồi chiến đấu nhất là cô Nhật Linh. Phải nói Ngọc Hiền khâm phục cô Nhật Linh dễ sợ, thương cổ quá trời luôn quý vị. Chúng ta tiếp tục chiến đấu. Followed this group of undecided voters. This voter said pre-Kamala Harris, I was 50.01% likely to vote. Part of the reason why they launched this campaign of lawfare against him was to rally Republicans around him so that he would be the nominee. And that may have been a grave political miscalculation. You know, Trey Gowdy, I'm struck by thinking about the strategy on the Trump campaign, right? And that he wanted to do all of these rallies, right? And he dug into that strategy in a big way. Also, he said that immigration, he felt, was a more important topic than the economy, even though the economy kept coming in higher on people's issues lists. And I'm struck, you know, when you look at these cities, Chicago, Miami, all of these places, one of the embedded issues in those cities is the burden that they have had under immigration. So maybe he was right. No, he was definitely right. I mean, immigration and the border is kind of a microcosm of rule of law, what kind of country we're going to be, whether or not you're going to have to follow the rules. I mean, to take the oath of citizenship, the word law is used 6 times for new citizens. So it doesn't make a whole lot of sense to break the law and then swear an oath that you're going to follow it. My friend Mark, who knows more about politics than I do, use the word comeback. I think it is really more akin to a political resurrection. If you had asked me on January the 7th, or after the 4th of the 4 indictments, I would have told you I see no way that he'll be the nominee or the president. And now it looks like, look, Sean may be right. Maybe 300 electoral votes. I've been calling my Senate friends. They
Some of them don't take my call. The others require me to now call them chairman. They will not go by senator anymore. So, I mean, they are, I mean, Mike Rogers is up. Yeah. Eric Hovde is up. I mean, it could be a 54-55, which means Trump gets his cabinet. I mean, some of the folks we heard for his cabinet could survive in a 51-49 Senate, but they will be confirmed in a 54-46 Senate. You know, I talked about the House earlier, Kellyanne, and some races that Democrats outperformed out here in the East Coast. But you would think in this environment with these coattails that maybe they end up hanging on if you get out west to the middle of the country and longer. How do you see that? That's right. Well, even Chairman Richard Hudson, who's been running the National Republican Congressional Committee this cycle, yesterday said we're going to gain, but it won't be double digits. My own firm has seen somewhere between 3 and 8 seats. We've been projecting 297 electoral votes. We've been projecting, and really just a 53-seat Senate. I mean, 55, 56 would be remarkable. And it also just shows it's not just the blue wall cracking for Trump. It's that these workers, these steel workers, these union households, the Jewish Americans around Philadelphia and Detroit and Pittsburgh, they've just had enough. And this is the time where they're breaking ranks. I think that if he can hold on to the House, Brett, then he really insulates himself from any of these impeachment shenanigans and whatnot. And I got to tell you, if this is a decisive victory, and we're not there yet, but if it's a decisive victory, then I think the Democrats have to think thrice about this lawfare strategy that they have put on his shoulders like an anvil. He really thought that would get rid of him. No one's been more insulted, investigated, impeached, indicted, convicted, take his name off the buildings, take him out of his family business, take his name off the ballot. You name it, they tried it. Oh, and the assassin's bullets, of course. You name it, they tried it. I would think thrice if I were them. I wonder this, is there a Democrat in the Senate or the House that he can rely upon? Quý vị, Georgia đã report 93% rồi. Mà tại sao còn chưa kêu vô để mà Tổng thống Trump thắng vậy? Sao ngộ vậy? Sao ngộ vậy? Đặt câu hỏi chỗ đó đi quý vị. Tại sao vậy? Trump 232 rồi anh Long Nguyễn. Trump 232, Pennsylvania 19 là 32 là 19 cộng với lại 16, Georgia là 35 đúng không? 35 là 232 với 35 là 267. Phải còn nữa, phải là thêm cộng 3 nữa. Cộng 3 nữa. Wow. Oh my god. Đúng rồi, HB 267 đó. Ai da. Trời ơi, hồi hộp quá vậy. Hồi hộp. Thương dân con nghèo, hồi hộp. Hô Trần, hồi hộp Long Nguyễn. Anh Minh Cali nói là 15 phút nữa Orange County sẽ update thêm phiếu bầu. Hy vọng Michelle Steele sẽ lật kèo. Yes, hy vọng. Trump will need to win. Wisconsin too. Hồi hộp quá. Thiệt. Hồi hộp. Ngọc Hiền nó nói rồi 4 năm trước Ngọc Hiền á. Tức trọn đêm mà nằm. Trời ơi, không ngủ được nha quý vị. Trời ơi, cái ngày mà Ngọc Hiền nhớ cái ngày đó không có ngủ một tí nào hết. Ây da. Hiện tại đó, what? Arizona đảng Dân Chủ 52% rồi hả? Trời ơi. Carrie Lake should be.
North Carolina tổng thống Trump thắng rồi. Georgia, tại sao không kêu vô để tổng thống Trump thắng đi? Michigan tổng thống Trump cũng 52.4%. Đây Ngọc Hiền chia sẻ cho quý vị cái website ở trên Google nè quý vị. Mà tại sao nó không kêu vô để nó tuyên bố là tổng thống Trump thắng vậy trời? Nè quý vị thấy bên đây không? Nè. Đúng không? Đây nè. Florida thì đã kêu tuyên bố rồi nè. North Carolina cũng đã tuyên bố rồi nè. Georgia 93% report, tường trình 93% rồi. Mà tại sao không tuyên bố tổng thống Trump thắng đi? Michigan 52.4%. Pennsylvania 86% tuyên bố rồi nè quý vị. Report là 86% reporting. Tổng thống Trump bây giờ là 50.9% rồi. Mà tại sao không gọi vào Wisconsin nữa? Trời ơi, tại sao không tuyên bố đi? Tại sao không tuyên bố đi quý vị? Đó, nó làm nó cứ để miết như vậy á. Đã 93% report rồi mà nó cũng vẫn để. Không hiểu như thế nào quý vị. Trời ơi. Ok, thôi bây giờ chúng ta uống trà tiếp. Cần phải uống trà để mà thức, chứ còn không uống trà là không thức nổi đâu. Uống trà Nhật nha. Quý vị để Ngọc Hiền cho quý vị coi cái trà Nhật này. Ngọc Hiền mua nè, rẻ lắm, ở chợ Việt Nam bán á, siêu thị nào cũng có hết á. Biết sao không? Cái trà loại này á là nó có cái gen matcha. Hồi đó đó rẻ lắm, có 3.99 đồng một hộp, một cái này bây giờ nó lên 5.99 đồng, nó lên 2 đồng. Trong cái trà này á, là nó vừa có gạo lứt ở trong đây nữa đó, nó có gạo lứt đó quý vị. Ngọc Hiền thích uống cái loại trà của Nhật này đó. Yamamoto nè, Yamamoto quý vị, uống trà này nè, thơm lắm, rất là thích luôn. Nó có gạo lứt nè, green tea with roasted rice nè, có gạo lứt, gạo mà nó rang á, gạo rang á quý vị, của Nhật nha, Yamamoto đó. Ngọc Hiền thích lắm luôn. Của Nhật nhưng mà nó để là ở Sonoma, California. Chắc có lẽ là pack ở đây. Nhưng mà cái loại này là của Nhật. Cái loại trà này của Nhật. Cái loại trà này là của Nhật. Nhưng mà pack thì ở tại California nha quý vị. Nè, với lại cái mark ở đây nè, quý vị thấy không? Đó. Đây nè. Đó. Đây là một cái loại trà của gia đình người Nhật đã family owned, có nghĩa là gia đình người Nhật này đó, Yamamoto là gia đình này, người Nhật này á, là họ làm chủ và họ trồng cái loại trà này ở California. Xong hơn 3 thập niên rồi xong á, là họ trồng cái loại trà xanh của Nhật này, xong rồi họ mới đóng gói họ bán trà này quý vị. Đó, Ngọc Hiền uống trà đó, ngon lắm, thơm lắm luôn á. Ngọc Hiền đừng lo vì Trump dẫn đầu xấu.
It is because 2020, what? HB, those states was belong to Democrats. Oh, I got it. Ở Pennsylvania coi chừng Cambria County, chỗ đó có chơi máy malfunction, thành ra Pennsylvania mới extended tới 10 giờ. Ngọc Hiền bình tĩnh, thương dân con nghèo nói. Ngọc Hiền bình tĩnh và các fan yêu Tổng thống Donald Trump ơi, phải cầu nguyện để ông thay đổi xã hội Mỹ. Thì dĩ nhiên là ông all in rồi. Ông lúc nào ông đã đỡ một cái viên đạn cho chúng ta mà quý vị. Ông đâu có sợ chết đâu. Ông bị ám sát 2 lần, ông đâu có sợ chết đâu quý vị. Cho nên Tổng thống Donald Trump là ông muốn thay đổi xã hội, cho nên ông mới ra ông ứng cử kỳ này, và một mình ông mà ông chống nguyên cái thế lực ngầm ở Washington, nó kinh khủng như vậy, không thấy à? Dạ Tăng Văn. Yes. Về vườn rồi, không biết Ngô Kỷ sao ta? Ngô Kỷ không biết kỳ này có được dẫn đi ăn không ta? Quý vị nghĩ giờ Ngô Kỷ có được dẫn đi ăn không vậy hả? Quý vị nghĩ Ngô Kỷ có được dẫn đi ăn không? Ông Ngô Kỷ ông nói là Cộng hòa được 51 ghế thượng nghị sĩ, giữ đa số thượng viện còn thêm nữa. Đó. Ông cũng theo dõi tin tức bầu cử của đảng Cộng hòa dữ lắm đó nha quý vị ha, dữ lắm đó nha. Là ở California bấm like ở quận Cam. Dữ dội lắm á, để ý quá trời luôn đó nha. Cũng là cập nhật tin tức bầu cử quá sức luôn á. Nha. Đâu có tường trình về quý vị, đâu có tường trình về Ngô Đình Lượng đâu. Ngọc Hiền cho quý vị coi nè. Đây nè. Nè. Toàn là tường trình về bầu cử tổng thống không à. Nè, đúng không? Nè. Thấy không? Toàn là tường trình cập nhật bầu cử tổng thống không à. Nè. Với đại tá Hùng Cao. Đó. Chứ đâu có cập nhật về ông Ngô Đình Lượng đâu. Thấy không? Thấy không? Thấy không quý vị? Không có, đâu có cập nhật về ông Ngô Đình Lượng gì đâu. Nè. Quý vị coi nè. Bà này bà nào vậy? Trời ơi, bà Kim Tuyến, cái bà Đảng Cộng sản Dân Chủ. Má ơi, đưa bà này lên nữa chứ. Bà Kim Tuyến. Ôi trời ơi. Tự nhiên đưa cái bà Đảng Cộng sản Dân Chủ đi chơi đánh góp với lại cái tên Vino. Đó, đi chơi đánh góp nha. Nha. Tao đại diện cho cha mày. Ông đại diện cho ai? Tao đại diện cho cha mày. Ôi trời ơi, đi ăn ha. Trời ơi, chôm quá trời chôm luôn. Wow, ăn nhiều chôm mãn cục quá trời nha quý vị. Cái này lâu rồi, cái hình này lâu rồi. cái hình này lâu lắm rồi, bổn củ soạn lại thôi. Bỏ lên để khoe lại thôi quý vị.
Tiếp tục nha. Tiếp tục nha. Hồi hộp quá. Biết sao luôn quý vị. Quá sức hồi hộp. Cannot believe it. Virginia Trump lại thua cho Harris quý vị. Không ngờ cái tiểu bang đó, không ngờ cái tiểu bang Virginia Trump lại thua cho Harris. Trời ơi, một cái tiểu bang thống đốc là đảng Cộng Hòa, phó thống đốc cũng là đảng Cộng Hòa, bộ trưởng tư pháp cũng là đảng Cộng Hòa, ai cũng đảng Cộng Hòa hết, mà lại thua cho Harris. Quý vị biết tại sao không? Tại vì tiền nhiều quá, tiền nó đổ vô trong đó quá nhiều. Tiền nó đang bỏ vào trong đó quá nhiều. Giống như là đảng Dân Chủ cũng vậy, nó bỏ vô cho cái gì đó, cho cái chức của cái gì đó quý vị, direction đó, direction, nó bỏ tiền vô cho direction nhiều lắm luôn đó quý vị. Ông Hiền nói thật á, chán thiệt.
Michelle Steele vẫn còn thua 2.559 phiếu quý vị. Ây da. Trời ơi, tại sao nó không gọi vô cho Georgia đi, tại sao nó không gọi vô Pennsylvania đi, tại sao nó không gọi vô để nó tường trình để chính thức là tuyên bố tổng thống Trump thắng ở Michigan đi. Ngộ quá, không hiểu tại sao luôn quý vị. Trời đất quỷ thần. Georgia nè 90% rồi. Mà trong khi đó đó là North Carolina tường trình 93% người ta gọi vào, người ta đã confirm tổng thống Trump thắng rồi. Mà Georgia đó, Georgia 93% mà tại sao không gọi vào đi? Trời đất ơi. Pennsylvania 86%, Wisconsin 82% cũng chưa gọi vào luôn. Không hiểu sao luôn. Thương Trump hay ghét Trump là ở mỗi con người, nhưng thực tế có lẽ là Trump thua hồi tưởng. Hồi tưởng tào lao xịt bột nha. Bây giờ chuẩn bị recall Nam Quang, đúng rồi đó. Đi làm mà lúc nào cũng quan tâm đến bầu cử Mỹ. Ồ vậy hả Tân Văn? Wow. Ngô Kỷ bây giờ hàng phế hết, làm ăn gì được rồi, ai cũng biết tẩy của ổng. Let's go President Trump. Tổng thống Trump thắng cử mà đừng lo Ngọc Hiền. Thằng nắm quần YouTube nó cũng bỏ live tên ướp xác luôn. Chú Đó Nguyện hay quá. Thằng nắm quần YouTube của nó cũng bỏ live tên ướp xác luôn. Mình từ Việt Nam rất tiếc vì kêu gọi cộng đồng ở Mỹ bầu cho hai đứa phản bội. Nam Quang. Republic ở Việt Nam mà kêu gọi cộng đồng bầu cho hai đứa phản bội là sao? Là bạn ủng hộ cho hai người đó tào lao vậy á hả? Bạn tào lao quá. Bạn bên Việt Nam mà bạn biết cái gì ở Mỹ này mà bạn có phải đương đầu, bạn có phải sống trong cái hoàn cảnh giống như chúng tôi ở Mỹ, muốn chết lên chết xuống không hả? Bạn tào lao quá, bạn ngộ quá. I don't understand you. Tôi không hiểu bạn nói cái gì vậy? Họ chưa thể công bố vì số phiếu chưa kiểm, vẫn có thể đảo ngược. Ôi trời ơi, rung quá quý vị ơi, rung quá đi. Đúng rồi Huệ Nguyễn, Trump thua nước Mỹ hết tự do. Chán quá, chán. Cái hình này vui nè, ai ghép hay quá trời luôn á. Tổng thống Trump giục bà Kamala Harris bỏ trong hầm cầu, trong thùng rác nè. Ai làm hay ghê. La Basura nè. Vui quá quý vị. Hay á. Hay, cho bà này vô thùng rác là đúng luôn quý vị. Phải nói trời vui quá trời vui. Thiệt tình.
Không ngờ cái tiểu bang North Carolina ha, có cái ông thống đốc xanh lè xanh lét luôn. Quý vị coi em bé Mỹ này dễ thương không? Nè, dễ thương không? Dễ thương quá trời luôn. Em bé Mỹ này dễ thương không? Đúng rồi, không thấy nhảy số chúng nó là giả trò. Buồn cho Hùng Cao. Thiệt chứ. Anh bỏ 100 triệu phiếu cho Tổng thống Trump, Ngọc Hiền nhớ ghi nhận nhé. Trong đợi Chúa ban phước lành. Còn 22 phiếu nữa Trump sẽ thắng hả? Hùng Cao bị Cộng hòa Rhino đi không cho xu nào đi vận động ngoài Tổng thống Trump giúp phần nào và cộng đồng người Việt giúp đỡ ông thôi. Chính xác. Chỉ có cộng đồng người Việt giúp đỡ ông không à. Yeah, thiệt. Nhờ có thị trưởng cho Ly Chí Nguyễn, quý vị cần nhớ không? 246 rồi hả? Wow. Really? Tại sao bên đây nó vẫn để là 232 là sao? Là sao? Chán ha. Team Ken cứ thắng hoài. Bỏ tiền nhiều quá, Team Ken nhiều tiền quá. Chán thiệt.
Ok, Ngọc Hiền cho quý vị nghe anh Nguyễn Hồng Phúc là tranh luận với lại ông Ngô Bá Định nè. Ngọc Hiền thích anh Nguyễn Hồng Phúc, tranh luận lắm luôn á. Ở trên phố Bosa. Của Đảng Dân Chủ trong tinh thần ôn hòa định. Mời anh Phúc ạ. Trước hết Nguyễn Phúc xin chào khán giả của phố Bosa TV, xin chào anh Ngô Bá Định, bác sĩ Ngô Bá Định. Thì cũng có thấy trên TV rất nhiều lần, cũng qua nhà ông già bà già đó, rồi cô chú bác thì thấy anh trên TV. Hôm nay mới hân hạnh được gặp ở ngoài thì thấy bác sĩ cả hơn ở trong TV. Cảm ơn Phúc. Xin chào anh Vũ Hoàng Lăng, phố Bosa TV. Thật ra có lẽ anh Phúc hơi quên một chút xíu, có lần đã có một cái cuộc nói chuyện qua Zoom thì phải, thì bác sĩ Ngô Bá Định và anh Phúc cũng đã có sự trao đổi, nhưng mà chưa có gặp mặt. Chưa gặp mặt ngoài. Năm ngoái phải không ạ? Đúng rồi. Chắc là 2 năm trước cũng liên quan tới cái đề tài tranh cử thì phải. Không, đề tài mà Trump bị cái vụ New York bị cái vụ mà falsify cái document đó. Như có anh Trump hình gì ở bên Trump hình nữa, Andrew nữa, đúng rồi. Utah đó. Từ từ chúng ta sẽ nhớ. Trước khi bắt đầu vào chương trình thì không biết. Ok, Tổng thống Trump sẽ nói chuyện quý vị. Ok, đợi Ngọc Hiền nha. Trump to speak soon. Tổng thống Trump sẽ lên mạng xã hội. No. What? Still on it. Just looking. Trump win yet? Yeah. We still waiting. Yeah. Okay. Good night. No. Đúng rồi. Còn anh Huy Đức bị cấm tiếp rồi. Nếu mà có muốn coi thì vô trong cái YouTube của ảnh DNA đó. Swing states like Pennsylvania and Michigan. And obviously the party in this room here at West Palm Beach shows the real excitement, but there has been sort of a sense of the connection with all sorts of blocks of voters that Kamala was struggling with. Yes, I think they believed that Kamala Harris could just show up with not a single vote cast in her name and inherit the Obama coalition. Thì quý vị đang Ngọc Hiền share chia sẻ cho quý vị thì Tổng thống Trump ở tại Mar-a-Lago và rất là nhiều người đang có mặt ở đó để mà có cái buổi party quý vị, party để mà ủng hộ Tổng thống Donald Trump rất là lớn ở tại Mar-a-Lago quá trời luôn, và Tổng thống Trump sẽ nói chuyện sớm đó quý vị. Yeah. Bây giờ là 11:48. Wow. Wow. Đợi từng giờ từng phút hả? Ngọc Hiền đã live 5 tiếng rồi. Live 5 tiếng trong cái channel, trong cái live này. Coi như là Ngọc Hiền đã nói rồi, nguyên cả 2 ngày
Ngày hôm nay đã nói là mình chiến đấu tới cùng mà nguyên cả ngày. Ngọc Hiền live là cái này là hình như cái thứ 6 luôn phải không ta? Dễ sợ. Đúng rồi, anh Huy Đức ảnh đang live nè. Anh Huy Đức ảnh đang live cái YouTube channel VNN TV nè. Thành ra đó là nó rất là quan trọng. Nó không có đơn giản như mình nghĩ đâu. Theo như Đảng Cộng Hòa đó thì là Đảng Cộng Hòa dự tính sẽ take control thượng nghị sĩ ít nhất là 51 ghế nha quý vị. Yeah. Và bây giờ Tổng thống Donald Trump đã 248 cái điểm cử tri đoàn rồi đó. Yeah. Hồi hộp quá. Ted Cruz. Yes, Ted Cruz. This pocket-sized power plant. So God be the glory. God be the glory. Ted Cruz. Ted Cruz thắng trở lại. Trời ơi, vui quá quý vị ơi. Is an incredible night. A huge victory here in Texas. Right now, we're up by 8 points at over 600,000 votes. Georgia thắng rồi hả? Chị Thủy? Oh my God, really? Let me see. Georgia thắng rồi hả? Hai trăm 248 rồi. Yeah, Fox News protect Trump. Yes. Fox News. Công bố rồi kìa. Oh, Georgia thắng cho nên là Trump mới được 248. And say this could be a win in a larger percentage than that. I mean, a lot of these states are still close, but. Right. What we're looking at right now, we have sort of model data, and we're looking to reach a certain level of statistical significance to make a call. But we're also looking at what we call the outstanding vote. And so, for instance, in the case of Georgia, we were modeling about 835,000 outstanding votes. A lion's share of them were coming from suburban Atlanta. You know, she needed to hit about 55, 56%. She was getting about 45%. Georgia, and at a certain level, that becomes a statistical impossibility. You know, the more data you get, the less room she has to actually grow or do better than she's been performing. And so that sort of triggered the call in Georgia. We're not quite there yet in the other states, but this may not be an election where we need to be here till Thursday or Friday. Right. And so when they say go home, relax, you're saying maybe not yet. We'll see if they, continue to count. Arizona and Nevada have been particularly stubborn about that. We understand in Nevada they don't allow any counting until the last vote has been cast, which is we think why we're getting basically nothing from Nevada so far. But Arizona, it's coming in sort of droves. It's a close race there. Wisconsin and Michigan. Michigan seems to be counting there at like 54, 55%. Wow. Wisconsin at 2 a.m. in 2020 had counted 99% of the votes. So we think there's a chance we might have enough data in Wisconsin, maybe Michigan. So we may have some resolution more quickly than we had thought. So in Pennsylvania, Sean talked about this earlier, the early vote and what that looked like and what she would have to do day of in. Yes, Pennsylvania. Trời ơi, thiểu bao Pennsylvania 19 cái cử tri đoàn nha quý vị. Mà bây giờ đó là ông cần 22 cử tri đoàn mà ông thắng Pennsylvania là 19.
thì chỉ còn 3 cử tri đoàn nữa là thắng rồi. Ôi trời ơi. Trời ơi. Pennsylvania, bây giờ chúng ta cầu nguyện nha quý vị, chúng ta cầu nguyện tiểu bang Pennsylvania tổng thống Donald Trump thắng nha quý vị. Yes. Anh Minh ơi, anh Minh có cập nhật cho bà Michelle Steele không? Nãy giờ Ngọc Hiền Ủa vậy à? Bên phía bà Harris thấy giải tán rồi hả? Ồ vậy à? Để coi thử. Không biết là cái tiệc của thị trưởng với lại anh Mark Nguyễn còn không quý vị? Bên trụ sở của bà Harris giải tán rồi nè, thấy không? Trụ sở của bà Harris giải tán hết rồi, về.
Elon Musk nè, Elon Musk vui lắm. Elon Musk nè. Elon Musk là Ngọc Hiền chia sẻ cho quý vị trên Twitter X account thì Elon Musk cầm cái bồn cầu cầm cái bồn cầu dội cái toilet, vui lắm. Elon Musk, trời ơi, speaking about Elon Musk. Let that sink in. Vui quá, đây vui quá chừng. Elon Musk cầm cái bồn cầu của tòa Bạch Ốc. Quý vị coi nè, vui không? Cầm cái bồn cầu để cho nó chìm liễm đi, tòa Bạch Ốc chìm liễm đi, Đảng Cộng sản Dân Chủ cho nó chìm liễm. Vui dễ sợ. Elon Musk mới vừa post cái hình này. Vui quá chừng quý vị, vui quá trời vui luôn á. Lại máy kiểm phiếu bị lỗi. Máy kiểm phiếu bị lỗi nào vậy? Ủa, đứng hình rồi hả? Xin rửa tay. Để ý nói chẳng lẽ Elon Musk cầm bưng cái bồn cầu nó thu quắc đúng không? Ý là he ôm cái xin mà để rửa tay, chẳng lẽ he ôm cái bồn cầu lên thì nhìn kỳ quá đúng không? Cho nên là phải ôm cái bồn rửa tay thôi. Ở trong Derek Trần dẫn Michelle 720 phiếu, Michelle Steele 73.955, mới count có 40%. Yeah, mới có 40% thôi. Mà trong khi đó là quý vị thấy bây giờ là bà Michelle lên rồi đó. Hồi nãy là cái khác biệt là tới 2.559 phiếu. Mà bây giờ đó là bà Michelle bà lên rồi đó. Quý vị, cho nên chưa. Và theo như tường trình của ông bên đài Newsmax á, thì bên trụ sở của bà Kamala Harris lên giống như là họ nói rằng á, là cho dù là bên họ đang thua, nhưng mà bà Kamala Harris làm ăn như vậy không có được. Nghĩa là bà đã không có mặt ở ngay cái trụ sở của bà để mà bà address, bà đưa ra những cái lời cảm ơn gì cho những người mà ủng hộ bà ta đó. Cho nên bà này bà rất là dở đó. Ông nói như vậy. Thứ nhất, thứ hai nữa là cho dù không có mặt ở đó, quê, đúng không quý vị, quê bị thua thì cũng phải xuất hiện trên màn hình TV để cảm ơn những người đã ủng hộ cho bà ta. Trong khi đó bà ta đã dùng biết bao nhiêu tiền bạc, đúng không? Rất là nhiều tiền bạc. Rồi là sử dụng những người nghệ sĩ nổi tiếng, Jennifer Lopez, rồi Beyoncé, Oprah Winfrey, toàn là những cái ngôi sao hạng Y, ngôi sao mà hạng chiến không, đúng không quý vị? Đó, cho nên ông này ông mới nói như vậy. Sao ngộ vậy? Trump lên có một lá phiếu là sao? Phong Trần nói Trump win rồi em ơi. Ngọc Hiền đang nói về and those counties right around there. Is it possible that that's still out there and it's possible to do? Well, it seems to be. We get some more numbers in. It got 85% of the vote in here, and Trump's holding on to this 4.2 advantage in Wisconsin. And Wisconsin, they take a lot of pride in what they do. They want to get the vote out quickly. Maybe Milwaukee notwithstanding, but the rest of the state, that's their idea. So we could get that in maybe a little more as we go into what, the 2 a.m. hour? Are we going to 2 a.m. or 3?
What are we doing here? Arizona sticking here at 0.7. What's that? Yeah, Just keep going. Okay, you got it. This is Nevada, so we're starting to get our first numbers in from Nevada. For any of the nerds and geeks out there that have been deep in the weeds about the early voting, you've been watching Nevada, and Nevada's been a pretty good marker there for Republicans. This is a quick count here now. It's saying 75% of the vote is in, and Trump's got a firm lead at 3.4 points, roughly, just a tad under 35,000 votes. Clark County, Las Vegas, 70% of the votes in the Silver State here all come from Nevada. Let's see what's happening right now. Okay, Harris, just a tick over 50.2 with 80%. I want to go comparison's sake, 8 years ago. Why not, right? In Nevada, I don't know what this number is. We'll find out together, okay? So Hillary Clinton did 2 points better than Kamala Harris, and Joe Biden, okay, did even better, 3.5 over what Kamala Harris is putting up right now. So it appears if you're in the Trump camp, that's a pretty good number right now, just shy of 51% in Nevada early on. Here's Karl Rove's favorite place in the world. This is Washoe County, right, Karl? Right now, a point, it's close, right? 0.2 points. What happened with Biden? Was it close? Yeah, pretty close, but Biden won the county. So in all likelihood, Trump's got a chance to flip this if it holds up right now. Super slim and more vote to come in, but Nevada is looking good too. And now you start to wonder, Mót Nguyễn thắng how high does this number go on the Electoral College? Yeah, New York How Times high? needle is Wow. now at greater than 95% and likely to win the popular vote is what they have. Well, let's check in. Well, let's go out to Vegas. Jeff Paul is live in Las Vegas. Jeff, what's happening? Well, a lot of excitement here and optimism at the Sam Brown watch party. He is, of course, the Republican candidate trying to unseat the Democratic incumbent Senator Jackie Rosen. And just a few moments ago, when Bill was talking about Nevada, you heard a lot of cheers here from the crowd at the Sam Brown watch party, just knowing some of those initial numbers. It took nearly 3 hours to finally get some of those numbers. We're hoping to get another batch in the coming hours. But Nevada has an interesting law where it's, you can vote right up until the 7 o'clock hour. And if you're in line, they'll let you vote. And in order to release those results, they wait until the very last person in line votes. That person, it took 2 hours and 48 minutes. So still a very long night ahead of us. But for the folks here at the Sam Brown watch party, a lot of optimism in the air. All right, Jeff Paul in Las Vegas. Jeff, thanks. So our panel is still with us, and we have some new folks that are here as well. Kevin McCarthy is joining us. Karl Rove is back. Juan Williams is here. Great to have all of you with us. Kevin McCarthy, let me start with you. Give us an update on what your overall take on the night so far, and then maybe drill down on some of what you're seeing in these House situations as well. The Senate Republicans did an extraordinary job. They surpassed all expectations. President Trump is on his way. And I think President Trump is going to help the Republicans hold the House, but it's going to be very narrow, maybe even narrower than we have now. But you think they could do it? Maybe even narrower than you have now, you said. Yeah, it may be exactly the same or maybe smaller. Look at the 2 seats I said at the very beginning of the night. Watch Pennsylvania 7 and Pennsylvania 8. I think we're going to pick those both up. You said North Carolina 1. We're probably going to lose that by 1 point. She did an extraordinary job. When you look at Maine, we're ahead there. But we have some incumbents that have fallen in New York. California's just in now, but don't read those numbers yet because it's just the first part coming in. We're going to have to wait some time to see where we're there. Arizona, we've got a couple of incumbents in trouble. Bacon's coming back in Omaha, maybe there. If we hold the House, if this is a trifecta, the credit goes to President Trump. But it also fundamentally means something different. You can do reconciliation when it comes to tax reform. So you don't need 60 votes in the Senate. Having the Senate as large as he is, he's going to get the cabinet that he wants. The other thing that's going to happen is you're not going to have a Hakeem Jeffries that's going to try to impeach him every single week. So America is going to see ability to govern. And if Republicans take this moment in time to not play games and focus on the issues, they can grow it the next time. Otherwise, it's going to be very competitive in 2 years. But Juan Williams, if it's as big as we think it could be, we obviously haven't made these calls yet, but it's trending that way. And the pathway for her to win is getting narrower and narrower.
isn't it not a mandate? And Hakeem Jeffries and the thought of impeaching with what we're seeing tonight seems like wouldn't be the right move. Well, I think that Democrats are, well, dispirited at this moment. And I think that the likelihood, as we've pointed out, is that Trump will be the president. And I think that for me, talking to people like Darren and political professionals around, no one anticipated the size of this mandate, as you call it. I think that there is even recriminations now among Democrats as to Biden and whether Biden should have dropped out earlier or Biden should have stayed. Would a white male have done better? Obviously, Trump has defeated 2 women and now a black woman. So there's all of these questions. But to my mind, it seems to me incredible that a guy who led an insurrection against the United States government is potentially now, like a phoenix going back into the Oval Office. Cái ông nội đó là dân chủ quý vị. Ông nội đó là ông ghét tổng thống Trump đó. Cái ông mà mới vừa nói, cái ông mà người Mỹ á, I don't like him. I don't like him at all. Tiểu bang Georgia Trump thắng rồi, dạ đúng rồi. Alaska Trump cũng thắng đúng không? Nguyễn Đình Bảo nói là Trump mới thêm được 3 phiếu. California đã tuyên bố rồi, bà Kamala Harris thắng. Yeah. Pennsylvania should project Trump win. Chính xác. 90% rồi. 90% rồi mà tại sao chưa gọi vào để mà tiên đoán, dự đoán rằng là tổng thống Donald Trump thắng? Đây là quý vị, Ngọc Hiền phải nói Jesus. Ây da. Anh M16 TV live tiếp. Bây giờ mình coi live bên kia nha. Bên anh M16 TV nha quý vị. Ok. Chắc cô Nhật Linh tới rồi đó. Ngọc Hiền nghĩ vậy á. Anh Tony lên phát biểu nữa. Anh lên phát biểu lên xuống rồi. Cô Nhật Linh tới rồi nè, thấy không? Nè, cô Nhật Linh nè. Ok. Anh Sơn từ VNTV tới đây để làm sự trải nghiệm này. Và đây là kết quả của District Number 2 của thành phố Washington. Dạ, xin hỏi ai đây? Dạ. Em ở Cần Thơ, Việt Nam. Nãy Dạ. giờ em xem chương trình của chị. Vậy à? Là em cũng theo dõi những cái hoạt động của người Việt, cộng đồng của người Việt kỳ tại bên Mỹ. Dạ. Đặc biệt là thành phố Westminster. Ok, dạ. Thì đặc biệt là trong cái năm bầu cử tổng thống, em rất là vui thì thấy tổng thống Trump được tất cả những ai là người chính nghĩa, là người công lý, về sự thật luôn yêu mến ông. Thì nhìn lại quá khứ cách đây 4 năm, 4 năm trước, thì chúng ta đã rơi vào cái thời kỳ đen tối, đó chính là đại dịch. Nó chính là cái điểm mấu chốt khiến cho tổng thống Trump bị cái thế lực đen tối và dân chủ nó đã phù phép trong cái sự dối trá, nó đã lấy đi những cái sự thật. Hiện tại bây giờ chúng ta đã thấy ánh sáng đang chiếu soi tất cả những nơi mà bóng tối không thể vào được. Đặc biệt em chắc chắn một điều, em nói là tổng thống Trump sẽ chiến thắng. Và chiến thắng của ngài sẽ là một lịch sử. Một lịch sử khi mà ngài đắc cử, thì sau đó là những câu chuyện, là những cái hậu trường của những nhà tài phiệt và những người showbiz ấy sẽ được lôi ra ánh sáng.
đặc biệt là những người mà có liên quan tới ông Obama và Hillary. Và đặc biệt là mới đây chúng ta đã biết là một ca sĩ nhạc rap hip hop nổi tiếng của thế giới, đó là Diddy, đã bị bắt. Oh yes, Diddy. Yeah. Thì em mới đầu em suy nghĩ là nếu như hiện tại thế giới này không có sự thật và sự dướng dỡ lên ngôi thì có thể tổng thống Trump sẽ không đắc cử, thì lúc đó thế giới sẽ loạn lạc. Nhưng từ khi mà em thấy Elon Musk ủng hộ ông Trump, em mới thấy được đây chính là người mà có thể là Chúa sẽ soi sáng và gửi đến cho tổng thống Trump một người có thể là đồng hành cùng ông trong cái chiến trường, cái chiến dịch này, để ông có thể đắc cử và ông có thể là làm sạch những cái gì mà bóng tối của nước Mỹ là đang bị ảnh hưởng của kinh tế, dân số và đặc biệt là cái nạn phân biệt chủng tộc này kia. Em thì em nói vui lên một chút xíu thôi. Em nghĩ là tổng thống Trump sẽ thắng, nhưng mà lúc đầu em nghĩ thôi là sẽ thắng, nhưng mà cái ý thắng đây là rất là khó khăn, tức là hai bên sẽ bất phân thắng bại, và khi đó quốc hội sẽ là lưỡng viện sẽ là quyết định, và khi đó có thể là tổng thống Trump sẽ làm tổng thống là Cộng hòa, và khi đó có tổng thống sẽ là dân chủ. Đó thì lúc đó có những cái No, sai. Phó tổng thống là đảng Cộng hòa chứ sao là phó tổng thống là dân chủ. Không, cái đó là cái câu chuyện mà em nghe được. Cái đó là cái câu chuyện em nghe được, và cách đây là từ khi mà nước Mỹ đã thành lập hiến pháp là 200 mấy chục năm về trước. Cái đó là lâu rồi, ok, hiểu. Đúng rồi. Em nghĩ là lịch sử sẽ lặp lại. Nhưng mà từ khi mà em thấy Elon Musk ủng hộ ông Trump thì em bắt đầu em mới suy nghĩ ra những cái câu chuyện mà liên quan tới các đời tổng thống trước như Obama, Clinton này, nói chung là những thế lực tài Việt, sư bút này kia nó đang thâu tóm này kia, những ca sĩ mà ủng hộ cho bà Harris này kia. Đó, từ lúc đó em mới sâu tí, em mới suy nghĩ lại. Đó, thì em mới có một cái suy nghĩ tích cực hơn, là em nghĩ là tổng thống Trump sẽ thắng. Và bây giờ em sẽ nói cái điểm mà tổng thống Trump sẽ thắng, và em sẽ đặt cược luôn là 312 điểm, win-win. 312 điểm. Ngài sẽ thắng. Vui quá. Tất cả các tiểu bang chiến địa hả? Chiến địa đó. Đúng rồi. Hy vọng là vậy ha. Cảm ơn nhiều lắm. Cảm ơn đã gọi vào để mà chia sẻ. Em mới theo dõi chị rất lâu. Vậy hả? Gần đây em mới theo dõi là chị rất là hoạt động, nhìn về hướng về những người cộng đồng người Việt, đặc biệt là thành phố. Phụ người tị nạn, đúng rồi. phụ người tị nạn Westminster, và đặc biệt là trước đầu tiên là em nghĩ tổng thống Trump sẽ thắng, và thứ hai em nghĩ là thành phố Westminster giống như là đang có những cái mà cái sự mà đấu tranh, một cái sự giằng xé, giống như là tổng thống đặc biệt là thị trường cái mệnh trí. Em rất là vui, nói chung là em rất là vui. Cảm ơn chị Ngọc Hiền. Cảm ơn đã góp ý và đã luôn ủng hộ Ngọc Hiền. Cảm ơn rất là nhiều, từ xa nhưng mà luôn luôn ủng hộ và luôn luôn dõi theo những cái hoạt động ở tại Hoa Kỳ này. Ngọc Hiền xin cảm ơn tất cả khán thính giả cũng như là bạn gọi vào để mà góp ý kiến, và Ngọc Hiền chỉ mong rằng là có sức khỏe để chúng ta tiếp tục chiến đấu, để chúng ta bảo vệ cái thành trì chống cộng và chúng ta bảo vệ cái nền tự do dân chủ của đất nước Hoa Kỳ này. Cảm ơn nhiều lắm nha. Dạ, như cái câu mà nước Mỹ bao giờ khi mà chào cờ cũng nói lên cái niềm tin của mình, và chính là hãy tin vào thượng đế. Ok, rồi. Chúng ta phải tin vào thượng đế. Ok, ok. Chị Ngọc Hiền có biết Cần Thơ, chắc chị Ngọc Hiền chắc
Biết, nghe nói ở Cần Thơ là bán cái gì đó nhiều trái cây lắm phải không? Cần Thơ là nơi mà đại tướng, trung tướng Nguyễn Khoa Nam hay là Nguyễn Khoa Nam. cái gì là Đúng rồi. Nguyễn Khoa Nam hay Đúng rồi. vài ngày ở đó. Wow, giỏi về lịch sử quá ha. Wow. Biết là trung tướng Nguyễn Khoa Nam ở đó luôn. Wow, hay quá. Em nhớ mang máng không chính xác lắm, em nhớ không phải 267 rồi hả? mà... Wow. Ok. Vậy thôi. Cảm ơn nhiều lắm nha. Bây giờ tại vì cái điểm đã lên 267 rồi. Các thính giả mới cập nhật cho Ngọc Hiền biết. Cảm ơn nhiều lắm. Ok, giữ gìn sức khỏe. Bye bye nha. Ok. Alright, 267. Vui quá quý vị ơi, chỉ còn 3 điểm nữa thôi. 3 điểm nữa thôi. Cảm ơn Chúa. Mỗi khi mà như vậy đó, Pennsylvania thắng rồi. Thấy chưa? Vui quá quý vị. Rất là vui. Vui quá, xá là vui. Yes. 267 rồi. Pennsylvania. You did it. Pennsylvania. Quý vị, người dân ở tại Pennsylvania đã làm phải nói rằng họ là những chiến binh. Họ đã nhìn về cái quan trọng cái vận mệnh đất nước quý vị. Người dân Pennsylvania phải nói, và Tổng thống Donald Trump. Cảm ơn Chúa. Trời ơi, Ngọc Hiền nổi da gà quý vị. Ngọc Hiền nổi da gà. Quý vị có vui giống như Ngọc Hiền không? Ngọc Hiền rất là vui, nổi da gà quý vị ơi. Chúng ta không phải đợi tới 4 giờ sáng. Bây giờ 12 giờ 22 sáng ở Texas rồi. Yes. Có một khán thính giả mới vừa text cho Ngọc Hiền nữa. Cảm ơn quý vị. Trời ơi vui quá. Đại tá Hùng Cao không thắng được hơi buồn. Yes. Vui quá. Giống như Tổng thống Trump nói, Kamala, you are fired. Kamala, you go back to California. Kamala, you broke, you destroy America. We send you back to California. Kamala Harris trở lại, chúng ta sẽ tiễn đưa Kamala trở về lại California. Chúng ta tiễn chân Kamala về bên đó, bởi vì Kamala đã tàn phá cái tiểu bang California. Chúng ta không thể nào để cho Kamala tàn phá nguyên cả một cái đất nước của chúng ta quý vị. Cho nên tiễn em lên đường. Bởi vì ngày hôm nay, hồi sáng tối qua trời mưa nhiều quá. Tôi tiễn em lên đường, trời hôm nay mưa nhiều quá, mưa thấm ướt vai gầy, Kamala đi rồi. Cái gì? Tôi tiễn Kamala lên đường, trời hôm qua mưa nhiều quá, mưa thấm ướt vai gầy, mưa giá buốt Kamala. Mình cầm tay nhau chưa nói hết một câu, thôi đừng buồn anh nhé, tiếng còi đã vang dài. Kamala ơi, hãy đi về Cali đi. Ok. Cô Nhật Linh đăng live hả? Ok. Để Ngọc Hiền share cái của anh M16 TV nha.
M16 TV ảnh hết live rồi. Cô Nhật Linh đang live. Sunshine phải không? Sunshine. Nhật Linh Sunshine phải không? Tâm thắng và bảo đảm tâm thắng giống như người bạn của ban chiến nghiệm nhất. Vui quá, vui quá. Bây giờ trong xuất hiện nói chuyện rằng người ta tôi nghĩ rằng là ông bà theo như là từ từ bà kia không còn đường để mà đi Nó ấy quá hả? Cái mạng của cổ nó yếu quá. Của anh Tuấn nó rõ hơn nè. Rồi bây giờ anh like cái khác rồi. Một ở Mỹ Việt Nam không có đúng không? Đó. Thưa các cô bác, hôm nay là Tân Bừng nè. Tân Bừng. Cô đó cô đó hôm bữa ra con em. Dạ. Cô đó. Sao siêu đang lên nè. Cô đang ngang ngửa rồi ha, đang ngang ngửa. Ok. Theo dạ thôi đừng sao microphone hướng lên trước, nhưng mà thôi đừng có nói chuyện thâm cung bí sử nha. Michelle Steele đang ngang ngửa với Director nha, check lại đi. Dạ, Michelle Steele đang ngang ngửa Director lại á, phiếu giờ cuối bắt đầu dồn lên đếm lại, đếm sau biết. Đài Fox News ở trên màn hình vẫn cho thấy là tỷ số là 267 và 216 nha quý vị nha. Tuy nhiên thì chúng ta chưa thấy là cái cuộc đếm phiếu, cái thông số đếm ở tiểu bang Nevada cũng giống như tiểu bang Arizona. Dạ. No, Nevada có 6 phiếu không? 6 dạ. Chỉ cần Alaska mà ở đây ông Trump thì chỉ cần Alaska đó là game over, là tắt là xong. Ok, vậy thôi. Tại vì bây giờ bên đó cũng đang chờ, cũng đang coi giống như mình vậy đó quý vị. Chỉ có Fox News nói Trump 267, Kamala 216, các kênh khác vẫn dậm chân tại chỗ. Yeah, Amber TV. Yeah.
rồi. Em của Hiền gọi. Hello. 267 rồi, còn 3 tiếng thôi. Bảo đảm là thắng luôn. Yes, thắng lớn luôn. Yeah, tại vì thắng Pennsylvania là thắng hết rồi, đúng không? Mấy điểm bảo đảm luôn, đúng không? Michigan là tại vì Elon Musk rồi all-in với lại rất là nhiều người nổi tiếng. Yeah. Joe Rogan, ông nói Joe Rogan ông nói rồi về Joe Rogan quan trọng không? Yeah. Ok, vậy là vui quá rồi. Ok. Ok. Bây giờ quý vị muốn chờ đợi cho đến 270 luôn hay sao quý vị? Hả? Quý vị nghĩ sao? Quý vị muốn chờ đợi Ngọc Hiền ngồi đây, nếu mà Ngọc Hiền nhắm mắt á, thì quý vị cứ mở mắt nha. Ngọc Hiền chiều khán thính giả lắm đó. Quý vị, Ngọc Hiền ngồi từ hồi sáng nếu mà Ngọc Hiền mà có nhắm mắt thì quý vị cứ cố gắng mở mắt dùm cho Ngọc Hiền nha. Chờ 8 năm rồi Ngọc Hiền. Lucid tội nghiệp chờ 8 năm rồi. Trời ơi. Chờ Donald Trump 20 đại cử tri đoàn. Con dân nô lệ chế độ Cộng hòa xã hội chủ phỉ Việt Nam. Trong những cái nick hay thiệt á, những cái nick rất là hay. Yeah. Yeah. Yeah, anh Huy Đức đang live ở VNN. Yeah, hồi nãy Ngọc Hiền có thấy đó. Để trở lại một chút quý vị ơi, trở lại một chút. Cái này nó không cập nhật lắm nha. Ông Khải Đào sao ông ra ông ứng cử hoài vậy? Ông lên ông chửi người ta như vậy mà ông ra ông ứng cử. Cái mặt của ông nhìn thấy là khóc một dòng sông rồi nha. Mà sao ông ứng cử cái gì? Khải Đào ra ứng cử cái chức sở môi trường vệ sinh, giám đốc sở môi trường vệ sinh, rồi ra ứng cử cái chức ủy viên bộ giáo dục, mà toàn là chửi người ta không, mà cái mặt của người chả thấy ớn như vậy thì chán thiệt. Cha nội đó ớn thì bỏ tay. Ông Howie Thiel được 961 phiếu, ông Thành Đặng được 897 phiếu, anh Mark Nguyễn được 2.599 phiếu, ông Carlos Manzo được 1.677 phiếu. Cô Kim Nguyễn, cô có tới ngay chỗ thị trưởng với lại anh Mark Nguyễn không cô Kim Nguyễn? Với lại cô Nga có tới chỗ đó không vậy? Chung vui với lại mấy cô.
Chán thiệt, thượng nghị sĩ dân chủ, đúng là thiệt. Dạ con biết rồi cô, con biết rồi cô Kim, cảm ơn cô Kim. Thì everything ok hết rồi, thì cũng chờ đợi kết quả giống như mình thôi, cho nên Ngọc Hiền cũng chờ đợi. Carlos, Mark Nguyễn, Charlie, Chí Nguyễn coi như sẽ thắng. Đúng rồi anh Michael Võ, ăn mừng được rồi, hoan hô Tổng thống Trump. Tại Fox News chỉ lên con số không cập nhật như bị đứng hình. Ủa vậy hả? Bị đứng hình hả? Còn đài của Newsmax nè, Ngọc Hiền chia sẻ cho quý vị đài Newsmax nha. Department of Government Efficiency, and that's really what he wants to do. He thinks he can cut $2 trillion from the federal budget. Yeah, well, he's done quite a few things in his life as far as outside of Washington and in business. So I'm sure he'd have some fun doing that, and probably to the benefit of many Americans. All right, let's bring in our very next panel as we wait for Donald Trump possibly to show up at the festivities there. Former New York Congresswoman and board member of the Independent Women's Forum, Nan Hayworth, with us. Also, the national affairs reporter at the National Review, John Fund. Welcome. Cái đài Newsmax thì cũng có 248, chỉ có đài Fox News đó quý vị. Vậy à.
Và con tim đã vui trở lại, đúng rồi. Và con tim đã vui trở lại, tình yêu đến cho tôi ngày mai, phải không? Tình yêu chiếu ánh sáng tuyệt vời. Và Trump đã vui trở lại. Và Kamala cho đi về bên California. Mỗi vị có thể cho một cái tâm tình nào đó ngắn gọn, hơi hồi hộp. Tôi có coi một cái số clip đó anh Phúc về Miss Cosby hư thái của bà thôi, và bà nghĩ là cựu tổng thống Trump là mình hát cho vui ha quý vị, hát cho vui nha, hát cho vui nha, trong lúc chờ đợi nha quý vị nha. Bây giờ mình hát và con tim đã vui trở lại, tình yêu đến cho tôi ngày mai, tình yêu chiếu ánh sáng vào đời. Karaoke ton nữ nha. Ok, mình hát cho vui nha quý vị. It's the personal price plan theorem. If you bundle home and auto, Tìm một con đường, tìm một lối đi, ngày qua ngày đời nhiều vấn nghi, lạc loài niềm tin, sống không ngày mai, sống quen không ai cần ai, cứ vui cho trọn hôm nay. Rồi cuộc vui tàn, mọi người bước đi, một mình tôi về, nhiều lần ước mi, chờ tình yêu đến trong ánh nắng mai, xóa tan màn đêm u tối, cho tôi biến đổi tâm hồn thành một người mới. Và con tim đã vui trở lại, tình yêu đến cho tôi ngày mai, tình yêu chiếu ánh sáng vào đời, tôi hy vọng được ơn cứu rỗi. Và con tim đã vui trở lại, và niềm tin đã dâng về người, trọn tâm hồn nguyện yêu mãi riêng người mà thôi. Coi chừng bị bản quyền hả? Đúng rồi, coi chừng bị bản quyền á. Và bây giờ ngày buồn đã qua, nhiều lỗi lầm cũng được thứ tha, tình yêu đã đến trong ánh nắng mai, xóa tan màn đêm u tối, cho tôi biến đổi tâm hồn thành một người mới. Và con tim đã vui trở lại, tình yêu đến cho tôi ngày mai, tình yêu chiếu ánh sáng vào đời, tôi hy vọng được ơn cứu rỗi. Và con
con tim đã vui trở lại và niềm tin đã dâng về người trọn tâm hồn nguyện yêu mãi vì người mà thôi. Dẫu như tôi phải đi qua vực sâu tôi sẽ không sợ hãi gì vì người gần bên tôi mãi. Và con tim đã vui trở lại, tình yêu đến cho tôi ngày mai, tình yêu chiếu ánh sáng vào đời. Tôi hy vọng được ơn cứu rỗi và con tim đã vui trở lại và niềm tin đã dâng về người trọn tâm hồn nguyện yêu mãi vì người mà thôi. Ok, như đó đủ không quý vị? Hát cho vui thôi. Tại vì livestream lâu quá, 6 tiếng đồng hồ cái live này, cho nên Ngọc Hiền thấy với lại thấy Tổng thống Trump thắng mình vui. Tại vì bao nhiêu ngày đợi mong chờ đợi và chúng ta đã phải nói rằng là cái đất nước Mỹ của chúng ta đã phải chịu đựng biết bao nhiêu sự như là phải chịu đựng rất là nhiều trong 4 năm vừa qua, rất là nhiều những cái đau thương, rồi chúng ta đã phải tốn rất là nhiều tiền bạc, rồi chúng ta đã phải cảm thấy rằng là cái đất nước của chúng ta trong 4 năm qua đã bị chìm đắm trong một cái thế giới mà của Đảng Cộng sản Dân Chủ như vậy. Cho nên bây giờ Ngọc Hiền cảm thấy vui, nên hát cho vui quý vị, hát vui cùng quý vị nha. Trump projected to win US presidency. Oh my God. Vui quá quý vị ơi, vui quá, trời ơi quá vui. Cái mạng xã hội của Truth Social, Trump sẽ chiến thắng. Trời ơi vui quá quý vị ơi, quá vui. Trump win rồi. Ơi Trump win rồi. Trời ơi quý vị ơi, vui quá luôn. Trump projected to become 47 President of the United States. rồi. Trời ơi, 277 rồi. Confirm President Trump. Oh my God. Yes. Yes. Thắng rồi quý vị ơi. Thắng rồi. My little brother was diagnosed Thắng rồi quý with vị. leukemia. It just pushes me to be stronger. He's so sweet. Gone a couple of days. You don't know how to kiss. Come on. Show us. I always do trust in God. You can beat a team, but it's hard to beat a family. Give it up to Jesus. Thắng rồi. Football streaming now. Part of Fox Faith on Fox Nation. Sign up at foxnation.com. All right, I'm going to change your world. Quá. Bây giờ mình Great. ăn You want to root for the underdog? Good luck with that. It doesn't matter how many times I'm right, you'll still argue with me. This is the herd. The border isn't just broken, it's shattered. And the cost isn't just in dollars, it's in lives. Sanctuary America, streaming now on Fox Nation. Which, Kayla, you've been a part of the last administration. You've seen you can see the joy on all these people's faces. Think about the angst and the, all that this campaign has been through. And now there is the prospect of creating what you want to create in a second administration. Your thoughts, 30,000 feet of this win. Indictments, 2 assassination attempts, an unlikely come from behind victory, and history is made tonight. This is a huge moment, particularly because this is a tectonic shift of the Republican Party. If all of this exit polling is true, you now have Black voters, Latino voters, young voters coming in a way that we haven't seen the party bring in a very long time, and that's due to former
President, now soon to be current President Trump. And I just want to say this as we wait for him to come out. I remember having a conversation with Ivanka Trump in 2016 about his remarks. And before he went out to give those remarks, he had speech A and speech B. Speech A was a more boisterous Trumpian speech. Speech B was a speech full of unity. And he looked up, Ivanka said, saw the faces of crying Hillary voters. He ripped up the boisterous speech and said he wanted to heal the nation. And the first words he said were an appreciation for Hillary Clinton, for her service to our country. And then he said, now it is time for America to bind the wounds of division. And he said, we are a party of all races, creeds and religions. That is more true tonight than it was 8 years ago. Ok, chúng ta sẽ đợi một chút nha. Chúng ta sẽ đợi Tổng thống Trump xuất hiện rồi chúng ta sẽ say bye bye nha quý vị. Ôi rồi vui quá quý vị ơi, vui quá. Ngọc Hiền không có uống rượu, Ngọc Hiền chỉ có uống sparkling water. Tại nhờ uống trà mà mới mở mắt ra được chứ thật sự không nói thiệt á. Ngọc Hiền không có uống rượu. Yeah. Để Ngọc Hiền cầm cái ly nha, cầm cái ly. Nhà Ngọc Hiền có nhiều ly lắm. Có nhiều ly để mà uống rượu đỏ đó, để mà cụng ly đó quý vị, cụng ly đó để ăn mừng chiến thắng đó. Quý vị chờ Ngọc Hiền nha. Đây nè, có cái ly nè. Ok quý vị ơi, cheese. Ngọc Hiền có Stella Rosa, rượu đỏ nè quý vị. Rồi. Cụng ly, chúng ta cùng nhau cụng ly nha. Cùng nhau cụng ly, ăn mừng. Hồi nãy cái anh kia bên Việt Nam anh gọi vô, anh nói rất là đúng luôn. Tổng thống Trump sẽ thắng 300 mấy luôn. Và em của Ngọc Hiền gọi qua cũng nói là Tổng thống Trump sẽ thắng lớn 300 mấy chục luôn. Rồi, mời nha. Mời rượu đỏ nha, ăn mừng chiến thắng. Tổng thống Trump thắng rồi quý vị ơi. Quý vị ơi, chúng ta cùng nhau nâng ly, cùng nhau ăn mừng cho sự trở lại của Tổng thống 47 của đất nước Hoa Kỳ quý vị. Chúng ta ăn mừng, vui quá. Ăn mừng chiến thắng quý vị. Cùng cheers. Cheers. Cheers nha. Yes. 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 Yeah. Chúa đã nhậm lời. Và con tim đã vui trở lại. Vui quá, vui quá, vui quá. Vui quá chừng luôn. Tổng thống Trump chưa có xuất hiện. Tổng thống Trump thắng rồi anh ơi. Ủa anh biết trước em hả? Anh hay dữ vậy hả? Sao hay vậy? Xin chúc mừng Phó Tổng thống JD Vance. Yeah. Yeah. Ồ vậy hả? Kim Iverson với anh text từ nãy giờ. Wow. Anh còn nổi tiếng hơn em nữa. Anh text người nổi tiếng ấy, thấy chưa?
Trong cái event Trump mấy người thượng nghị sĩ, ok, đúng rồi, mấy người đó thắng hết hả? Thắng hết luôn. Wow, quý vị, tin vui, tất cả những người mà đã tham gia cái rally kỳ vừa rồi tổng thống Trump ở tại Florida đều thắng hết quý vị. Ôi trời ơi, vui quá là vui dễ sợ. Cái anh chàng Tuấn Lê thua thôi. Tất cả dạ, trời ơi, vui quá trời vui luôn. US rep ha. Rồi commissioner ha. Rồi nói chung là toàn chức vụ lớn không à. Còn cái ông sheriff. Sheriff. Ok. Yeah. Cũng không thua hồng cao nha. Yes, Kimberly, vui quá không thể nào tả được. Make America great again, make America wealthy again, make America safe again, make America great again, make America strong again. Yes, kỳ này là cái thằng China chết và kỳ này cái thằng Việt Nam cho mày chết luôn. Cái thằng Việt Nam cho mày chết, đi bán muối đi theo cái thằng Tàu Cộng cho mày chết nè. Cái thằng Việt Nam như cái thằng Tàu Cộng Trump lên là mày chết nha, cho mày chết. Ôi trời ơi, vui quá quý vị ơi. Chắc đêm nay khỏi ngủ quá, nãy giờ uống quá trời, nguyên một cái ly này trà Nhật. Nguyên một cái ly trà Nhật. Đó, đây, tiếp tục nha quý vị. Ngọc Hiền uống rượu đỏ Stella Rosa. Loại này là cho phụ nữ uống, ngọt lắm. Nếu mà người bình thường mà họ uống nhiều á là họ không thích uống loại này đâu. Tại vì Ngọc Hiền không có biết uống, cho nên Ngọc Hiền chỉ uống cái loại mà nó ngọt thôi. Stella Rosa loại cho phụ nữ đó. Loại này rẻ lắm. Tại vì Ngọc Hiền không biết uống. Đó, chúng ta cùng nhau nâng ly. Vui quá là vui. Yes, Anthony Lê. Chúa mẹ đã ban phước lành cho Tổng thống Donald Trump. Vui quá. Quý vị ơi, không biết là Tổng thống Trump xuất hiện chưa? Vui quá quý vị. Nhưng mà Stella Rosa đó, cái loại cho phụ nữ đó. Đây có cái chai này nè. Loại này nè, Stella Rosa nè, thấy không? Loại này nè, loại này là nó ngọt, 16 gram lận. Yeah. Phụ nữ bình thường á mà biết uống rượu đỏ đó, they don't like this. Họ cũng không thích loại này. Tại vì họ nói cái này ngọt quá. Cái này là để cho những người mà giống như Ngọc Hiền á, không có biết uống á, thì uống được. Mà cái chai này á, quý vị biết Ngọc Hiền uống 1 năm trời mới xong lận. Một năm mới xong một cái chai này. 1 năm trời. Tại Ngọc Hiền đâu có uống đâu, lâu lâu mới ra chút vậy thôi. Đêm nay Đỗ Dũng, Mai Phi Long, Hoàng Vi, Nguyễn Đình, Minh Quốc khóc ngất. Cho mấy cái tên, nhất là Mai Phi Long nè, Đỗ Dũng, Đỗ Phèo, Đỗ Phổi nè, Hoàng Vẹm nè,
rồi nguyên một cái đài của Vietvet TV, Trung Tử Lưu, rồi MC Anh Dũng, rồi thay lời Diệp, rồi nguyên một cái đám của nó cho nó đi bắn muối hết. Thiệt không vị, ôi cái mỏ gì mà tuyên truyền mà xạo, ngày nào cũng nói xấu, ngày nào cũng tào lao xịt bột. Rồi em uống hết rồi, em đổ ra hết cái ly này rồi, nhưng mà nói thật nha, uống chút thôi chứ không có thích uống nhiều. Thật là tốt cho nhân loại khi ngài Trump điều binh khiển tướng hả? Lỗ Dũng Mai Phi Tiêu bữa nay nói ngọng rồi. hay quá, Lỗ Dũng Mai Phi Tiêu bữa nay nói ngọng rồi. Hay gửi cái comment vui dễ sợ quý vị, vui quá xá là vui luôn. Ok. Wow, dễ sợ quý vị. Cái chi phí mà ra ứng cử tổng thống 15 tỷ 9 đô la. Trời ơi, dễ sợ chú quý vị. 15 tỷ 9 đô la. Cái chi phí kinh khủng chưa? Tổng thống chưa có ra. Và Ngọc Hiền đợi tổng thống phát biểu, tổng thống Trump phát biểu rồi chúng ta sẽ kết thúc cái live. Ngọc Hiền mệt quá rồi. Trời ơi, Luận Nguyễn đừng nghe. Ngọc Hiền ở Mỹ mà sao không nghe ở Mỹ mà cứ nghe bên Nhật. Thiệt khổ quá. Lỗ Dũng là Đỗ Dũng đó. Đỗ Dũng á, nổi tiếng cái tên là nổi tiếng này nè. Đây, cái cha này nè. Ông nội này nè. Đỗ Dũng nè, ngày nào của đài SBTN ngày nào cũng nói xấu tổng thống Trump á. Ở đây không có Đỗ Dũng, đây để Đỗ Dũng SBTN nha. Đó. Bầu sớm là Cộng hòa, 42% cử tri bầu sớm là Dân chủ. Năm nay con số đó là 35% của Cộng hòa, 32% Dân chủ. Có nghĩa là bên Dân chủ hồi năm 2020 đó hơn Cộng hòa tới 12%. Năm nay chỉ hơn có 2% mà thôi, 37 35. Tôi nói lộn đấy, 32 37. Đó.
Tức là Cộng hòa đi bầu năm nay mà đi bầu sớm nhiều hơn năm 2020 tới 5%. Ông Đỗ Dũng là cái ông bên đây nè. Là như anh Long nói. Cái ông Mai Phi Tiêu á, là bên trái á. Có khán thính giả mới vừa nhắn tin cô Kim Nguyễn cảm ơn nha. NBC mới vừa thông báo Tổng thống Donald Trump thắng. Nha. Nghe nha. Tổng thống Donald Trump thắng rồi. Ok. Just went into effect in July, and this highly respected pollster coming out that perhaps there was going to be a wave of independent women who could somehow. Because this looks exactly the way Iowa looks. Then this is the pollster that. Look, I've seen it throughout the Midwest. Used to me to be white working class voters. The Democratic Party has working class Latino voters in many ways. Are driven by the same issues. And there's one issue in particular, actually, that Republicans align closer with Latino voters, or Latino voters align more closely with the Conservative Party, and that's school choice. And that has been, and you can't help but wonder, both Florida and Texas have been very. Cái đài ABC này, đài fake news này á, là nó nói nhiều lắm. Nó nói nhiều. Rồi nó nói tào lao xịt bột, nó nói tầm bậy không à. Đây nè. Nói chung là mấy cái đài thổ tả Ngọc Hiền không có coi. Ngọc Hiền không thích coi. To my friend, the gentleman from Tennessee, autopsies are painful, especially when the patient's still alive. I wonder what the Democrat Party is going to go through in the next weeks and months, because this was a loss that I don't think anyone saw coming, not to this magnitude. So what does the autopsy look like if you're a Democrat? It's painful, but you have to have one. How did you lose, and how did you lose this soundly? The easiest way to do it for them would be to simply say, if Joe Biden hadn't clung to the job, clung to the nomination, and hidden his condition with a lot of help, they could have had an open nominating process and gotten a more attractive nominee. But I don't know that who would have been freer to walk away from Biden policies and would have had a better shot. I mean, I think that's the easiest, simplest solution, but I'm not sure that's where they'll go, but that makes sense. I don't think you can pass over an African-American female, which is a very loyal constituency for the Democrat Party. I don't see how they could have passed over. But if he'd left the office and she'd run, she would have been put through a different process and would have had competition, and the whole thing would have been different. Against her. You know? But I mean, Harold, you have a Democratic Party that's pretty old. I mean, you have Nancy Pelosi and Chuck Schumer and Joe Biden. Well, no, we got Andy Bashir, you got Josh Shapiro, you got Gretchen Whitmer. That's a different kind of Democrat, and that is not the progressive Democrat that wins in a primary. So is it going to be a change in your party? Well, we nominated Bill Clinton and Barack Obama, who were not from that the old days party. So I think we'll do that. Look, tonight, what happened this evening and what's happened over the last year has been described. There were those on this panel who didn't believe that this resurrection could have occurred. So if this can happen, things are possible in politics if you're willing to change and willing to have courage and determination. And whatever Democrats or anybody want to say about this guy who's been elected our president, he personifies that courage and determination and persistence. So I think Trey, you were asking a serious question, and Britt gave a very serious answer. I think that's going to be part of the answer. And we've got to look long and hard about whether or not the way we campaign sometimes with identity politics at the end, is that the right way to do it? But before you get there, you got to get a purpose and a message. And we'll get there.
We got a long history of figuring these things out as a nation, as a party, and we'll figure it out this time. So the carnage speech got a lot of attention at the inauguration. Cái ông nội Tân Thái đó, đó là Đảng Cộng sản Dân Chủ. Cái ông nội đó mà không biết, có một khán thính giả cứ tối ngày cứ gửi cho Ngọc Hiền mấy cái video của ông Tân Thái. Ngọc Hiền nói rồi, ai mà cứ gửi cho Ngọc Hiền, cái người mà gửi video vô trong Facebook á, message á, mà gửi những cái mà video của ông Tân Thái đó là Ngọc Hiền delete, là Ngọc Hiền block luôn đó nha quý vị. Xin lỗi nha, Ngọc Hiền không bao giờ nghe những người Đảng Cộng sản Dân Chủ đâu. Đừng có gửi cho video, ngày nào cũng gửi cho Ngọc Hiền, cứ gửi hoài à. Gửi đến nỗi mà Ngọc Hiền trời ơi, không bao giờ Ngọc Hiền coi hết á, mà cứ gửi hoài luôn á. Hãng tin AP đã công bố Trump, thấy chưa? Trump thắng Pennsylvania. Đã nói rồi, cái tiểu bang Pennsylvania là một cái tiểu bang mà nó huyền bí, nó bí ẩn. Một cái tiểu bang mà phải nói rằng á, tiểu bang Pennsylvania là một cái tiểu bang mà nó quan trọng bậc nhất, không thể nào tưởng tượng nổi. Ai mà là thắng cái tiểu bang Pennsylvania là Take America. Đó, vậy đó. Michelle Steele win rồi. See? Yes. Ủa sao cái này nó chưa có nó chưa update vậy? Tại sao cái website này nó chưa update vậy? Tại sao cái website này nó vẫn chưa update vậy? Nó vẫn để là direction ở trên, Michelle Steele ở dưới. Chị Thủy sao ngồi vậy chị Thủy? Sao kỳ vậy? Chị Thủy thấy ở đâu vậy chị Thủy? Cho Ngọc Hiền biết coi. Chị Thủy ở đâu vậy chị Thủy? Ngọc Hiền không thấy. Mới đó hả? Ngọc Hiền đã nói rồi, cái thằng cha Tân Thái đó, thằng cha Đỗ Dũng, Đỗ Phèo, Đỗ Phổi, thằng cha Ngô Bá Định, thằng cha Mai Phi Tiêu, thằng cha Tiêu Đời, rồi cái thằng cha mà trực diện tivi đó quý vị, Giang Nghiện đó. Đó, tụi nó là dân chủ không? Lân đầu trọc đó là Đảng Dân Chủ không đó. Tụi nó đó là nói xấu Tổng thống Donald Trump dễ sợ lắm. Rồi anh Dũng, Mai Phi Lụi rồi đó, Mai Phi Long á, Ngọc Hiền gọi là Mai Phi Lụi, Mai Phi Láo đó. Rồi nguyên cái đám mà ngày qua Ngọc Hiền cho quý vị coi mà hồi chiều đúng không? Mà nghệ sĩ đó, Tri Phương Trinh, rồi vợ của Chí Tài là Phương Loan hay là Như Loan đúng không? Rồi bà Tám Cẩm Thơ, rồi Như Mai, rồi nguyên một cái đám đó toàn là Đảng Cộng sản Dân Chủ không á. Mà cầm đầu là Tri Phương Trinh. Tại vì Tri Phương Trinh rất là ủng hộ cái tên xã hội chủ nghĩa, cái tên thống đốc của California. Yeah. Vẫn trên County Westminster hả chị Thủy? Ồ vậy à.
Thì Ngọc Hiền coi nè, để Ngọc Hiền share cho quý vị coi nha. Nè. Nè, nó chưa có update. Không biết tại sao trong đây nó vẫn để là bà Michelle 69.472, Direct Trần là 72, không hiểu sao á. Kỳ quá à. Mà nó nói là turn out mới có 38.6%, mà Kamala Harris đã thắng rồi. Bó tay luôn, không hiểu sao quý vị. Không hiểu. Ok. Vậy thôi. Không biết tại sao. Thằng trời ơi, khu dân này. Tự nhiên Công Trần hỏi em bằng anh Tân Thái không? Tự nhiên hỏi cái câu tào lao xịt bột vậy. Ông Tân Thái ông già, Ngọc Hiền trẻ mà. Ngọc Hiền mới làm YouTube mà. Dĩ nhiên là ông có kinh nghiệm hơn Ngọc Hiền nhiều chứ. Ông già hơn Ngọc Hiền nhiều mà. Hỏi cái câu tào lao xịt bột. Ngọc Hiền là đảng Cộng Hòa, ổng là đảng Cộng sản Dân Chủ. Hai người hai chiến tuyến khác nhau. Đừng có nói hỏi cái câu tào lao xịt bột. Hỏi cái câu tầm bậy tầm bạ. Đúng rồi Thanh Phạm. Lân Trọc Giang Nghiện và đám lâu la sáng mai tụi bay kéo nhau ra phố Bosa nằm dãy đành đạch, biết đâu gió đổi chiều nha. Bà Michelle Steele đang thắng. Yeah. Thanks God. Ok. Không biết là Tổng thống Trump ông nói chưa nói. Quý vị ơi, nói thật đó. I'm struck by the issue that of Wow, abortion because it was talked about so much, and it was presented as if, you know, you're a woman and you are not going to support her, then you know, hate all women. They said that husbands, you know, were hateful towards their wives and the women in their lives if they didn't support this candidate. And I think it just goes to show that that kind of, you know, manipulating, it doesn't win and people narrowcasting us based on our gender. I think Kamala Harris was talking to us from the waist down, and I think Donald Trump was talking to us from the waist up as well. That's where my eyes, my ears, my heart, my brain, and my big mouth are. So I mean, you got to talk to the woman in full. It's as if she doesn't know anything about the economy, or she doesn't care about what's going on in Ukraine or Israel or with Iran, or can't do the math on her grocery bill. It's an insult. Of course people care, but we care about many things. Ok, quý vị ơi, nói thật Ngọc Hiền
hết chịu nổi rồi, Ngọc Huyền quá mệt rồi, con mắt Ngọc Huyền không chịu nổi. Ok, cho quý vị coi cái này nó vui lắm đó. Trước khi chúng ta say bye bye nha quý vị đó. Comrade, you're fired. Get out. Ok quý vị, chúng ta đã hoàn toàn chiến thắng. Chúc mừng Tổng thống Donald Trump đã trở lại và sẽ lợi hại hơn xưa. Và tất cả những cái sự chờ đợi của chúng ta, những cái sự mà những giây phút, những cái coi như là những cái thời gian, những cái nhiệt huyết của chúng ta đã bỏ ra, Chúa đã nhậm lời quý vị. Ngọc Huyền không thể nào ngồi đây nổi nữa, Ngọc Huyền rất là mệt và mắt Ngọc Huyền không mở lên nổi quý vị. Ok, cảm ơn quý vị đã theo dõi cái livestream phải nói rằng là lâu nhất trong lịch sử. 6 tiếng mấy. Cảm ơn quý vị thiệt là nhiều. Cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye, I love you all.